Welcome, folks. It's Saisho and Bren, joined by John Gasecki, Agents Lead on Valorant, and Dan Hardison, Game Designer on Valorant as well. That was a vibe, that video. Oh, yeah. But I'm not exactly sure what I saw. I mean, the aesthetic is awesome, for one. Yeah, I mean, with CLOVE, there was something going on with, like, but coming back to life in some way or form. But generally, everyone, well, I mean, chill. Look at the direction you guys are taking CLOVE. So cool. It is so damn cool and so different to what you'd expect, where you know, maybe go and nhìn thấy tác là vui rồi. more grungy. But talk to me a bit about that process as well, where you went with this design choice for CLOVE. Let's go. The team definitely talked about the darker, grungier aesthetic right from the get-go, and Dan was like, "Hey, I'm gonna give you post-death. What can you do with this?" Đợi đi anh em ơi, để mình sửa lại cái đoạn thằng mờ cái. Make death appealing. How do we make it very inviting? Anh tối thay luôn nhá. Something that kind of colored the entirety of CLOVE, from the way their abilities look to this really appealing, cool fashion sense that has a little bit of edge to it, to their personality that's mischievous, taking, but also warm and inviting. And so that contrast really was the through line for everything of their looks and personality. But we normally go through the Hello Rune nha, hello Cường Ép. Hello anh em. Hôm nay sẽ là một đêm cháy máy. So that's where I want to ask my first question. Let's go boy. You're talking about there being some thấy bảo cái quả quả cầu nó ném ra ấy, nếu mà ai trúng vào đấy là bị sẽ còn một máu luôn, xong hồi lại dần đến sao ấy, giống con phết ấy, nhưng mà một máu luôn cơ, kéo mù cho là một máu cơ. Cái ulti thì anh biết là nó bật lên xong nó chạy vào nó chết là nó tự hồi sinh được. Nhưng mà ý là lúc mà di chuyển cái bóng ấy là vẫn giết được mà. Không bắn được mà. Không bắn được mà. Xong anh thấy cái gameplay hôm hồi chiều mới xem trên TikTok rồi. Thằng ấy nó đang e luôn, nó đang dismiss luôn ấy. Chưa hết cái thanh năng lượng nữa là nó chết mẹ luôn rồi. Đéo hiểu. Em biết. Hello Trương Nhật Kha nhá. Ten hay Genji anh biết. Rõ ràng là Genji rồi. Niềm tự hào của châu Á và là team ưa thích của mình. Chân tổng. Being proactive and not, watching the whole round unfold while they're just trying to figure out what to do with their team. So we kind of ended up just saying, mấy smoke nhỉ? 2 smoke à? 2 smoke. Với lại 1 smoke sau khi chết đúng không? Đúng rồi. Smoke này hồi như Omen đấy. Rồi y hệt Omen đó. Nhưng mà hồi chết rồi vẫn xài được đúng không? Để em hỏi mấy thằng này cái. Để em hỏi mấy thằng này thử. Anh nghe bảo là chết vẫn xài được. Phải hỏi khó vãi lột, ở chết vẫn dùng được đồ, Chung là chết vẫn còn có ích. Kiểu con này kiểu như đi chết chay vẫn được ấy. Smoke y hệt Omen luôn mà. Ôi, Smoke trông đẹp quá luôn, màu đẹp quá luôn. Nhưng mà không biết one way được không? Không, trông giống là trông phải chỉ là hơi khó one way, giống Dream ấy. Giống Dream ấy. Giống Dream ấy. Cái kia hồi full shield được 200 máu. Đâu có, giống Reyna sao á. Đâu giống ISO hay sao ấy, tanh một viên đạn. Hôm nay xem có đoạn leak được cái đoạn Riot post, còn cái đoạn là nó tanh cái raise anti ấy. You really want to make sure that you debuff someone with the Q, and then if you kill them or assist them, người ta cắt sao ra vậy? Anh không biết đâu em ơi. Anh đưa ảnh người ta cắt. Sang Hàn anh make up ấy, anh chụp ảnh lại xong anh ra lúc anh cắt tóc anh bảo người ta cắt đi hệt. Cắt sao ra được thế thì cắt. When you throw it, right? So yeah, it's very like intentional. Do you think people are going to be like cooking up like specific spots where you throw it out? Yeah, I think there will be specific spots where it's like quite powerful. I think a lot of the staging space. Hello Nam Hoài nhá. A lot of our maps are really good for it, like Lotus A where you're running out. Xin ảnh này thôi. Xin ảnh ông về ông lại mẹ sụp thì chết. It's really good in spots like that, especially combining with other agents. Đó, ném cái đấy còn 10 máu thôi, ăn cái sắp đạt chết. Big play around those staging spaces are where I expect it to shine most, because it can kind of just explode on your head really quickly. So let's move on to the first ability that we're covering last here, which is Pick Me Up. So this one, again, incentivizing that more aggressive playstyle rather than trying to stay alive for as long as possible. It gives you something, a reward for going out there and getting kills. Yeah, we really wanted to make sure that there were really clear signals for players that you want to play this character. Về ném cái cục đấy xong rồi Sova đục ở B-main, binh. Players when we were first testing the character were really afraid to take risks, and it was like, we needed to give them clear incentives. And the easiest way to do that from a design perspective is to say, hey, you can actually only press this button if you've killed someone. Chạy nhanh hơn à? Someone. So that was kind of like chạy nhanh hơn đúng không? Chạy nhanh hơn trong Dream. And what is CLOVE? Vãi lồn. Pick Me Up.
CLOVE gets a speed boost and a temporary overheal that is kind of similar to Reyna's overheal. Trông chạy kìa. Người thì nhỏ sao còn chạy nhanh? Thế ai bắn? Nó xài hết đồ xong nó đi tăng luôn cũng được mà. Xài hết đồ xong mẹ đi trade mạng chung với lại Duelist luôn. Chết thì vẫn còn smoke. Được quá nhờ. Anh không biết nữa. Bọn này định chơi meta con nào cũng thành Duelist hết sao ấy. Hello Hiếu Hồ, hello Nhật Minh nhá. Cảm ơn em đã vào xem trận chung kết với mình. Và xin anh em một subscribe nhá. Cho dáng người anh em đừng ngồi bắt chéo chân. Hại cho đồ nữa. Hại cho đồ đạc lắm. Nó bị chèn ép ấy. Đi lệch xương sống cái gì đây? Clove ấy. Cosplay Clove à? Anh xem hơi nhanh anh biết nào em nói thế đấy. Bây giờ tụi nó đang walk out này, hai team nó walk out chừng nào em thấy anh pau lại một giây đây là xong là em vừa. Rồi xong là vừa. Một giây là được. Còn mấy giây mẹ. Con kia đang bổ tay này. Tới giờ. Đang đi lên rồi. Đang đi lên rồi. Tới đoạn BB đang đi lên rồi. Con Clove chưa? Vỗ tay rồi, bây giờ mình vỗ tay này. Rồi chuẩn bị. Bây bọn này dàn hàng này. Giờ team 2 ra. Anh pau một giây nữa là được. Team 2 ra này, đang nhiều bản này. Anh pau một giây là được. Anh pau một giây là được. Rồi. Team 2 ra chưa? Rồi ra rồi, đang cầm bảng nó bắt tay rồi. Hello em Vizzy nhá. Hello em Dược. Mixwell này khác luôn thì ta thích châu Âu đâu. Nổi vãi hồn. Mà nhìn thằng Mixwell với lại Tarit cũng hao hao cơ. lúc gặp nó ấy, nó bảo là bây giờ kiểu nó cũng không còn thiết tha bắn pro nữa ấy. Nó kiểu bây giờ nó kiểu stream kiếm đủ này, xong rồi kiểu nó có thời gian gần gũi với người yêu, cái gia đình các thứ ấy. Đúng là chả có lý do gì cho nó comeback pro thật. Từ cái lúc mà ở Ấn Độ nó bảo một tháng stream của nó đã kiếm từ Twitch không thôi đã 50.000 rồi. Thì bắn giải làm đéo cho mệt. Theo Đặng Lâm. Nó bảo nha, nó stream Twitch, nó bật full quảng cáo luôn, một tháng nó kiếm 50.000. Thì đúng thật là như thế thì là chưa kể tiền chưa kể tiền quảng cáo ngoài mà kiểu là chỉ là tiền stream đấy, tất cả từ Twitch ấy, chưa tính quảng cáo ngoài, chưa tính đi sự kiện, chưa gì cả. 50.000 rồi. Thế thì giá của sự nổi tiếng. Như Tarit đấy bây giờ có cái lồn kêu nó về bắn pro nữa. Bắn làm gì cho mệt. Nhìn như thằng Som ấy, bây giờ kiếm nhiều vãi lồn để mà được để mà lấy thằng Som về bây giờ chắc là phải offer gì đấy đội hình đội tuyển phải gọi là khỏe vãi lồn cho nó mới chơi mất. Again, so cool to have some of these creators come out here. I mean, look at Mixwell. He's already pandering to the audience, but he's bên Kick này chưa có cái chạy quảng cáo ăn giống Twitch bạn ạ. Chưa có. Bây giờ mình stream chỉ mình chỉ ăn tiền hợp đồng, quảng cáo trả tiền theo giờ với cả tiền mọi người sub thôi. Mọi người sub bao nhiêu thì là mình được bấy nhiêu. Hopes, what are you wanting to see, Dan? If you could pick one thing to see, do you want to see that Rez come in to play with? What's the scenario you're looking for? Streamer này mình không biết ai à, ngoại trừ KD này. Em chẳng biết ai cả. Mixwell. Nghe nói là bảo là mấy... Không, sub ở đây không bị cắt gì em Cương ơi. Sub ở đây mọi người trả bao nhiêu thì anh nhận bấy nhiêu luôn. Mỗi một sub anh mất 1.000 đồng ấy. Còn đâu mà anh nhận hết. Cũng là một hình thức donate. Bằng lương quản lý cấp cao á. Thì bạn nhìn Mixwell nó nổi tiếng thế cơ mà. Mixwell nó nổi tiếng như lắm. Tây Ban Nha này mình không biết nhưng mà kiểu Tây Ban Nha này mấy cái kiểu cái kiểu tier 2 của nó còn nổi ấy. Như kiểu mấy cái giải LOL các thứ mình thấy nó cũng nổi. Mixwell là người Pháp đúng không? Người Tây Ban Nha hay sao mà? Nó người Tây Ban Nha mà nó team Spain mà. Team Spain là người Pháp nghe nó cũng hơi sai mà đúng không anh? Giờ mới để team Spain, team international. Mixwell Tây Ban Nha không mời Mixwell thì ổn. Giận luôn á. Trận này là so much biểu diễn tương mới.
wait to see this in action. Unfortunately, if you're paying attention, we've got Prius taking us through it. So you know we're going to miss a couple 1v2s here, We'd Mike. say, fans, we should see all of the abilities in action. Catching every single one. I'm praying Yeti or Heather's there, you know. Praying on the free cam. Yeah. You know what's up. All right, so look, before we get ourselves into trouble. Không chết cái video giới thiệu đó cũng là Mixwell quảng bá luôn. Giờ mới biết. My bad. So much mà mỗi một người được chơi con mới nhỉ? Lộn thấy là 10 trận à? Không, ý là chỉ có mỗi một người được chơi 10 con thì sao ta? Nó hồn ảo phải không? So I'm kind of hoping we see off the rip. Oh my word. Holy. Yep. Gotta love being in Spain, baby. Couple seconds away now, but yeah, I'm looking for these pistol. Mày trận chung kết này mà có một team Tây Ban Nha bắn nữa thì thôi luôn đấy. Như kiểu mấy thằng Heretics mà bắn thì thôi luôn đấy. Cả cái sân khấu nó điên luôn mất. Full luôn rồi. Hôm nay full xong rồi full chỗ luôn. Absolutely, an absolute celebration of Valorant here. Không biết có bút khán giả không ta? Team International up against Team Spain and we're Vô nè, starting 38, 37. Đúng chưa? 35, 34, 33. Mày bao nửa giây. Em biết không bao rồi anh ơi. Bao nó còn nhanh hơn. Ok, được. Còn Only one smoke Mixwell? Lộn giờ hai tay lên hài vậy. Instantaneous. Mimi has fallen, however. Chưa chết rồi. Lộn bắn cũng kiểu duelist à. Banking on Mixwell to do some Ôi nhảy damage. check. Show us a little something, Mixwell. Châu ông này di tâm là thấy đéo biết chơi rồi này. Châu ông này mấy ông này di tâm là thấy hơi sai rồi này. Đúng là so much. Ủa cái vòng tròn màu đỏ là cái gì ta? Overhill. Vòng tròn màu đỏ đó nó hiện trên minmap là gì em? Biết sao anh hỏi em? 1v5. Spike's not in the best spot for this, I'll be honest. No, probably not. Cái gì Not đó? anymore. Definitely not now. Flawless round to start with. Not bad. Not bad. Hello, Nguyễn Trọng Tống nha. Cầm tiền đặt vào game win thì cầm tiền khóc cho Sen win thì hình như là Mimi dùng được đồ hay sao ấy. Đúng rồi cái vòng này để smoke đúng không? Em nghĩ là cái vòng để smoke. Đúng rồi đấy. Giới hạn smoke. Chứ mày đi lất ở B thì mày đéo smoke được cho A đâu. Kiểu vậy. Giống con Omen với con Grim thôi, con nào cũng thế là mà. Trừ Asha. Bạn ấy, bạn rau đầu đấy, mày tao không khí thôi. Ủa sao mắt này có bet không ta? And it looks like you're seeing it perfectly displayed here. The counter to it as well, slowing down that approach on main. Look at the combination to this. It's excellent. Mimi, Fugu both punished. Hard to break through here. Seeing that utility stacking on top of each other here, Mike. Có mà. Hình như là cái đốt máu của Mixwell nó vừa ném hay sao ấy. Đúng rồi, Mixwell ném cái đốt máu. Thì hút luôn. Nhưng làm nào để hồi máu? Ném đồ phát lửa được chết luôn kìa. Coi playback này. Đấy, đi cây người máu vào chết luôn. Nhanh quá luôn. Combo với Ray thì chắc đã đợi một thời gian. Nhưng mà làm nào để Mixwell hồi máu? Nó bật cái kia lên rồi mà. Không, nó phải giết người chứ. Nó giết 3 đấy còn gì? Đâu? Cái hai cái molly đầu tiên là của Killjoy đúng không? Hai cái nó giết mạng cuối đấy còn gì? Chắc nó không hồi sao á. Như con nút ấy, có cái nút để hồi. Không, ý mình là lúc này nó giết nó bấm C rồi mà. Nó không thấy nó hồi. Giết hiện ấn C. Tại vì mình nãy thấy nó hiện mà. Luôn cái bà Mimi này. Controller đi đầu luôn. Team là kinh thế. They've got the setups. They absolutely do. And they've already got such a nice idea of how to combo this utility. Ông này còn đang Yoru này. Make it incredibly difficult. Maybe there's a chance here for a little bit of fun though. Good attempt. Not going to get the third. Mixwell trying his heart out. Giving the fans something to cheer for.
But yeah, as said, I think there's a lot of room here to Team nhà này ao êm. starting to consider the creativity Mấy thằng này em ao êm. you can achieve with this agent. Yeah, so I guess outside of that, what are the best sort of combos? What should we be looking out for here? I know obviously on the previous round with the Nano Swarm, there's those shields involved there, so the decay did go down to 10 HP. But what are some of the synergies to look out for? Yeah, really good with Số mắt mà basically hạt any như bài cái damaging triệu đó utility, nên là so really phối good hợp nhỏ thôi. with the KO, Bài KO bóng Molly in this game. kinh hơn nữa. Really good at also like punishing Sovas that are in drone if they're, you know, stationary in a common spot. If you have lineups for that, you can coordinate with the teammate, get some free plucks. Yeah. Wow. I guess as well, the AoE, does it go through walls or? No. You couldn't, for example, crunch through from A main onto the orb? No, it doesn't go through walls. You can think of it very similar to like a Raze explosion. It uses kind of that same back-end technology. Okay, thanks for another opportunity. And he's actually going to lean into this one a little. Could have isolated. Look at the damage he's been able to achieve here. Cutting off a couple of players from the others. Yếu luôn mà. Using this utility incredibly well, but now has a fair fight. Thì ném phát còn 10 máu mà anh. Thế là không bất kể là full máu hay là gì nè. Em nghĩ thế, ném phát còn 10 máu luôn. Cứ dính là còn 10 máu luôn. Bạn thấy khỏe quá. Hoặc là 90 máu. Này em nhìn thấy không phải, có thể là còn một nửa. Chịu. Đâu, dẹt nó 125 giáp kìa. Fugu's popping off though. Kaide and Fugu, are you gonna be able to find Black in time? Oh, you absolutely will. You just drifted through that smoke, and I'm still sitting going. But wait, Omen didn't smoke that. Where's that smoke? Mì của em trốn quá anh rồi. nghĩ là chỉ 90 máu. Tại vì nãy cái lúc mà hướng dẫn ấy, cái lúc mà kiểu biểu diễn ấy, 100 còn 10 mà, chắc 90 máu. Big Shot đang dùng đồ này. Chết vẫn dùng được đồ mà. Là cái bóng nó đi theo đồng đội luôn à. Em nghĩ là Big Shot chết ở đấy hay sao ấy. Sao nhìn cái mày hút nó rối vậy? Em không hiểu. We do have the ult coming out from Mixwell as well here. It's now online, so the opportunity. Chơi con này cứ nhảy cho hai cái tay lên. With an operator, maybe. Jisoo's in the backlines here though. Okay. Walking off short, which is nice. Should be able to get that spike through. Looking to see if there's anything to disrupt this. I can't quite connect with that judge already. The Vivan gonna find Kaide. Looking at Mixwell getting closer now. Trông hai cái tay cay of the utility, but Mimi is there. 4v3, a tricky scenario, and already Black gonna try and close that gap. Makes a bit of it. Good trade up for Leviathan though. 3v2, Mixwell now looking for a little bit more. Leviathan having a round here. Mimi up against Mẹ giống như Ben à, ảo thuật già. Mimi's got a good opportunity, but Mixwell team này ao êm. beats it to it. Team này ao êm, đâu smoke có hồi mà, có 3-4 quả. Hồi được mà. Hồi chắc được 4 quả với Moment. I mean, I was hoping to see it there, a situation where Mixwell's entering on that retake and really burning up. I guess. Thằng Leviathan này hình như là rồ hả ta? Nghe tên quen quen rồi. Ngồi xuống mà. Cringe. Tao stream của mình không được drop đâu gì đâu bạn ạ. Ủa Leviathan là con gái hả? Không biết. Mày bet, không biết. Mình không biết nguyên cái dạng KOL này ngoại trừ Kaide rồi Mixwell với lại Mimi. Biết mỗi ba người này. Leviathan, ok, my bad. We didn't really want that. We wanted it to be, you know, a simple kind of set of decisions. Yeah, clear cut. I like that. We do have a couple of ults out to play. We didn't quite see that invested yet on Clove on either side, so that's still in. Là smoke nhanh phết. Giống má cha. Đấy, hồi sinh luôn. Hồi sinh dậy luôn mà. Có khoảng thời gian nếu mà không giết được nhiều hoặc là gây đam nhiều thì được sống thêm nhở. Chết mẹ này. Không là hết giờ là chết. Ok. Em thấy con tướng mới này nó sẽ có một nhanh. Đúng rồi. Nó sẽ có một khoảng thời gian để anh chọn chỗ. Những thằng mà roll support mà muốn mẹ xong anh bắn người thì được thêm thời gian. Gây đam cũng được thêm thời gian. Ok. Ôi cái gì ấy? Nó sẽ turret luôn mà.
Chuẩn bị ulti. Con này là Omen cộng Phoenix cộng Reyna cộng Neon. Cộng phết nữa. Cộng phết. Còn con lai à. Mở anti rồi đúng không ta? Mở anti rồi đúng không? Đâu nó mở cái C, nó mở anti luôn. Anti rồi. Di chuyển được nè. À bấm X là sẽ hồi sinh lại. Nhiều gì đấy. Nãy giờ là E là smoke mà. Quy là chói đúng không? Quy là kiểu như là gây đam. Nó khắc lù gì trên nết mẹ nết 100 đam luôn. Không, nhưng mà nó ghi này là get a Q or damn assist to survive. Không biết là survive là sống lâu hơn hay là sống con mẹ mà lại luôn. Sống lại luôn thì không, nó vẫn đầy cái thanh đấy, đầy cái thanh hay sao đó. Sống lại luôn thì hơi chưa biết. Sống lại luôn đó. Anh biết đấy, anh nghĩ là phải kéo dài thôi chứ còn sống lại luôn thì hơi OP. Còn 60 máu là mất 75 đam à. Trừ 90 anh, trừ 90 à. Em bảo mà trừ 90. Đó, 150 trừ bao nhiêu còn 60. Trừ 90 à. Kiểu như kiểu là trừ 90. giống như kiểu là bạn cứ càng giết nó càng thêm giờ ấy, kiểu thế. Không ai sâu quá. Này BO1 hả? Còn bo 3 nữa thì đến bao giờ bố ơi. Hỏi chắc chứ. Tại vì tháng 11 giờ bắn. Em nghĩ là bắn cái này là bắn cái nhanh ấy, không phải bắn 13 round đâu, sắp xong rồi đó. Em nghĩ thế. Không biết bắn 13 hay là bắn nhanh, bình thường là bắn nhanh như nào ấy. Còn nửa tiếng nữa mới bắn. Trừ hao là giới thiệu này nọ. 13 round á? Bắn ai đến 7 thôi, đấy ý là mình là bắn nhanh á. Chứ bắn mà ai kiểu chạm 13 thì hơi lâu. Bật C. C là gì em? C là gì? Cái hồi máu ấy. Mẹ đây là đu lít đấy chứ, có phải smoke đâu. Đu lít tự nhiên có smoke. Vãi luôn, con này cho thằng Jing nó bắn thì thôi luôn đấy. À cái C đấy là bật lên đúng không? Xong là mới giết được người thì mới hồi máu đúng không? Giết người mới được bật á, chứ không phải là bật lên xong rồi sau này có ông bảo là bật lên xong rồi bắt bỏ xong ấn lần nữa giống Reyna. So we saw kind of that opened up the site, yeah. Do you want to be a caster? I mean, a tricast could work, you know. Tức là phải bắn chết người xong ấn lên hiện. Đấy vừa giết người cái nó hiện cái vừa giết được người xong rồi nó hiện cái thanh màu đỏ, thanh nó rút xuống ấy. Trong thời gian đấy phải bấm hồi máu hay sao ấy. Chả biết. So, I mean, that's why it makes you super squishy if you sit inside those smokes. But outside of that, you really have to respect sitting inside these smokes, challenging them, because we see that now in the meta so commonly. Yeah, that was one of the things that we kind of got. You know, we felt good about smokes in the kind of post-death world is they're usually kind of symmetric. People can sneak into them. Sometimes there are timings where things get a little spicy. Con này thay so I just wanted to give CLOVE a little bit of a tool to, you know, if they have the read that there's an opponent there, use the ability to chưa thay được Omen. It's great to see its versatility throughout this. Already, Mimi getting relatively close to ult, 3 away. Mixwell quite some way off. Smoke there towards Tree. Fugu looking to take that space potentially off the back of the owl drone as well. Again, I feel like they found their rhythm towards the A site, starting to look a little more comfortable here, but a lovely bomb flash and the swing. Good trade though, Fugu, and the pressure. If Mimi had been able to outdo Black, that was the site on wraps. Not the case. Black holds very well. And now we got to look towards where the hell that spike's going. Trying to find a little info. Spots no one out by Wine. So again, knowing they're still drifting around here, Mixwell making their way over towards short too.
What's he got here for us? 30 seconds left. Tính ra con này cũng đâu có khỏe đâu đúng không? Có mỗi smoke. This is Mimi's smoke too that they're creeping through in tree. With the contact, that's it. Look at the lovely cũng được. forcing Mixwell to respond. Lại bắn kiểu thủ mà nhận thủ nhờ vào tay là chính ấy. Không có nút đặt bom à? Không có nút đặt bom. Ấn chân trái là được mà. Bấm nút bắn là được mà. Này chắc chỉnh nút lại rồi. Chắc là chỉnh số 4 của nó hay là gì ấy. That's our final straw. That's when we walk. We'll have to bring Kevin, the producer, out to pick up. Are you ready to cast for some producers or something? Với meta hiện tại là 2 controller thì con này chắc sắp tới cũng sẽ được ứng dụng thôi. So no harm, no foul. We get to play on. And now I got to check back in on those ults because again it changes the dynamic so much. Hả? Mọi người ít người biết ấn nút bắn ra đặt bom á. But actually Mixwell catching up pretty well here, Mike. He's right back within touching distance of Mimi who kind of went for a tear. Còn mới chơi valorant cũng đâu có bấm số 4 đâu, tại bấm mẹ mi. Anh ta ấn nút bắn mà. Leviathan fell there. I think he just got double shocked. Yeah, he must have done. So I've been watching Jonas's videos. I don't even know he still got those up. It's all rust these days. Cái đấy thì bình thường cái đấy phải biết nhiều hơn nút E chứ bọn mình lúc mới chơi bọn mình còn không biết ấn E đặt bom cơ. A stray bullet might put him down. No ult to depend on either. Ấn E đặt bom hả? E là của em nút F á. Bấm số 4 còn đều được. Em để 3 nút. Mixwell can do some damage. Looking to get proactive. Here it is. Sao ấn E đặt bom á? Thì nút của mình cái nút E thì chả là đặt bom. Ui, hồi kìa. Như của mọi người nút luôn kìa phải không? Như kiểu của mọi người là nút F để nhặt đồ đúng không? Còn mình là nhặt đồ nút E mà. Giết được người là được hồi sinh luôn. Sống luôn à? Hãy luôn. Cũng được. Yeah, I just want to shout out YJJ also for that early opening double shock our pick. Còn nếu mà ship là sẽ được tăng thêm thời gian sống chứ còn chưa được sống luôn. No, the dynamic of this in my head is just going to shift so many of these post plants, even in like as said, situations that aren't trong thời gian đấy là giết người nó sẽ hồi sinh luôn. Còn nếu mà gây ra damage thì nó sẽ tăng thêm thời gian. I don't want to call it a dismiss, but that ability to kind of readjust once you come back in, so you're not instantly punished. So again, there's so much versatility to this. Hitbox getting proactive though, clean shot on YJJ this time, not allowing any of those shock darts to be unleashed. Mixwell ult ready. Smoke con này màu dễ thương hết. Mà đây là agent phi giới tính hả anh em? Đúng rồi, phi giới tính. No aggression coming out this round. A sheriff in hand for Mixwell. I can see him push too far. Fugu though. He's fixed those keybinds. Leviathan's just been fragging, by the way. Yeah, Leviathan's kind of nuts. And this is who we're waiting on. Does Mixwell decide to get a little more involved here? Has that opportunity to? Oh, he just heard the drop. Yeah. He knows when. Be aware. How does he decide to play this? Re-smokes and spots a player. Kaide! Backhanding, but here we go. Here's that ult coming into effect now. He's running. He's terrified. Kaide is just a monster. Hunts down Mixwell not once but twice. A tease up. Ủa mà cái hồi sinh ấy sau khi mình chết thì mình muốn hồi sinh lúc nào mình hồi sinh đúng không? Tại vì bắn xong hồi sinh luôn, nó tự hết cái thằng này luôn là hồi sinh luôn. À là mình phải bấm trước khi mình đi bắn nhau hả? Em nghĩ là phải bấm trước khi mình chết đấy. Em nghĩ là thế. Tại vì nếu mà mình chết rồi mà còn bấm được thì skill bấm kiểu gì? Thì bấm ít thôi. Vãi lớn. Thế kìa mình đi ông. Tại vì cái voi lai á. Lại còn chết mới bấm. Ừ, anh thấy trông giống vậy mà. Cái voi lai lúc chết xong rồi có 3 giây để bấm hiện mà.
Ôi vãi lồn. Thế chịu. Tướng tụng vãi lồn. Tướng thế chịu. Có 3 giây để bấm thì cũng được, cũng như là mình biết nó có anti thì mình cứ kê tiếp. Tướng tụng vãi lồn mà. I believe it is the same as your result. It might be a little bit faster. Con này kiểu giống như là có anti á thì bích láo được. Ví dụ như đứng cho Heaven bích ra Amen. Nó còn hơn Reyna nữa. Là không sợ chết đấy. Ôi trời. Nhưng mà nó hơn con Phoenix ở cái là con Phoenix nó sẽ có cái void thông báo khi nào mà nó anti. Còn con này là mình biết khi nào mà nó sẽ dùng anti. Con này nhá, xin cậu ngắm, xong chạy ra pick đi main, như ở bắp này chạy ra pick đi main, chết thì anti chạy về, đi repick hoặc là đi repick, 2 mạng để bắn. Đi con này mấy cục, 7 cục hả? 7 cục. Down to 12 HP, but ultimate available. Lockdown here as well. Black, I don't know. Did he catch a glimpse there? I don't know if he caught it on the smoke fade between the reinvestment, but chị em có 2 mạng còn gì nữa. 7 kill là giống Phoenix thôi anh em hồi sinh em repick luôn. Sage lại Phoenix đây là 2 mạng để chơi mà. Nhưng mà nó sẽ không tính cái mạng đấy. Smoke con này to như Viper mà. Thấy bảo thế. Khoan, nó có tính ta, hình như nó cũng có tính hay sao á. Ví dụ như giết xong rồi gọi anti lên giết tiếp thì nó có tính là 7 mạng không ta? Ví dụ như có Sage nữa. Does get outdone. Okay, game back on. This plays in mix well. This plays back in Black as well. Trying to do some stall here. Look at this late round. How impressive that is! Beautiful synergy, teeing up Black to take down 2. Using that util on Mixwell so well there. Clove looking fantastic. Yeah, really well. Crazy guy đang suy nghĩ để làm gì với con này. Đang ngồi suy nghĩ. Tưởng tụng vãi luôn. Luôn gì đấy? Là spec đồng đội rồi ấy luôn mà. Spec đồng đội vừa đi theo đồng đội vừa gồng xe mốt. Mẹ ảo thật. Con này chơi bắp bay thì tuyệt. Là lưỡng long nhất thể à? Con này chơi bắp bay thì tuyệt. Cái quả cầu kia ném hình tròn, ném bốp phát vào cái B-side thì thôi. Anti-plan à? Yeah. The decay and the vulnerability and everything. Yeah, now I'm scared. I always wish we'd seen it brought out here, even a little unorthodox, just to see the potential to it. But as we see, Blanc going to be coming in. Nếu anh em không biết ấy là cái kill feed của Valorant nó đã tới con số 9, số 10 rồi anh em. Anh em để ý nó ví dụ như là anh em custom hay là bắn mid-match ấy. Anh em mà giết liên tục nó còn lên số 9, số 10 luôn mà. Preventing this, so maybe he does get a glimpse up here. Leviathan again. Kaide's down now. Okay, still a chance here. Starting to see those Sống to vãi lều mà. Trông smoke hết cái heo luôn kìa. Nhìn là smoke ở trên mà hết cái heo luôn kìa. Hết cái heo luôn rồi. Ném ra ngoài, thổi ra ngoài chỉ nữa là hết cái heo luôn. Vãi cái lều smoke. Smoke này hình như cảm giác to hơn của Viper ấy. To vãi chưởng mà. You know, the smokes are then allowed to be placed. So right now, and this is definitely on the watch list, it does not interact at all. That's something I'll have to keep an eye out for. We just wanted to see the consistent power of the abilities. Tưởng cái đây là Immortal mà. Interesting. Yeah, bigger question to that. It seems like you guys are very flexible with being able to phong thái của nhà lãnh đạo đó put into players' hands, see how it plays out, and being willing to adjust off that. It's not just a final product the second it's out, right? Yeah, I mean, we are a game as a service. That's something I always talk about at work. It's like we gotta balance the game as we see it. Oh my God, this crowd. Yeah, wow. Right? Yeah. Mastercard. Hello em Long. Again, this is for a show con match. Dream là smoke đặc. Có mỗi con Dream là smoke đặc thôi. Audience getting warmed up here. Obviously, the final not too far away. The second this is finished, I believe it's about a 20-minute turnaround until the grand final starts. So if you're wondering, once this ends, Sen GENG game will be right on the horizon. But we have had such a good opportunity here to con này do some serious damage already. Con này một là Duelist hay là Smoke. That's a problem. They're winning out all the fights. Jisoo though, they control at least one side of it. Oh.
Mixwell almost got baited into that, but still able to find what he was looking for. Đâu? Smoke của Jet là 3 giây rưỡi, trước là 7 giây, 4 giây, xong là 3 giây rưỡi. Beautiful stuff, and actually, first I was going to say we hadn't seen any specific examples of the speed boost coming through. That Cái đây win so much TNC champion, cả nhà đều vui. Ủa, bây giờ 2 giây rưỡi á? 2 giây rưỡi đâu? Không dệt, không có dệt. 3 giây rưỡi. Bằng thời gian GH. Still got that player mentality. Love that. Looking like a Heretics player all over. 2 giây rưỡi rồi á? But what's the comparison, for example, versus Neon's Sao 2 giây rưỡi được? Bảo sao nó cái trò ném smoke lên trời xong rồi gỡ. Đúng rồi. Ném lên trời. 2 giây rưỡi, đúng rồi, thế là 2 giây rưỡi. Thế mới là đua 2 giây rưỡi. Đã luôn ạ. Anh có bao giờ anh sờ vào con dẹt ở đâu đi? Con đấy anh không sờ vào từ năm 2021 rồi, 2022 rồi em. Đủ rồi. Con đấy là cái con mà đi mạnh à mày ở Viking Hà Đông. Ở Viking Hà Đông bọn anh ngậm ngùi đi về đấy. Reina nữa nhờ. Sau giải đấy là anh cho nó cút hết, anh cho hai cái đấy cút hết. Reina dệt. Nó mới để ra con Sova đấy các em. Okay, YJJ is kind of nuts. But does the nếu cho anh em là chưa biết là đấy là NTK với lại đọt chở xe máy nhau về. Vừa chở vừa khóc. Trời mưa vừa chở nhau vừa khóc. Ngọc bảo là mẹ hôm nay trời mưa axit nên mắt nó cay. Ai vậy luôn. Địt mẹ mày cay không biết đâu. Bọn anh đến giải đấy với tâm thế địt con mẹ mày kia giải này easy vờ mà. Bọn anh đến giải với tâm lý đấy mà. Mẹ phi ớt dội một gáo nước lạnh vào mặt. Đâu, đầu tiên là no hope gaming. No hope chứ. Wait, was Kaide teabagging? I love this. It's from like, am I in trouble? Like, you're Kaide. Mà các em cũng tạo tiền đề cho địt mẹ mày copy kết bây giờ. Anh không cản được nói chứ, anh kêu em. Tụi em cũng không cản được, chứ anh cản. Mẹ mày chỉ vì thế mà con chó nó sủa suốt ngày. Giờ đẻ ra có cách bây giờ. Hồi đấy có Kiệt mà Kiệt bắn Kiệt bắn smoke hay gì. Em Kiệt nó bắn giải xong còn làm thua nó hốt gaming xong em Kiệt mới biết là ôi em quên không tắt giá tốc chuột anh ạ. Ông split bắn ở đấy là có Kiệt rồi mà. Nãy giờ anh vẫn chưa thấy chiêu hồi máu. Mất rồi kìa, sao tự nhiên mất rồi kìa? Có nghĩa là như bật trước hay sao á? Anh vừa thấy là midwell nó sáng cái C. Không thấy. Ủa, ai biết chơi nhỉ? Ôi. Pretty. Ta bắn max round 13 rồi. Map này thua phía Ú à? Thôi đừng nhắc nữa, mẹ nó xem stream nó lại sổ đấy. Nó sắp vào bây giờ. Anh em ngồi room này là không vào nó sửa đâu. Chỉ vào stream nó sửa thôi. Giá tốc chuột của ảnh hưởng nhiều không? Nhiều cho em. Giá tốc chuột em càng dị em flick càng mạnh thì nó càng nhanh mà ảnh hưởng nhiều chứ. Going off the back of this Mixwell. Having plenty of opportunities here. Đã gọi là gia tốc chuột, có nghĩa là nó đẩy thêm cái tốc độ trong chuột. Đợt đấy phiêu có thống chưa? Có rồi mà. Thống mèo, slow z, capitech với cả unit. Bây giờ chơi thì không biết. Unit xưa là thấy qua Naraka.
Chưa Naraka thì biết rồi. Chưa cùng team với Slow Z hay sao mà. Xong rồi giờ đi đâu chơi Naraka sao nhưng mà team khác Slow Z. Slow Z thì giờ làm coach cho team Trung Quốc thì. Roy giờ là top 1 player Naraka Việt Nam. Naraka giờ chắc chỉ có sang Trung Quốc chơi chứ chơi gì ở Việt Nam. Em chả lâu lắm em chả thấy cái giải gì cái game đấy rồi. Hết thấy rồi. Em bảo mà em bảo từ đầu rồi mà game đấy em từ lúc mà bọn Fuel nó chuyển sang chơi mấy trò đấy bảo là đi làm nghĩ kỹ đi. Game đấy đi mà mày đéo về lâu về dài ở đâu mà mạnh quá. Nhưng mà ít ra Slow Z rồi cũng đạt được thành công nhất định rồi. Chẳng qua là không ai biết thôi. Maybe, I don't know. This is a quiz chơi cuối cùng cũng chỉ là tiền thôi mà. Biết nhiều làm gì? Biết nhiều mà lỡ đánh kém lại có thằng nhiều thằng chửi mình. Biết nhiều làm gì? Chịu em ơi. Chắc là Naraka chúng nó nghĩ chúng nó hợp hơn với cả chúng nó có cơ hội đạt được thành tích hơn. Chứ còn ở Valorant lúc đấy thì đúng là Roy nó đâu có team tử tế đâu. Mẹ anh em không nhớ hồi xưa mẹ rồi one am kia FPTC ấy, mà mình Roy chơi. Về cái mình cả FPTC à? Mình Roy chơi. One am Roy cộng 4. Roy cộng 4. Nhưng đoạn đầu thôi, về sau nó cũng vào chững lại rồi. Địt mẹ nó ai bóc. Mình đừng Roy nó địt mẹ nó bắn với STG luôn. Oh, the little peek, it's perfect. Jisoo. Ultimate though. Yeah. No flashes, no TP, no decoy. Oh, this angle. It's got the. Oh, Jisoo! What a snap! I thought Sergio had that every day of the week. Phải lâu rồi đấy. Đá chỉ đến bắn chạm 7 thôi. Mà hết vui rồi đấy. So much, định thể luôn so much không nên bắn đến 13. Tại vì đến lúc này ấy, đến đoạn này là hết vui rồi. Đéo còn gì để vui nữa rồi. Yeah, I think usually because the timer is so short at 2 seconds, you want to get somewhere and then fight. Yeah. If the spike is down, I think if you're trying to like jump off of split heaven or something and chase that thing down, you're probably already in a kind of tough spot. Giờ nhắc cả lẽ Viper nóc nhà Icebox của anh Vít ảnh còn nhớ không ta? Bởi gì? Anh Vít để bắn Viper ở Icebox. Có một trận đấy hình như thằng mắc eo ngủ quên đấy. Ôi một máu. Trừ 90 mà. The damage, the ability to just close down gaps. Kaide with a belter right back, but still. The ability to close down, and again, this is just spurring Mixwell on. It's almost snowballing a little bit. You can see con tì đéo sợ lùi vậy. Here he is back once again. Chết luôn. He puts him to the grave this time. For the second time of asking. More to be done though, having to respect that lockdown for a little longer. Mimi gets one kill here, she'll have not dead yet. Bring it back, let's go. Again, just heard the ult come out from Jisoo, I believe. Yep, run through, find some information here. Gotta get moving. Yeah, time is ticking. I saw a flash, but there we go. The Vitan gonna find Fugu. Is now down on the side. That's fantastic from Jisoo as well. But time, they should just about have that. Yeah, not a problem in the end. I was about to say not a problem. It is close. No, I think they got it. They got it. Oh my god, they don't. That looks so hard. Look at the time. Mike, I went by the method of the little boop. When the boop blips. I thought we were in the time frame. What's the official term for the bubble spike? Mike, why are you harassing me? Oh my god, I'm shaking. Chỉ có làm mấy cái beat mắt may ra được, giống bọn Blast thì may ra được. Nhưng mấy cái trò challenge ấy cũng mỗi bọn Blast nó được thôi mà làm thôi mà ai làm đâu. Like legit, my brain didn't. I thought they had that because of the boop bit. Chán lắm mà. Here we are. Here we are, close as you like, 10 to 8 now. Mimi ult is ready. Yeah, okay, but they're gonna surely just run it down here. Trying to run into the loving arms of a Fugu, but it doesn't matter, overworld there. End game đi, mấy anh spin ơi, end game đi. Xem chung kết đi, 3-0 Sentinel, fast. I'm back like never when. Oi, what? Why
YJJ, where have you just done that from? What the YJJ hell là nghe giống người tàu ấy nhỉ? Guy could do some serious work here. Just getting towards the right spacing of this. I think Hitbox is okay. Hitbox is down towards the lower side of things, and YJJ is still looking for some more here. Leviathan on the other side, though. The timing excellent. Just to get around that spot, put into play. The lockdown is there, though. Kaide, what can one player do? That's fantastic. Oh, I thought she had it again. Cái bóng bắn được. Nó là smoke giống mà. Nó không phải là cái cốt của con Harbor đâu. Mà anh em viewer ủng hộ team nào để tôi biết tôi ủng hộ theo. Again, if there's a teammate swinging onto this, that window is short. It seems a little OP, but the window, it's not a get out of jail free card. Yeah, we wanted to make sure there was teamwork involved, you know. Yeah, absolutely. You have to strategize around this ability, that it's not just you get to do whatever you want. Yeah, sometimes you mess things up in Sen à? games. Sen, ấy da. Anh em không ủng hộ team châu Á à? Ah, the Q hits your teammates too, you know. There you go. Niềm tự hào. Paper Rex đang là đội tuyển bán được nhiều bundle nhất. Paper Rex đang là đội tuyển bán được nhiều bundle nhất. Không phải là Sentinel. Thứ hai là Sentinel. First trophy của Pacific phải là Paper Rex hoặc Derek chứ thằng Gen G chỉ nói anh em nói tế chứ Genji bắn vậy này mới hay mà. Anh em ủng hộ Sentinel nhiều đó, cơ hội đầu tiên cho Pacific có cúp mà. Hôm nay em ủng hộ team nào? Sentinel anh. Hôm nay em người Mỹ anh ơi. Em người Mỹ. Em đéo ưa thằng bắn skin lắm. Em người Mỹ. Là em đã từng nói chuyện với tên Z, cho nên là em sẽ. Mixwell looking to try and get involved again. No ult in play here, so that's Mixwell in this. Kaide creeping closer. Sergio again. Oh, it's cá nhân mình nha, cá nhân mình. Mua bundle không phải là vì đẹp hay gì đâu, người ta mua bundle là vì người ta thích team đấy thôi. Chứ còn mình nói thật, kể cả bundle nó xấu đến mấy mà kiểu là team bạn thích bạn vẫn mua thôi. Đấy là thế mới là người ủng hộ chứ còn đâu mấy ai mua vì cái đẹp đâu. Tính ra mình ủng hộ Sentinel cũng hợp lý ra, mình có player góc vị duy nhất. Cây. Cây. Bữa phỏng vấn em, anh yêu các em cái kiểu mà. It's not going to go well if that happens. But you know what? I'll take it. I'm down to cloud. Cái trước giờ bay rất là định bạn có mời ai đến thế cũng thế thôi. Nhưng mà anh em phải hiểu là team nào cũng vậy thôi, cũng là đại diện của Epic thôi. Paper Rex hay là Genji. Nhưng mà ý là Genji, anh em mình đâu có lý do gì để mà ghét Genji tới mức đấy. Mình chưa hiểu lý do để ghét Genji là gì á. Thằng Texture dễ thương mà. Có mỗi thằng bên skin là hơi gáy bẩn thôi. Em ủng hộ Sen vì có Jun Kim Tiên, người hùng Maroc giống idol CR7 của em. Anh là fan CR7 đấy. Không mua 5 cái nhưng mà vẫn sẽ có một cái là do là đội mình ủng hộ đúng không? Ý là đang nói là cái việc sao? Tuyệt. Nhưng mấy thằng hàng thường đẳng lắm anh. Thế à? Anh chưa biết. Bundle Leviathan lắm người mua vì player card đẹp mà anh em thích Sen nhưng player card nó xấu anh. Thì anh bảo là đa phần người ta mua là vì sự ủng hộ mà. Người ta anh có bảo là gần là chắc chắn mua vì sự mua vì ủng hộ mà chứ phải chắc chắn là mua vì ủng hộ đó. Nó đẹp tất nhiên sẽ có người thấy đẹp. Người ta mua thêm, người ta mua này mua nọ. Nhưng mà ý anh à, đa phần mua mấy cái đấy là để mua đồ mình thích mà. Kaide putting up numbers today, looking solid. Mimi showing off a little bit herself as well, but YJJ was a
firecracker during this series. Yeah, it was a real Sova and Sheriff spotlight out there on some of those rounds. Really, really nasty. Awesome double shock entry. You don't get to see that often. No, you absolutely don't. So again, a real pleasure to get to watch this, to get to see CLOVE in action as well. Team Genji thì ok, có mỗi thằng Måneskin thì mỗi lần nói chuyện là mình sẽ tắt tiếng nó biết tiếng Anh. Yeah, a little bit, but not much. You can only imagine what pro teams, pro players are going to be able to achieve once they get the ability to really play this agent, get their hands on, and get, you know, considering I said Michael's starting to nerd out towards the end. They go, well, what about this then? Không sao, anh fan CR7 nhưng mà biết M10 là GOAT là được rồi anh. Tùy cái GOAT ấy là tùy theo mỗi người nhìn nhận, em hiểu không? Ví dụ fan CR7 thì sẽ nhìn nhận là CR7 là GOAT. Còn fan M10 thì sẽ nhìn nhận M10 là GOAT, thế thôi. Mỗi người có một cái ý kiến riêng vậy đó, kiểu như vậy ấy. Cho nên là anh cũng chả, anh đọc mấy cái comment fan M10, fan CR7 chửi nhau các kiểu, anh chỉ xem cười thôi chứ chả có thấy cay hay là tức gì. Yeah, it definitely seemed like it was putting in work. Honestly, Metal was looking really good. Anh chơi Overwatch với Liên Minh là biết bọn những thằng đẳng gọi là thế à? Anh không biết. Really well coordinated. Honestly, I felt like that Mixwell smoke for the Sova drone also just really well timed. Made that Killjoy push on the timing super awkward. So I think that just kind of shows. Fan hai bên chửi nhau vui và lời nè. Ví dụ như có một thằng comment đó mà khệ vào idol ấy là sẽ có fan khác vào khệ lại. Nói chung là những việc đấy thì chả có giúp ích gì cho idol của hai bên cả. Có mấy thằng tất cả 5 thằng Việt ấy, trông mấy thằng Việt nó hút tiền hơn. Đúng rồi, anh thích CR7 nhưng mà cũng chẳng có ghét gì Messi cả. Thế thôi. Mình là những fan gọi là fan văn minh, lịch sự. Rise hay gì? Anh fan CR7 là tại vì cái gọi là sao đó, cái sự quyết tâm ấy, cái sự quyết tâm, cái sự kỷ luật của người ta thôi. And I think there is a real viability here. I'd be very surprised to not see it. Yeah, I mean even just here theory there are so many possibilities alongside the 10 hát à, tên hát à. Alongside other initiating utility, but also I mean the fact that you can just play super aggressive as a controller and still have the ability to contribute. Yeah, this has been an exceptionally fun day. Thank you so much for joining us here. We are going to hand it down to hội xanh ngày xưa ấy, là hội Rise đấy. Đi đâu anh biết cũng có nick clone cãi nhau đâu có phải không? Anh nếu rảnh, anh nói thật, anh không có rảnh. Kể cả trên ví dụ như kênh chat của valorant Việt Nam có mấy thằng cũng khệ team tụi anh chửi anh hay gì, anh cũng đâu quan tâm đâu. Tại vì anh biết mình biết là kiểu như không có thừa hơi để mình, với lại không đáng để mình phải chửi nhau với người ta. Em fan J97, ok, chúc mừng em. Em có một lượng fandom tuyệt vời. Es un personaje muchísimo más agresivo que puede entrar con el duelista y morir para poder seguir tirando smokes en el afterplant y ser muchísimo más proactivo, así que es un personaje que yo creo que muchos duelistas que no quieren jugar smokes van a acabar jugando. Parece que es un guiño a alguien específico aquí en el torneo. He was saying that it's a very aggressive smoker for all of those players that do want to be in the duelist but have to play. Vì nó là sự thật mà, nó khỉ đúng không? Thì kể cả đúng hay là sai, mình chả quan tâm. Chị ấy nghĩ 5 map không à? Anh không nghĩ là 5 map. Để một trận chung kết hai đội đó đang ấy, thì đúng là nên có 5 map, nhưng mà anh nghĩ hôm nay nếu mà Sentinel thắng map 1 thì nó là 3-0. I love it. So much. It's gonna be so much. Okay, then follow up with that one. What other agents do you think you could combo it with? Amazing question, first of all. I'm not sure, honestly. Anything that has a like a Raisnade or Shido, yeah. KO Molly or something that can combine with the with the like DK. Yeah,
Mimi à? Đây là Mimi. Đây là caster hay là analyst hả anh em? Ok, anh biết anh chỉ cười thôi mà. Cười. Cười với lại thắc mắc là tại sao mình làm gì mà để bị ghét đến như vậy. Mình chỉ thắc mắc vậy thôi. Thế là xong. Đây kiểu ta làm đấy MC đấy. Hola a todos chicos, ¿cómo estamos? Muchas gracias. Muchas gracias a todos por lo que habéis hecho por mí. Sin vosotros yo no estaría aquí jugando hoy, así que os agradezco de corazón todo lo que hacéis por mí. Sois los mejores. Y ¿estáis listos para la final? Hôm mà đợt C9 sang bắn giải ở Hàn ấy, mình bắn tập với cả C9 này. Z deep luôn. Oxy nó quét rồi. Z bên em đéo được thở luôn. Vậy bên em là ai? Đoán đi. Chắc chắn không phải là Derion rồi. 2-16. Xong rồi thằng Vanity nó chat ôn nó khịa luôn mà. Cay á, chắc bọn ấy cũng cay nhau ấy nhờ. Em không nghĩ chúng nó ưa nhau đâu mà. Thằng kia khịa thằng này đã dám trả lời mà. Nhân tố y. Địt mẹ Oxy bắn vãi lồn. Hôm nay map 1 mà Tenzi chốc. Tắt máy đi ngủ luôn cho nhanh. Không, em phải có niềm tin chứ. Nhưng mà trong giống là Tenzi phải là phong độ rồi đấy. Yo, để ý lời nói nha anh em, không xúc phạm người ta nha. Nói gì nó không xúc phạm, không chửi người ta nha. Anh em chửi người ta là nghĩ công anh điều hướng dư luận ấy. Không xúc phạm đến bất kỳ ai hết nha. Có ban bích chưa nhờ? Chưa anh. Là ở BO5 Genji có lợi thế là được ban 2 map trước hả? Ban 2 map và pick map 1. Thế em mới bảo là thắng map 1 là 3-0, trên rồi thắng map 1 là 3-0. À hôm nay em Khoa thăm Minh hơi trễ các bạn ơi. Giờ nó mới lên nó sủa này. Thế à? để anh xích nó lại cái. Hello em Khoa nhá. Đừng xúc phạm bản thân được khung anh, không em. Bản thân mình phải tự hào, sao mình đi xúc phạm bản thân? Người ta có thể định đã xúc phạm mình nhưng mà mình không bao giờ bị xúc phạm bản thân mình em. Anh em đợi tí hả? Mình phải đây là anh em cho hỏi là Pokemon nó có tất cả những quả bóng này thật không nhỉ? Champion là như lấy 16 team ấy em. Ở Champion là lấy 16 team đúng không em? Chính xác. 4 mỗi khu vực. Thế thì trong giống Genji với lại Payrex là có slot rồi nhờ? Hay là phải đợi cái split? Hả? Có một team được đi thẳng thôi mà anh. Một team đi thẳng và 3 team bắn từ split 2. Team đi thẳng là chắc là Genji à? Anh hỏi em thì em hỏi ai rồi? Ý là nó tính theo cái gì, là invite hả hay là sao? Tính theo điểm. Chưa bắn xong split 1, chưa bắn xong master thứ 2 thì biết thế lột là team là được đi à anh Vít? Chôn à? Không biết là master 1 là nó có tính điểm chưa? 3 điểm. 3 điểm. Vô địch Apex được 3 điểm, vô địch Master được 3 điểm. Thế là nó có 3 điểm hay 3 còn.
matches. The Pacific squad shut down the America's number thêm cái one áo seed, quân sending Master them back không biết to bao the nhiêu lower điểm. bracket. And Không có now điểm. we Không find có điểm à? ourselves here at the grand finals for the runback of all runbacks. How will the story end? Let's just go ahead and find out. I'm Golden Boy, you got me, you got High Pocket. This is going to be awesome. Look at this place. Dude, the crowd during the show match was absolutely bonkers. What a warm-up for them for the grand final. And the game hasn't even started Yeah, yet. exactly. And they're Đây already là cái this vô địch loud. It's split một already siêu this kèo à. Yeah, it's unbelievable stuff, but regardless of what happens on this stage here today, history has already been made thanks to the players on GENG. History-making performances bring them to a grand final, and not just a grand final, Hypoc. They're up from the winner's side, so they have Mặc dù mày ủng hộ control of how this GENG mà sao mày hôm competition's nay gonna có cảm giác unfold. Yeah, and I GENG guess thua the ta? team there were a couple of question marks about them coming into this event with, well, a little bit of a strange journey here to defeat. GENG could be the first Asian team to lift a global Vizzy trophy. But they've just come from strength to strength here in Madrid. They've won 9 matches in a row. Như anh em nói thì Paper X xưa giờ là nó có cơ hội để nâng Master nhưng mà nó chưa làm được. Thế mà bây giờ GENG lại vô địch được thì lại phủ bỏ hết tất cả công lao của Paper X trước giờ, đúng không? Cũng đúng. Nhưng mà đó là kiểu như quan điểm. Anh ơi cho hỏi trận này có đáng xem không? Tại em tính mai học. Trận này không đáng xem. Mặc dù là hết kỹ nhưng mà vừa qua làm gì? chấp nhận được. Làm chi? Chôn à? Trận này đáng xem đâu mà. And the thing is, last time we had a Korean team this deep, it was new turn. They went out in the upper finals all the way back in the first ever international tournament for Valorant here. I mean, it's wild that it's taken this long for a Korean squad to come back, but it has some of those slot luôn chứ 13. Trung Quốc là 4 slot mà, đúng không? Nào 4 slot anh. Trung Quốc 4 slot. Xuống nhờ. Cái franchise của Trung Quốc hình như là 8 team. Chị Công An. Let's go GENG, let's go. Sao anh biết qua kênh mới vậy mọi người? Sao là kênh mới nữa là sao? Đây là kênh thứ 2. Từ đó đến giờ tôi mở, tôi lập mà. Hello Doben nha. Subscribe kênh mới luôn cho anh nha. Anh từ giờ chuyển qua kênh này rồi. À Trung Quốc là 11 team á. Ôi, không biết, cái này không biết, sorry, my bad. Không An cũng cảm giác mà sao nó lạ vậy. Thế thì anh em Sentinel nên mừng đi. Anh... Sao điểm phải là vé vớt? Chắc nếu mày đang nói gì vậy? Cái này mình giải thích rất là nhiều lần rồi. Champion nó sẽ có 16 team. Một team được slot thẳng từ mỗi khu vực. Team nào nhiều điểm nhất thì sẽ được một slot đi thẳng vào đến Champion. 3 team bắn split 2, đấy mới là vé vớt. Split 2 nó cứ như gọi nó như kiểu là LCQ ấy. Nhưng nó không có tên là LCQ nữa mà nó tên là split 2. Nó không biết thì đừng đi. Em nhớ tên nào like giải tham ba. Đưa thông tin sai vào đâu. Tên cũ điểm lại là vé vớt. Giải tham ba mà ta. Cho mình vé vớt với. Khi nào anh live vào đến kênh này? Bắt đầu từ tuần sau em. Nay chủ nhật đúng không? Thì tối mai anh stream chơi game để tập luyện, chuẩn bị cho split 2. Đáng xem. Sao mà mọi người có thể nghĩ là điểm là vé vớt được nhở? Trong khi đây, trong khi nó như này, bạn vô địch cả cái Pacific bạn mới được 3 điểm, mà trong khi điểm lại thành vé vớt. Bạn vô địch cái Master Madrid bạn được 3 điểm. Và các bạn nghĩ tìm là vé vớt. Okay. Dạ Skynup thì anh men con gì Race hay Phoenix. Đáng xem. Men con mới luôn chẳng hạn. Con Clove này. Công anh to tiếng thế anh. Việc đọc rất quan trọng. Cậu em là hạ tông xuống. Khoa nhắc kìa. Nghe con chó cứ sủa, người vẫn cứ đi rồi, gì đâu. And has really built a team that is incredibly cohesive, and Sentinels have never really had that to this extent before. Yeah, and that's
what makes it so impressive, this run that we're seeing from them. But of course, Tens and Sassy have already held global trophies above their head, but other 8 players on that stage today have not. And in fact, two of them are here for the first time ever. They literally showed up, and then now they're in a final. It's Karen and it's John GG, which is so lồn bây giờ người ta trai hạt rồi em ơi. Hoặc là mấy câu như vừa rồi anh em qua hỏi anh Vít đấy, đôi khi là không bị mắng đâu. Hỏi anh Vít, anh Vít sẽ là trả lời cho tất cả các bạn. Nhưng mà anh Vít lại không rành. Thế mới khó. Cao bằng kinh thật. 17 tuổi, 18 tuổi, mày bắn giải quốc tế lần đầu tiên. Ông đấm toàn mồm luôn mà. Vâng, mai mốt em xin mua debut cũng như này. Mà nó đéo sợ cơ, nó đéo sợ chết cơ, cứ đi thôi. Hello quân hồ nha. Xem chung hôm nay mới em VR cho lười em. Lại nhiều khi nó cũng không để ý. Không, anh cũng không đòi hỏi. Giả sử GENG vừa vô địch Master vừa cao điểm nhất, nó sẽ để try ạ. À sao? Ủa? Cao điểm nhất là đi Champion vô địch Master hả? Vậy mình không biết là cái Master 2 thì có được slot thẳng không, nhưng mình nghĩ là không đâu. Vô địch Master nào thì nó chỉ là được điểm thôi mà. 21 tuổi à? Nhưng mà năm đầu tiên bắn quốc tế. Caron nữa hả? 21 chứ phải 17 à? 18 hả? Em nhớ 18 thôi mà nếu mà thằng Bu thì kiểu gì cũng mất 2 năm mà anh. Thằng ấy coi như bỏ đi. Còn mới luôn chứ. Giờ nó mất năm sau, rồi năm sau nữa nó bắn thì nó phải vô địch Ascension, xong nó lên rồi nó lại đi. Lâu thế nhở? Thank you very much. Good luck. Cái để bé tí. Gốc Philippines, niềm tự hào Pinoy. Chắc mấy thằng Pinoy giống mình Vít nhỉ? Bắn hay nhỉ? Nếu mà tính thế thì mình có mà. Nếu tính thì gốc cây thế mình có mà. Cắt lộn nhau. Mình phải mình đông luôn đấy chứ. Đông luôn đấy. Đi một bắn giải mấy năm mà nhưng mà chẳng qua là vào ấy nó bắn cái kinh như nào. Tìm đỏ mắt mới ra cái stream. Sorry anh em, sorry. Lỗi của tôi đã có một quyết định là cương quyết, đó chính là chuyển sang kênh mới để stream rồi làm lại từ đầu luôn, build lại kênh luôn. Cho nên là mong anh em ủng hộ nhá. Hello Albert nha. Cho anh một sub lên em ơi, một like luôn. Hello em cờ lên viết donate đi em, donate đi có cờ lên luôn. Không thôi mày lại vào mày sủa. Vizzy em tìm nó lại là cái kênh y chang tên đúng rồi, có một kênh nước ngoài tên Vizzy luôn. Rồi anh em cứ tìm cái kênh có logo màu vàng này, nổi bật ra. Chắc để mai mốt mình có thêm sub mình sẽ được tìm ra dễ hơn. Làm sao anh em đừng để ý tên. Quan trọng là những gì tôi sẽ làm sắp tới đây. Khoai ơi, hôm bữa anh like, hôm qua luôn anh like cũ. Mình nhớ 9k sub. Like 15 phút đồng hồ được 4 view. Thế anh chỉ quyết định anh bỏ mẹ luôn kênh cũ rồi. Anh không quay lại kênh cũ nữa. For some reason, these guys are cool as a cucumber. They look like naturals up there. Yeah, it's like belong there. Yeah, like it's not a big shock to be on the international stage and you know facing off against teams like Sentinels, PaperX, Loud, for example, some international. Cảm ơn Hoàng Sơn với 696.969 đồng qua 13 ngàn. Bao nhiêu? 696.000. 69. Ông mày chắc con có bé rồi. Anh biết là đang như vậy. Gọi là chưa bắn nắp một thì không biết kèo trả kèo gì. Lấy vía đấy, lấy vía. Cho đi để nhận lại đấy đúng không? Đúng rồi, cho đi để nhận lại đấy.
topsy-turvy, if you will. Mike, I do feel like at this point in time, you got to lean on guys like Sassy, guys like Zelsis to keep the attitude going. Absolutely, you dial into that experience, but also Sassy has been heating up. Last few series, been way more Quan trọng em bắn Free Fire còn được 6 hiệu đấy, mày hiểu chưa? Mày hiểu lý do tại sao anh mua hẳn qua kênh mới chưa? Cũ bị flop rồi, bị bóp mạnh luôn rồi, chứ không phải bóp nhẹ. Mà giải đầu bắn đã hay rồi thì chắc chắn giải sau càng bắn càng hay, vì nó sẽ có kinh nghiệm và nó có kiểu gọi là sao? Kinh nghiệm và nó có gọi là đã gọi là trải nghiệm qua cái không khí ở Master đấy, nó sẽ càng ngày càng bắn hay thôi mà. Nhất là khi mà vào sâu như này, sự tự tin nó càng lên cao nữa. Pass X-ray, pass Aqua Control Plus Wave. Chưa nghe pass này bao giờ luôn em ơi. I don't know if you guys can tell, but your boy's sweating up here because it's hot. I love it. I'm all about it. I want to know though, real quick, who we got taking the dub here? Giờ nhiều lên TikTok nhiều người giàu lắm, xong rồi thì bạn mày giờ có cái gì nhỉ? Không lướt TikTok rồi cứ thấy Vi Ngọc Lan là bán khóa học livestream TikTok. Người ta hỏi là có một người comment hỏi là chị giỏi cái này chắc là có content chuyển nhượng Valorant này, chuyển nhượng là sao ta? Em nhắc lại nhưng mà em không nhớ. Chị có đội ngũ bán hàng. Anh có nói có làm content chuyển nhượng nữa hả? Là phân tích chuyển nhượng hay sao? À, ý em là leak là những thông tin chuyển nhượng của Valorant Việt Nam đúng không? Mấy thông tin đấy anh chưa kịp làm thì nó public mẹ rồi. Hay là giống như đi cái ông gì đồng chọc cho suốt ngày bán à. Giờ con gà cái nhỉ? Cái gì bao nhiêu con mẹ gì? Bao nhiêu một cân mè? Mất bao nhiêu lâu để bán được một con mè? Trả lời. Mày ngu thế nhỉ? Em học đấy. Mày ngu thế nhỉ? Bao nhiêu lâu để bán được 1 tỷ gói mè? Thì chuyển rồi này, chuyển từ kênh này qua kênh khác. Anh em đừng có khẽ tôi nữa. Bao lâu anh biết? Chả biết, chịu. Mình không phải dân kinh doanh nên mấy thằng hỏi mấy thằng bán đó. Bán gì? Bán gì mấy thằng bán gì? Nói đó thôi. Anh nhớ giọng cũ Hi Bẹn quá. Dạ. Thôi đừng nhớ. Đừng nhớ. Đây anh mở cái giọng hồi mình chơi PUBG nè. Thôi, anh biết. Mở. Vote mở. Mở. Mình chơi nhau bao lâu? Mở là múc ngồi để qua gặp anh nữa. Anh ơi mở đi, em chưa được nghe anh ơi. Ây da. Anh ơi. Mở cái gì? Em chưa được nghe. Thôi giọng dễ thương lắm. Em nghe là em hết yêu nó luôn ấy. Em không nghĩ là nó sẽ bị BD tới mức đấy đâu. Giọng anh hay nói kiểu ê. Thôi bây giờ nói lại giọng đó nha. May là em gặp anh trễ đấy chứ. Phải là Fabrizio Romano của Valo chứ. Thằng đấy là If you know, you know. 없는 소리를 길어. 포기하고 싶었던 순간은 당연히 엄청나게 많았지만 tiếng Hàn hay phết. 결국에 끝까지 제가 프로를 시작했었던 Không, anh phải nghe tiếng Tây Ban Nha cơ. 이제 엄청나게 nghe 큰 cuốn cực. 무대에서 우승이었기 때문에 Ở nhà anh thích nghe nhạc thôi mà. Nói nghe em mệt quá. Trời ơi, Nguyễn Hoàng Sơn em donate nhầm đấy anh, không sao bạn ơi. Donate nhầm. Donate lại gửi số tài khoản. 숨기어 전목 들어. 저는 윗입니다. Chúng tôi không sung. Thật, ở đây uy tín. Cứ nhầm là vì phát. Tiếng Hàn xem mấy là cảm xúc. Tiếng Hàn nghe cast tiếng Hàn nghe mình không hiểu mà nghe hay mà. Chỉ cần đúng tên và đúng số tài khoản là anh em là biết tiếng Hàn là sẽ hiểu được câu vừa rồi tôi nói đấy. Bạn Sơn đúng không anh? Có thể nhắn tin cho em này, bảo là ngân hàng đang bị lỗi. Chuyển qua em hộ, nhận hộ. Bây giờ cần donate lại thêm, donate 10.000 nữa. Tiếng Hàn xem mấy cái này cảm xúc. Gọi là mùa nào cũng chung kết hàng. Easy.
일단 저희가 Nên là 팀 bọn nó đã làm 창단 첫 pushing hay rồi. 초기에 되게 저희들이 Riot là công ty của Không phải nghĩ. Trung Quốc mà đúng không anh em? Nhưng mà nó có kinh nghiệm làm mấy cái bên Hàn ấy, cho nên là nó theo cái ngành công nghiệp giải trí ấy. Ví dụ như là phim ảnh và là giải trí của Hàn Quốc nó đi lên thì cái gaming, cái nền công nghiệp gaming của Hàn nó cũng đi lên. Mỹ nên xem mua rồi. Kiểu tàn tật nhưng không được bẩn. Tàn dư tàn tật nhưng mà không được dính chàm. Gọi là gì ta? Tàn nhưng không phế à? Đấu của anh cùng phế mà. Nói vậy không đúng, cùng phế. Không, ý là tàn về thực lực nhưng mà không phế về nhân cách, hiểu không? Không phải là thế. Đó là anh thôi, đó là anh biết thế thôi chứ còn bên trong là anh không biết. 아직 자랑스러울 순 없다 생각하고요. 트로피를 거머쥔다면은 어찌 됐든 자랑스러울 것 같습니다. It's always a perfect road. I'm just really thankful. Mình chọn Sentinel rồi mà. May the best team win. Thề luôn, xem mấy cái after movie của Riot làm, xem cảm ơn dấu tên nghe. L. Nếu bạn giống mình cũng ủng hộ Sen. Anh em xem mấy cái after movie của mấy giải đấu ấy, trời, cảm giác xem á mà mình muốn là người được thi đấu ở đấy luôn á. Cảm xúc nghe tiếng kêu nghe đã. Mỗi lần mà mình kiểu như mất động lực để thi đấu ấy là mình sẽ mở những cái clip ấy lên mình xem. Nó motivate VL luôn. Ừ đúng rồi, năm ngoái Lạng Duyên nói thì em khóc. Đấy, kiểu vậy. Cảm xúc lắm. Mẹ hát nữa à, chắc phải 11:30 bắn quá. Chung kết rồi, cho người ta mẹ mà làm cùng tí đê. Số mắt hết cả tiếng rồi. Cúp Master. Kenzie cầm gì vậy? Bùa hộ mệnh à? Đã xong nha Sơn, đã xong nha. Gì? Đã xong hả? Cái gì đã chuyển khoản xong? Em refund xong. À. Cái mẹ tao hết hồn mấy. Giờ xem chung mà tự nhiên đụng mới đã ra sân xong á. Ui, da gà nổi rồi. Ước gì được thấy Crazy Guy ở trên này. Họ hôm qua có ở CS ấy, có thằng Major ấy, 33 tuổi mới được vào playoff Major lần đầu mà. Major. Thằng nào tên mà thằng Major ngày xưa bằng cho Space. Thằng ấy Space Soldier ấy, ngày ấy bắn từ 1.6 rồi. 33 tuổi mới được vào. Major, tên là Major. Major là đầu tiên. Đúng rồi, tên là Major. Cảm xúc thời của em chưa tới anh ạ. Thời của em chưa tới. Kaplan. Ui, má mày nổi da gà anh em ơi. Bước ra hô tên. Mà Angel thế mà Angel vô địch Master đầu tiên năm 30 tuổi mà. Thời mình chưa tới mọi người ạ, chưa tới. Riot làm thầy nói thế tức là thời anh Vít cũng chưa tới đúng không? Anh Vít thời của anh Vít chưa tới, anh Vít bỏ mẹ rồi. Mình đã không định nói rồi. Nhắc đéo hiểu á, anh em từ từ. Major. Cảm ơn Bảo nha. Thằng Sashi này trước đánh LL bị gam hành suốt xong sang VR thành champion luôn. Sashi có đánh LL luôn á. Giờ anh biết luôn. Meteor.
Rồi. Ê, cái thằng đọc tên mấy này là người Hàn luôn sao ấy, đọc chuẩn phết. Chắc là nó nhờ Rip với TL là Talon á, à không, anh không. Nói chung là Split 1 anh sẽ chắc chắn một điều là Split 1 anh sẽ không bắn rồi, và Split 2 thì anh không biết. Split 1 sẽ có watch party, anh em yên tâm. Chắc là Split 1 mình ngồi watch party thôi. Theo dõi từng bước chân. không thiếu một con khách. Đúng. Có cái quảng cáo gì mà không bỏ lỡ một con khách. Có gì đâu anh em, năm ngoái mình bắn Ascension, mình ngồi xem chúng nó bắn franchise, mình cũng nghe đọc tên mình cũng thích mà. Năm sau mình cũng được đọc rồi mà. Thì thôi năm nay mình lại ngồi xem Master thì năm sau mình lại được đọc thôi, cái gì đâu. Được. Không sớm thì muộn. Chỉ là đéo được bỏ cuộc thôi. Genji chơi VR hay nhưng lỡ là ngu, còn Tiêu Anh thì ngược lại. Mấy trận này nữa muốn ủng hộ Genji, nữa muốn ủng hộ Sentinel anh em ạ. Cái gì có thể xảy ra mà. Thôi mình là fan trung lập, mình sẽ ủng hộ một trận đấu hay. 1% nó cũng xảy ra được mà anh em. 99% con bạc bỏ cuộc trước khi thằng lớn mà. Nghe chưa Huy? Nghe chưa Huy? Never give up, never give back. Biết ngay mà Breeze. Này bye. Icebox. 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 Asset. Không pick Icebox. Tại vì nó thừa biết là Icebox là map cuối mà. Nó thừa biết còn Icebox rồi. An epic battle between two teams that not only have crossed paths before, obviously, but for both of these squads, they're really trying to see where are the margins of victory, because neither team, I'm suspecting, is going to be given anything up. Mình nói thật luôn nha, mấy cái map pool này nha, cái map pool này mà Sen thắng map 1 3-0 thì nói thật. Sen mà thắng map 1 là 3-0 luôn. Nếu mà đến map Icebox thì nó là hên xui. Chỉ đến mốc Icebox là 2 đều rồi mà. Vì đây là bo 5, nên là team đến từ nhóm thắng sẽ được quyền lợi là 2 ban và 1 pick đầu tiên. Đói quá. Rồi tí em đang mua đồ ăn qua rồi nhé. Ok em ơi, mua xong anh em ngồi xem. Ủa hôm bữa Fancy với lại Flash bắn nó có như vậy không ta? Nó có được 3-2 mắt trước không ta? Lợi to mà, lợi to lắm, bo 5 lợi to lắm. Could actually pay off for them here in the grand final. I mean, scorelines aside, it's an exhausting series to play against a team Nhưng mà like khó nó mới hay anh em ơi. Phết thì sao lại xuất hiện nhiều á? Tại vì mình nghĩ là các team đang đánh giá Sova thấp ấy. Tại vì đa phần là kiểu cũng không chơi Sentinel, bây giờ người ta cũng không chơi Sentinel mấy ấy. Xong rồi Phết thì nó có cái chói ấy để chống rớt được ấy, Sova chẳng có gì để chống nào. Hôm nay Tenzi bỏ con KO Bitcoin vô rồi. Cũng có thể đấy. Có thể hôm nay vẫn thế. Bạn vừa thanh toán Google thành công với 72.000 tiền gì ta? Google Drive à? Chắc Google Drive. Anh có đăng ký kênh ai không? Hội viên. Không. Chắc là Google Drive. Tại vì trước anh đi làm anh đắp cái vlog anh up hơi nhiều. Nếu mà 70 mấy nghìn thì là Drive kiểu hơn 200 GB rồi. Đúng rồi, tại vì đợt đi ở em up hơi nhiều, không đủ. Chứ 100 GB là 40 mấy nghìn, 49 nghìn rồi. MZ bắn đấy à? Phải là KO à? Textures PCK Heavy là bóng cháy ác mà. Anh em đợi tí nhá. Hôm qua Something cũng vậy á. Để nhìn cái link anh em đừng quên ai chưa vote thì vote cho mình với nha. Ngày của anh em ơi, ngày của anh em ơi. Anh em nào chưa vote thì vote cho Crazy Guy nhá. Hôm nay mình nhìn thấy Sài Gòn Phantom live bâng 4.000 vote mẹ.
Không dây 39 37 36 ok. 35. They barely played any defense the last times that these two teams clashed, but there is footage out there. Mình đã gửi ảnh khác, mình bảo là up ảnh khác rồi đấy, nhưng mà vẫn chưa sửa. GENG won all 6 pistols last time they played. That's an almost insurmountable advantage. Something that's got to be turned around if you are Sentinels heading into these series. They've mentioned that. Em vừa vào lại, người đếm lại giúp em được không? 9 8 7 6 5 4 3 Can you hit your shots? Can you try and take down the big dogs that is GENG? Because they got some heavy hits. Bây giờ tướng là một chuyện. Setting up for the Bây giờ wall. bắn nhau là chính nha. A bit of an A split. Going straight into John QD's setup. John QT just crouched behind this one. Still flash. Molly coming through. Trip as well. And the counter play. Ôi chết bởi cháp luôn. There it is. Deleted. Nhưng mà cầm classic đâu có đục được gì. Anh thấy bắn trúng không hả? Em biết, nhưng classic đâu có đục được nhỉ? Không biết chắc tường nó mỏng rồi. Tâm chết hai rồi. 3v2. Lạc sao đặt chết hai rồi. 2v2. Sao đặt chết người kìa. Rồi sẽ nhanh chưa? Phát về Emin. Đục được á? Classic đục được á? Không, kiểu như cái mép tường ấy. Sassy's been locked out and has given away his position, and Caron thành bại tại Sicken và Caron. Nhìn rồi. From ranked to rookie to tier 1 stage to the chance to lift the trophy, Caron. Kiên nhẫn phết. Supportive util, Sassy finding it difficult to really get himself Nè, giai đoạn bắt thăm minh into này. position second, walking wide. Now the Dart finally ready, clearing it. At least onto one position here, but time's starting to work and tick against them. The face from all of them on top now. Sassy versus Lakia, and they're all players against one another. Lakia 3 mạng rồi, mệt rồi. Cleans it up for the pistol. Mệt rồi. Another one of those pistol rounds going the way of GENG. Lakia mà có 3 mạng luôn mà. Individual skill on this team is so high. Bị đục vì sao? Không, thằng khác bắn chết hay sao ấy? Thằng ở mid, thằng ở Viper A kìa. kìa, trên cầu thang Thằng bắn kìa. bắn yếu rồi nổ cháp chết. Lakia, one of those players with a lot of focus on him. Lại đứng rồi. Chưa đứng, dướn thôi, chưa đứng. Không, nó đứng rồi em. Mình tưởng là ngồi á. Đâu, thằng Manchi này to mà. À không, thằng Lakia. Lakia cơ. Now a chance to really knock them down and deep. Now there's a flash play here with a util. The push down holds. Yeah. Push down holds. Trying to squeeze them now with the drone close. Quarters combat might Chưa thấy gì. Team's finally coming through with the right clicks finally. Zoom kìa. Ui, trông nó zoom không? Anh nhìn trông nó zoom không? À, không nhìn nó zoom ấy, trông nhìn nó ấy. Lúc mà nó nhảy lên ấy. Ui, trông zoom vãi luôn. Feels a little bit like a con was missed there because the spike was dropped, and yet TenZ is going for a repush elbow, almost anticipating that GENG would pick the timing to rotate, but they had to recover that spike and had to be cautious. Lại còn burst cơ, không burst thì may ra thì chắc là giết sống rồi đấy. Perfectly though, Guardian in hand, and the rest of GENG are coming towards him. Cảm ơn Nguyễn Minh Các với 7k có Momo nghe muốn phép cho thầy nên hủy diệt map 1. Ôi. Anybody was set up for it, and they run him down. All grouped up now, 3 players. Munchkin taking that forward angle. What could have been a possibility now is just looking just more unlikely. Zelsis with the outlaw. Lô này giả để bắn vào tay mà, vào tay ác luôn. He's already been spotted out. Beautiful work from the IGL. Vào tay lắm. So 3 players surviving, making it nice and clean here for GENG off the back of that pistol round. A map that again have to iterate here that they are favoured in this situation. They've already played Sen on this map here. They absolutely trounced them. That was a dismantling, one that had Dappling claiming full responsibility for the choice to end up here. Had no choice whatsoever when it came to the grand finals. Lắc đầu không khó lắm. Xong bị môi, mẹ nó. Mày tao nói thật đủ, mày thua là tại mày đấy. Kama đến sớm lắm. Even the information alone, little jump up, Zechen. Yeah, he's pushed up deep here. Not even close. Too much to support him, not too much Dậy to đi trade Zechen him. ơi, mà xích nó đi. Đấy rồi. Chết con mẹ TenZ rồi. TenZ ở cầu thang chết đầu tiên luôn. Oh my god. Happy to just play for that pick, play for the orb, and now slow it down once more. And not prioritizing the orb on Meteor, as I suspected they might, to try to get the dimensional drift online.
Instead, just going for texture. Cùng lỗi. And Sen have been picking these kind of timings. Ten Z mà khởi đầu chậm thì thường là ngủ luôn. To see if they can get some more info. Instead, though, Zekken and Zellsis doubling up. Hôm qua nó cũng có đầu chậm đấy em. Just confident that John could hold Hôm down. qua nó có chậm đâu anh, map 1 ở bàn kinh mà. Map 1 ở bàn 25 mạng mà, 25 mạng mà. Chậm lồn thế. Đâu, khúc đầu ấy, Phát háo ấy. GENG now fully grouped up. Starting to hit into this side. Lakia hết shot đạt rồi kìa. Sitting side by with his rifle, might have to try and put a stop to this one, but it's difficult. Bắt đầu nhìn chúng nó đặt trap sâu không? Nó biết Yoru Cloud ở đâu sâu không? Potential there to set that one up, but finally a few shots. Nhưng mà vẫn đéo ai dẫm. Mấy thằng này chắc ác. Ôi giời ơi. Thua bonus dropping into the back of the site. Two left standing here for Sentinels. Zekken này. Zekken key. Disadvantage position. Gotta watch that one though. Ôi. Trời ơi. A round winning play perhaps, but now a safe plan position for Meteor. Chắc bán được ấy, chắc bán được. We'll be able to get the extension into the round, but can he survive the 1v2 already through? Zekken. Thua bonus hay quá. Tỉnh rồi, Zekken tỉnh rồi. Đi vào Zekken từ hôm qua, hôm nay vẫn đang online. Zekken got shut down completely in the upper bracket final when these two teams played against each other. But you can't keep Zekken down Này for không long. thấy bên YouTube mãi không thấy, người nhớ là thấy sao này. Nhớ được rồi, bạn cần follow ấy, là nó gửi thông báo về á. Dominating not just on Raze, Zekken có mang thiếu chuối mà. but also finding his form and his footing on Jet, especially with rifle in hand. The timing on the cloudburst dropping, just giving him the perfect moment to deny the plant. Dính chưa? À, dính thật ấy. Dính chưa? Mẹ cứ như nhớ khống mẹ chọn mẹ Singapore ấy. To soak up a flank or a bit more info, and Zekken is going to be crucial to that. It's a good adjustment as well, something to just upset those timings. But GENG, they play really close together. Look at this. Drone into elbow really makes it feel like Zekken could be pushing behind this. So everybody on GENG scared. Instead, the double push coming down walls. Great distraction play from TP về được mày. Potentially getting some of that information over towards the one side with a nice ôi, đây rồi. Không có smoke. The IGL dropped. Now a scurry and scatter. Đặt bom luôn kìa, lão không? Lão không? At least reinforce Meteor's position. He's going to be tucked close. Can they get a double face going with Zekken up? Vãi lồn luôn đấy, lão vãi lồn luôn đấy. With a gate crash, not going to be baited out from that one still. Lakia is also getting a move on through halls. Could be that late lurk play in that position. Meteor could be cleaned up there with the trade still. A tap. No one forced out wide. Lakia though gaining that kill. Close the door in front of him. Neural theft. Given the info. Texture. Now the emphasis placed on him. A dash to the side here, but a pull online on half onto the spike. Could be a massive one in fact. GENG have got them surrounded on almost every single front right now, picking them apart. The threads unraveling. Leave it to just John QT, but again the time ticking away. Pha đấy giao shit sợ ấy nhỉ? Giao shit để nó mẹ đặt bom luôn kìa. Chắc kiểu là Yoru công ty ấy, nên tụi nó mới biết bị lộ ấy. Không, nhưng mà ý là biết rồi, nhưng mà ý là nó đứng ở trong side ấy, nó để cho Yoru cứ thế đặt bom thôi mà, nó không có cái khái niệm là ném line up gì hay delay hay gì luôn. But they also just allowed Meteor to run in with his ult and get the plant down. And he essentially did that just và đấy mà Viper không chết nữa là còn delay nữa. Nó còn 2 độc nữa cơ. Much more difficult to clean up, and Sen's retake protocols do not look as good here as on some of their other maps. Definitely tell it's a map that's just been, less honed over time. Bình tĩnh. Sentinels just missing a jump there. I mean, a deep dart, I believe, broken early. 1-4-1 anh. Zekken có súng. Nói chung là Sentinel phải thắng được kiểu tầm 2-3 round liên tục thì đấy mới làm cho bọn GENG hết tiền được. Chứ mà kiểu cứ thắng 1 thua 1 này thì mình hết tiền mà. Không, mình biết là Zellsis biết là nghĩ là không có một mình rồi, nhưng mà biết là chúng nó hay đặt bom ở đâu mà. Ý mình ấy là chuẩn bị một cái line up gì đấy, đứng từ thùng vàng hay gì đấy ném ra delay đặt bom, bạn hiểu không? Chứ mình không yêu cầu cái việc mà nó phải sống chết bắn nhau hay gì cả. Mình chỉ đang bảo là delay đặt bom lại một tí. Paul aimed for where John QD has been anchoring in previous rounds.
Bắt con Euro ngoài cao tơ Cypher ác. So many different ways of getting into B. The Jet and the Yoru very difficult to deny, especially when you have so many smokes online. Được quá. Hai Ravicon lấy được 2 anti được quá. Đôi khi là lấy 2 anti và thắng không? Flat. Ten flat. They really wrangled control of this one. They found Caron, but again, Munchkin is the player that needs to fall to really stand a chance into this one. Yes, it doesn't cover it. Texture alive and kicking, working his way around, but he's been found. Lấy được 2 anti và thắng luôn này. And one player left to stand is Lakia. Flawless luôn. Fear in his heart. He cannot face them. Win for Sentinels. That is a bizarre one to start us off with. Cơ tờ. Cú luôn, cú 3 anti luôn mà. Còn cả thằng Lakia có dùng anti sao ấy? Đúng không? Lùng bớt luôn rồi. Ra dùng anti lúc đầu đúng rồi. 3 anti luôn. All of these GENG players dying whilst looking the other way. Not being able to use the eco advantage that they had, and actually the pit there ended up. Thằng ra này hay luôn này, GENG hết tiền này. Thằng này hay luôn này. Chỉ đừng địt mẹ em để đừng texture cầm dao ném vào mặt là được. Tên Z. Tên Z. Anh Tên Z cầm con cây vô này chưa quen. Tên Z cầm cây vô chưa quen sao ấy. Quả vừa rồi mà Viper đừng mở anti nhiều khi thắng ấy nhờ. Bắn nhau. Con các anti xấu quá, anti tham. Basically is. The rest of GENG working their way up mid. One of the things that Sen said in the press conference was it was difficult playing against GENG, hard to isolate your ones để when they chiếm nhiều vị trí hơn, nhưng ai ngờ thành bóp luôn. GENG running a 1-3-1 default here. Smoking it up, looking to take a little bit of mid. Tens has gone walking all the way down halls here, getting good info for his team. That's fantastic info. He's going to be hearing the scurry of the footsteps from Munchkin. Maybe Munchkin chạy. Không có Sentinel khổ chưa? Địt mẹ mày không có Sentinel nó cứ đẩy hôn thôi. Good maneuvers. Chuẩn vãi lồn mà. Really follow those sound cues and follow them well. Nhìn thông tin nhỉ? Về kịp 4 em. Đúng bê không? Through tunnel. Tens has got to be careful here not to overflank. He just needs to play to contain. He grabs one. Ôi trời ơi. And the heads will roll before that space gains. And guess what? GENG just sent. Từ ra vừa rồi luôn. Rattling now. Ôi trời ơi. Ui media. Ôi. Thôi nhá, thằng này cầm dao nó cũng hơi hâm đấy. Hâm. Ôi. Nó hâm mà ấm. Thằng này cũng hâm này. Nó còn một sao, nó còn hút cơ. Anh viết nhanh hơn anh tí. Anh viết đây, Paul tí anh viết đây. Paul nửa giây xong rồi. Paul nửa giây đi. Bom đặt này. Rồi. Nửa giây là được. Vượt máu này. Rồi xong rồi em. Em mà nửa giây là được. Ô, đấy. Rồi. Mày thấy chưa? Nó bắn Phantom đấy nhá. Nó bắn Phantom á. Ranked to superstardom all the way on the grand stage. He does not seem phased at all. Zekken to face him now. Mà đứng vị trí này khó. Làm sao mà đoán được nó ở đâu bây giờ? Đúng rồi. 2-4 rồi. Trả lại rồi. Nhìn đúng rồi đấy. Mẹ ơi. Đéo mất máu nào luôn. Làm cái trick spot bên trời rớt xuống mình lỗi sao ấy. Lỗi và spot nó không rơi xuống. Nên sợ để dám gỡ hấp. Hai bằng Phantom dính vãi cức. Ripping off heads. Yes, the timing on the trade is not perfect. It's not a double swing from Sen, but they don't expect the guy to be holding that and winning that. Thua thế chịu. Thắng được lợi thế trả lại luôn mà. Anh nhớ hồi xưa Khoa bắn mắt cha được như vậy đâu. Bắn như mình hồi trẻ. Gonna have a hell of a lot to deal with here. Drone gets all the info he's looking for. Possibly seeing multiple targets. Now the Hunter's Fury of his own. Ôi thứ hai. Ui, đẹp chưa? Đừng mất đoạn này nữa nha. Immaculate stuff from Sen. And still throughout all of this, they're looking to go aggressive in other places. Deep, he's going to be able to hear rotations. I think that's such a pivotal part of Sen playing. Đâu thằng Khoa bảo như là Khoa hội trẻ mà. To rotate around the map on their attack side and their defense side, getting people into good positions like that for info. Impeccable.
Ông nào lại cắn mình à? But also Sassy really the playmaker there. Of course. Nó tưởng anh nói hỏi là hồi trẻ anh biết được đi master à? You saw him get the tag onto Meteor. And I thought that Sen were going to get baited into the fact that there was only one there. Cắn sai rồi, đừng cắn nữa. Clearly a better read than it appeared. The Hunter's Fury obliterated them. Few layers too. I mean, Celsius, the bodyguard, playing inside the smoke, making sure 30 that seconds there's left. no punish in sight when Sassy was Chào ulting. anh đâu? Yeah. It's very solid stuff. 2 với 5 mà, C là Không anh phao anh chào với. After Caron got them a 1v3 to start their economy flourishing, Sen making sure it dampens just slightly. I don't know whether they saw Zekken's operator this round. They didn't really interact with it very much because he went for the peak double doors at the beginning. I have a feeling that GENG don't know that this is online. You can see he hasn't even shot a bullet. So that could certainly be another twist in the tail as we head into They have purchased that one. They might be able to check the money at least in the follow-up now into this round, but yeah, here's that play before as well. I mean, it's so lovely. Vulnerability as well. Rồi anh ném ti được á, nhưng mà xui. Real nice. Nó kéo thằng phía sau chứ không phải. Rồi trong rank này sẽ chửi nhau đi con mẹ mày né ra chỗ ố mày. I feel like this is going to be so difficult when Meteor has Zoro on. 5 tags though. Big buy man. Bỏ A luôn. Biết có Joran thì bỏ A luôn. Bắn không đeo được. Rồi chết rồi. Ôi. To jiggle, and guess what? The entirety of Mình the side lại has xem been trước mình nửa giây là tập up entirely here, just from that dimensional drift. Out of it now, Meteor. 13, 12, 11. This is brutal. You're going to end up having pulls on this. You've got people running. You know, Munchkin's got lineups that he can throw. Sao mới đang GENG bắn phân tử đó? Tại vì mình bảo rồi, đến cái trình cao này rồi thì bắn người ta set bài và sai là chính ấy. Toàn bắn nhau tầm gần à, người ta không kiểu chạy ra pick 1-1 đâu, nên là người ta không van đồ phân tầm nó cũng thế à, phân tầm lợi hơn, spam hoặc smoke nhiều đạn các thứ. Cho delay à. Targets again, this all causing issues, and it is too much to overcome, too much to clear. Ults are being rattled off here. From the high ground, eventually traded, and now the flash, pop flash round the corner. 10 Meteor, massive play. Second sticking inside the cave. Ui, viên cuối. Destroyed and dropped. GENG finding that fifth, but you're right, Josh. It all began just how long it took Sen to really get their ground. Get started onto the retake. Nhưng mà thật sự là tại sao không đẩy sâu hơn nữa nhở? Nếu mà đã xác định bắn cổ A thì phải đẩy móc đi vì chúng có ngày post plan mà. Cho chúng nó đặt bom thoải mái thì giấu tên đạo như scan 10.000 đồng. Anh nghi ai thang. Cảm ơn dấu tên nha. Cảm ơn dấu tên. Anh nghĩ ai thắng à? Lại còn nhìn những cái thằng Caron nữa cơ. Về đánh giá của mình á, bắt đầu cái giải này luôn. Là mình đánh giá là GENG sẽ thắng. Nhưng mà mình cũng muốn ủng hộ Sentinel. Nghĩ là mình nghĩ GENG thắng. GENG được lợi thế ban map các kiểu. Tao A dễ là đúng rồi, tại vì nó có Joruanti à bạn phải đi bạn respect cái Joruanti đấy lắm. Cái Joruanti đấy đéo bao giờ bạn có thể đứng trong sai được luôn, trừ khi bạn bắn 3 người trong sai. Bắn 3 người đôi khi đéo đủ cơ. Khi mà bạn gặp cái Joruanti thì bạn không có cách gì bạn trừ khi là bạn phải bắn kinh vãi luôn. Tại vì đâu biết được nó sẽ làm gì đâu. Nào là nó đi theo nhá, nó đi theo đồng đội nó bắn qua tường nhá, nó flash nhá, mình không biết điều gì đang xảy ra mà. 5/7. Đúng rồi, fan part time của Sentinel. Nhưng mà nhận định từ đầu thì là GENG. Full đồ, đứng off angle luôn. GENG giải này đang phong độ rất là tốt. Waiting for the sound cue, doesn't get broken. Yeah, I think if that dart had been broken, he was looking to flash peek in there and make the play to win the round. The time is getting so dao màu xanh này là chưa dùng dao luôn đúng không? Play in front of the cosmic divide. Oh, Sassy goes down. Head rips clean off, dart through into the back cosmic divide. Gives him the perfect exit strategy here. Pop flash through. The texture, he was aware of it, facing away or at least dodging it. And any chances for Sentinels into this round? Rồi nó né flash hay là nó có timing nhỉ? Em nghĩ là nó úp mặt rồi. Nó biết. Tường đẹp quá mà. Thấy con Peyo mà. Kiểu như còn đông người có một thằng ulti. Vậy thì ông thằng Ego á. Phun đồ đi con mẹ mày đéo ném dao, đéo làm gì cả. Cái cung trách nó né luôn mà.
they're happier with it on the attack side, or at least xong ông people CC expect thì them nhá chết. to do more on the attack Tụi ấy side. tên Z không dám nhảy chết à? That was what blew us all away when Sen played Anh phải against hỏi cái thằng chết đầu tiên ấy, CC ấy, sao đéo phải Now là we're nhảy really chết? seeing how comfortable they are in these spots. It doesn't all have to be fast execs with the Jet and the Yoru. Celsius would love to keep the weaponry. Oh, no way. Flash through. He spotted Texture. Plenty more players though. Texture spotted him. Mình Nhìn rồi. Nhìn rồi. QT, last one left, slowly being hunted. Push back. không, thực sự để mà nói thì team Genji nó bắn map Vizzy này trình độ thì hơn hẳn Sentinel rồi. Sentinel từ mấy giải trước là đã không biết bắn rồi. An unbelievable shot onto Munchkin, but the trade's still coming through. Nãy giờ mình bảo là nãy giờ mình chưa nhìn thấy con Keio này nó có cái kiểu gọi là bóp flash cho đồng đội hay gì đấy, mà kiểu Keio này toàn là kiểu nhìn lại chuột phải flash ấy. Hết. Không có đâu. Kiểu bắn đúng kiểu là chuột phải đấy. Map này chắc là stream kiểu tập đối phó. Ban ai bóc mà. Now we are actually seeing Zekken, Tens, hitting really thôi, nice shots, bringing it to the Gen G players, making it more of a game như là that's em nói about how là they play the macro, không à. prepared Gen G are rather than không just phải thành 3-2 ngay. running over them with the individual. Nếu mà Sen thắng 1-0 là 3-0 đúng không? Đúng rồi. Sen mà thắng 1-0 thì là 3-0. And man, how difficult that is, because Texture, Sen map Meteor, 2, Karen Sen bắn như nào? are all up there with the best Map players này in the trong nhóm world loại right phút now. rồi. In terms of form, they might be like all three in the top 5. Bây giờ mày Genji cái tâm lý của nó đang quá tốt rồi. Bây bảo nó thua món này khó lắm. Bây giờ là bên đó bên thủ đó. Bây giờ trừ khi là Sentinel thắng lên tầm 5-7 hoặc là 6 đều là Genji nó thì sướng bay ra. rồi. Chứ bây giờ mà Genji chạm 8 thì Sentinel cút. Genji cả chạm vào 8 thôi là Sentinel đi. Em Huy ủng hộ team nào? Flash của Keio hơi bị khó né đấy, nhưng mà bạn phải ném theo kiểu là đối phương không ngờ được cơ. Chứ còn nếu mà nó mà ngờ được thì nó chỉ có quay mặt cái là xong mà. Xong. Ủng hộ bao nhiêu? 7 round. 7 round. Bao nhiêu? Xong đòn. Thấy giáp chưa? Drone just spotting out these trips, kill trip lucky. Wait a second, John QT. Đi ra rồi, chết này. Gets the punish onto Lakia. Caron, a chance really for him to clean up, but no, the crosshair placement just wasn't expecting that one. The deep Rồi cứ phải tìm thằng Caron ấy, tại vì bọn này nó không có Sentinel. Nên là lúc nào mấy con này của nó phải như thế này, phải trốn, phải đi Mình kìm lại thay phần móc. Cái móc. Chết luôn. Caron nó như một con Sentinel cái móc vậy, nhưng chỉ là cái móc bằng thịt thôi. Vì Asha nó vậy mà bản chất cũng không cần Asha đi đứng ở theo. đâu support được đồ mà. Nếu mà team của Asha có Viper, có Haber thì con Viper là con đấy à, là con tường thịt đi kê đó. Như lời anh nói. Xong 7. Luôn ngọc kép ngắn gọn đấy. Cả hồng sáng. Look how John gets at it. It's after the kill trip came through, but it's this repush, not looking to try to go for the retake at all. Fully waiting to try to flush out Karen and Munchkin before they ever go towards site. It's a great adaptation. Quả vừa rồi là Zekken nó đang call đấy anh em, nó đang giao tiếp ấy, cho nên là hơi delay, bắn hơi delay tí đấy. Mà vẫn giết được Munchkin. Đây 7 đây, khổ lắm cơ, 7 đây. Không cho trước trong này gì đâu. That just from the way that the map veto ended up shaking out. Wasn't the first map that they ended up picking. Deep dive here, Texture want to take advantage of this one, but it's broken. Zekken đẹp này. Using it, they did miss second. Hello, spots it. In the air, mày. the reactions follow through there. Just a CLOVE and a shorty. Defending the area and teammates flooding back in. Giao trước thì giao này. Hay thầy ơi. Chưa hết round mà. Còn Caron, còn Munchkin. Thinking about the same thing here, and Munchkin. Mày quá nhiều thông tin dành cho Genji luôn đấy. Quá nhiều thông tin đấy, Caron bóc hết luôn này. Đi qua 2 cái chat thì ai ngờ nữa đúng không? Đi qua 2 cái chat rồi. Ôi. Làm ba. Như nào? 7 chưa? Như nào? Round chưa kết thúc thầy ơi. Như nào? 7 chưa? Kết thúc rồi. Có nào? À đây rồi. 7 chưa? 7 chưa? Này thì cháp câu tơ.
đéo một thằng nào nhìn là cái chắp ở B luôn. Ok chưa? Xoay rồi thầy ơi. Anh thế. Thế à? Đếm lại nha. Cái gì đếm lại? Ở đây, dậy rồi. Chưa dậy. Đặt cháp sao nó không nghĩ là đi lớp đi bật lại là dậy. Ý là chưa giao tiếp ấy. 3, 2, 1. 0. 3v1, 4v2, đéo thích thắng, bố mày thích thua, được chưa? 6, 35, đúng chưa? Đúng rồi. Kiểu như gọi là mất cái timing ấy, tụi nó đang timing đẩy mid đấy anh em, cho nên là chưa có định hình được cái map ấy. Ví dụ như vào đấy đang nghĩ trong đầu là không để chống thì biết rồi, nhưng mà sau khi để chống xong thì phải mà biết chưa kịp định hình để quay lại thì bị giết rồi, kiểu vậy. Mid clear giết 3 thằng rồi, thì còn cái gì nữa đâu. Quả đấy là đang call nhau ấy, đang call nhau giết xong nhưng mà trong khi rõ ràng biết là Caron thường chưa biết để quay lại. Thằng Viper thì nó giết một từ trong A. Tất cả cắm đầu nhìn vào trong A, bỏ qua cái B. Cypher ơi, quả đấy Cypher phải nhắc sớm. Phải tự biết là chap mình không kê được B á. Mà nhìn là thấy là con Viper này và con Astra chưa bao giờ đi cùng nhau mà. Chưa bao giờ thấy hai con này đi cùng nhau luôn. Lee should trigger that reaction with the knife down. Cancels it. Reactions there from Zekken. Repositions there with a dash, but might want another go. I think still with the door open wide. He realizes it is back. It's open to two different directions, and he's really got to try and watch this one here. At least get some help from the rest of his team. GENG are moving into the opposite side of the map. Yeah, they're going towards Zelsis, who's reinforced utility. Players haven't budged, snared into space. Zelsis hearing that one broken. Now wants to take the fight to him. Out wide onto the wall here, Caron. He's worked and wiggled his way into the back of the side again. Back to a reload! Oh my! 7 seconds left with the spike drop down. Sentinels surely a favourite, and yes, indeed they are. No chances here in the final round of this first half. Cố tha trong nỗi bắn, nó thật với anh như thế. Alo, bắn với Genji mắt này mà 7 năm là cũng được rồi ấy. Đâu, thấy bảo là do máy cấu hình thấp hay sao ấy. Nhưng mà mình không nghĩ là máy cấu hình thấp như thế, tại vì nó có cấu hình tiêu chuẩn của nó mà nhỉ. Cấu hình tiêu chuẩn của nó là i7 14700 mà. Ý là chắc là tụi mày là i7 14700 xong rồi 4070 hay 4080 ấy. Đấy là màn hình, đấy là cấu hình tiêu chuẩn của nó, của ROS mà. Chả biết nữa. Chắc là thường tập ở nhà rồi FPS tầm 500 trở lên kiểu vậy. Kia là không, đôi khi không throw 2 round còn dẫn sâu hơn là 7 năm. Không, anh đoán thôi, tại vì tất cả những cái giải anh đi cấu hình nó như thế. Anh nghĩ đấy là cấu hình tiêu chuẩn của Riot á, còn ở bên này anh không biết. Biết đâu. Không phải do màn 240 đâu bạn, do màn 240 ảnh hưởng đến số 4-3 đâu. Trước người ta cũng màn chỉ có 240 người ta vẫn chơi mẹ 16-9 suốt mà. Không ảnh hưởng do màn đâu. Mình nghĩ phải do một cái gì đấy. In his first international final. He had that birthday while he was here in Spain. And the journey for this guy has been long. When we first saw him internationally, he was only 17 years old, playing with X on stage. At the time I talked to, his parents were there with him, going along to Istanbul, but they've been with him the whole way. This is a picture from Americas of his grandma out with him, supporting in the crowd. He's a young guy, but he's had his family all the way behind him throughout his journey here in Valorant. And now he's at a point where he's in the international final and really in that discussion for best player in the world. Yeah, what's so impressive here about Zekken is just not only does he carry himself like an absolute pro, but the man is just so meticulous in the server high, but he's going to need to continue ông trà healthy mà. Trà rau giết cá ấy. Trà gì đâu. Giết cá mà ăn không được. Tanh quá. Đấy, ngon mà. GENG's post plans got them a great half here, but their comp chắc em uống rau má được đúng không? They have a lot of util to bully Sentinels out. GENG looking strong in this first map. Yeah, it's going to be very, very có cái nước gì nhỉ? Nước rau cần hay gì ấy? Cần tây hay gì ấy? Cần tây. Uống chưa? Em hình như em uống rồi. The pistol round is where it really needs to start here for Sentinels. I mean, we've already been highlighting the real importance of it. Sen thắng anh chỉ ăn được rau má rồi xong rồi. Mình sang map mới thôi. Nước bất cứ nước gì mà từ rau củ. Để texture có ngắm sớm thì mệt lắm. Nước ví dụ như nước cà rốt cũng không uống được luôn. Trong quả smoke của mid của nó đẹp không? Smoke mid đi phải cắt 3 đường luôn, đi đường nào cũng được luôn.
an anti-strat that they thought would work, but called it wishful thinking in hindsight. Just taking that fight straight up. Good punish though. A lot of damage. Yeah, it's not the kill, but they forced that back. Denied GENG a little bit of space. And now this drone's really going to make it feel like it's a commitment into B. Instead, the spike is going in the completely opposite direction. I think this is looking more like an A split where you rely on the Mình để ý là team Sentinel bắn hold default rất là tốt. Từ hôm qua gặp PRX đến bây giờ luôn. Rồi Lakia đái rồi. Đôi khi Jack can chết. Ai kia bắt về rồi. Ôi. Làm 3. Never mind. Jack can. DZ. Làm 4. Để nó đi. DZ bắn trượt luôn kìa. Ace. Hôm nay Sentinel bắn khác nhờ. 15-7 rồi, cho nó cái AC. Lên. Ôi. Bắn series 2 hiền thịt. Đôi khi Jacken chết nó làm 4 mẹ luôn. Em thì phải luôn, thế nên là một cái chữ đôi khi đúng không? Thế nên là một cái chữ đôi khi đúng không? Em bảo chắc chắn Jacken chết đâu. Giờ em phải tính nước đôi anh ạ. Điểm tiếp thể nào mà nói toàn này em nói nước đôi. Giờ cái gì cũng có thể rồi đôi khi. From the failures of before. Giả này mà Sentinel vô địch thì Jacken nó sẽ là Demon One. Cháu phải nghĩ. Demon One của không, Demon One thì chưa được, nhưng mà Demon One phong độ năm ngoái cả năm cơ mà. Này chưa được. Jacken phải bắn là champion, bắn master xong rồi bắn champion king nữa. Nhưng mà trong như này nó tin lắm. Không, nhưng mà em nhìn đấy, nếu mà Sentinel vô địch ấy, thì nó phải hơn Demon One, nó phải gánh lực hơn Demon One. Em đánh giá đội hình này không mạnh bằng EG năm ngoái. Đội hình EG năm ngoái có những game mà những thằng kia nó đều gánh. Do game mô các kiểu. Ở đây nó chỉ có như kiểu là đôi phai của Jacken và John QT, đa phần là thế. Em chưa nhìn thấy TMZ với cả Yoxit có những game gọi là gánh kèo cho lắm, kể cả CC thế. Không có những game kiểu 30 mạng như mấy thằng Com cùng Jackemo các thứ. TMZ thì xem xét thôi, ngoài. Bustio năm ngoái bắn cũng kinh cơ, chứ không chỉ cần là bắt đầu lại tung người 4A địt thì mày này mà sống cũng thế nhở. Nó biết luôn à? Nó biết luôn mà. À mẹ người rồi. Sao? Vậy đều. Được đấy, vẫn còn hốt. Hút là còn nguyên. Player hay nhất giải này, hay nhất giải này á. Rõ ràng có Jacken thôi mà. Không có Jacken mình nói thật là đôi khi là cúp từ hôm qua rồi. Đúng không? Hôm qua Jacken bắn 2 mắt nữa luôn. VCT ban đồ á, VCT ban đồ hết thằng 8, hết champion mới hết. Thằng Jessic kiểu thằng push tinh thần lên. Mình không quan tâm giải này ai thắng, nhưng mà MVP đối với mình là Jacken. Kéo có Jacken thì Sentinel Jessic là thằng có cái mentality. Mình không đánh giá những người khác thấp, nhưng ý là một con Dulit nó phong độ nó hoàn chỉnh, một phong độ nó mẹ như này thì quá xứng đáng luôn. Mà để mà hỏi 10 người ấy thì mình nghĩ là phải đến 9 người bảo là đội hình của Sentinel này nếu phải đội hình All Star. Nó thật, chả có ai bảo là Zelxit sẽ là All Star cả, mà đội hình này lại hoạt động trơn tru. Em thông sao cay thằng CC quá vậy? Nó là đường là nhà vô địch champion mà. Ô, có flash bay sau lưng nữa mù à? Nó quay lại mù. Bắt em bảo có flash bay sau lưng á. Phải luôn. Lùn Hàn Quốc đánh thành tùm phải luôn thật. 4 luôn. Mày súng bé nhưng thích đánh Ace Split. And I think that's an example of what was going wrong for Sen last time. GENG are just so good when it comes to defending the standard hits. And this is a very standard split that Sentinels send in. GENG's crossfires are amazing. Baron can always play around Pyramid because he has smokes to dip and dive inside of. And then you have Lakia up towards stairs, Texture in that gutter. They've always got triangles going on that are extraordinarily difficult to break.
The weakness with Gen G's defense is to do with Lakia. Em thông vào Sentinel bao nhiêu? Sentinel phải đi ở bên cái hôn này nhiều vào, không có Sentinel mà. Không có bên kia không có Sentinel mà, nên là cứ mày đi cái hôn đóng cái hôn nhiều vào, phải làm cho nó rối loạn một tí ấy, chứ để chúng nó thoải mái quá. Cứ đánh vào B sớm, cho nó TP về là 2B, đánh vào A là 3A, 4A, biết hết mà. Biết nó clear hôn luôn. Precisely on exactly where it needed to be. Yeah, great reclear. Gen G are going to go for those Không anh occasionally em tin because Gen C 31. and they need to make sure that they have info in that area of the map. Tưởng em vào Sentinel hay sao mà. Everybody's got their backs turned to every possible position. Texture though seems to be more aware of it than he is. Shuts down John QT Sassy out in the open. It is traded and cleaned up by 10 still. Chứng minh bản thân lên Fanpage ơi. Đây là những khoảnh khắc này, đây là những khoảnh khắc này. Even more so. Một flash, một net là được. Bắt đầu đứng giữa được. Bắn nhau luôn. Tín. They know that Zelsis does not have the orb on the spike. They can see that over towards mid. So it's probably mới 87 mà em long làm gì mà chửi ra vậy? Không được, Caron có smoke. Nó ra ngoài được. Just feeling unsafe, but they do take control of main once more. They can play this post plant from this position still. Smokes are available. Black. Mình chết. Puts that one up, but a kill found still. Biết bên phải rồi, nó đẩy ra. Does have a nade, but still he's got to deal with this. What pick rồi. play to make Texture so damn aware. There's a shot still. Will the nade land in time? Black is sticking. Spam. Ui, hay chưa? Nhà chúng nó lại không thích thế anh ấy. Không hết tham rồi em, hết tham rồi, đâu pick là thua. Hết tham rồi, đâu pick là thua. Hết tham rồi. Hết tham rồi. Và đấy Texture làm đúng mà mày không thấy bắn kinh quá rồi. Chỉ là bắn nhau thôi, ai bắn thắng thôi. Phải Caron vào đây vội quá. Phải là Caron vội nè. Để cho nó spam qua smoke cô luôn cũng được đấy. Em nghĩ thế. Đấy, hết tham rồi kìa. Chỉ cần chậm, bây giờ chỉ cần chạy đi được 1 giây thôi là hết tham rồi. Có bom đấy còn đúng 1 giây thì phải. Không, bom đấy còn 1 giây bạn ơi, không phải một tích tắc đâu. Bom đấy còn tầm 1 giây. Đơn xin lỗi Sen. Hoặc là tầm 0,8, 0,7 đấy. Anh đọc lại số nha, hình như anh nhanh hơn công anh rồi. 23, 22, 21, 20, 19. Rồi anh pause lại 1 giây. Rồi. 16, 15, 14, 13. Rồi. Không, nó bắn trúng một viên nữa. Ten bắn trúng một viên nữa, bắn trúng 1 hay 2 viên ấy. Là chết. Đáng lẽ quả nết là phải phun máu là phải 3 phát mới chết. 3 phát. Có nết đấy còn không, có phát này phải 4 phát mới chết tại vì nết nó còn lệch cơ. Nết nó chưa vào tâm. Going for a peek here, still wants to hold that close angle. The dart broken, it's going to be pulling players actually. Reaction out of Gen G, thinking that okay, well his presence there. Có B-main kìa, nhiều thông tin quá. Chết mẹ rồi. Into the camp for Gen G, đánh B speed à? Where the hell are these players landing with only 40 seconds left? Time could start to become a problem, but Texture, he was Ôi, hay thế. in this round, at least with those knives, and with him shut down, now it opens wide, but Munchkin immediately there. No command sent. Flying Bucky, gaming! Lakia dropping 10 straight down to it. Removes him from the fight. 5k lồn đen. Đen ấy, quả đấy đen ấy. Caron cover ác chưa? 10 giây. Xong đặt bom. Xong đặt bom. Rồi, thắng rồi. Head on a swivel, too much to deal with, too much to overcome, and surrounded, man, surrounded. Lakia MVP mở rồi đấy. Munchkin tucking into that spot. You won't see him do it often on a rifle round, but what a timing to do it. And Lakia, thấy rồi, thấy người rồi. Perfect glimpse of tens right before that, but also they had no idea that con mẹ mày chúng mày dừng cái việc đánh A-Speed đi địt con mẹ mày từ phía trước đến như này đánh A-Speed lúc lùn nào cũng thua. Anh em biết cái bản chất của ra thua rồi là sao không? Là Sentinel đánh A-Split nhưng á, lại không kiểm soát được cái A-main, bị nó kiểu như là bắt phọt phải bắn nhau ở A-main, thế là nó thành ra là chia lại làm 2 luôn. Có nghĩa là bên Gen G nó split A lại, bên team Sentinel ra làm 2, ngược lại luôn. Bắt được Texture. Đấy. Nó bị gọi là sao đó, con dao 2 lưỡi như thế. Con ti của Unicorn.
Out wide here with a dimensional drift. He was hoping for a chance to really get that Để punishment. cái giết luôn Munchkin không? Không dám ulti nữa luôn. Flooding in. Munchkin spots it just the shoulder. And finally the kill. Straight to the dome. A wider peek in. Sao mới nhỏ? But it's going to be Ôi! Sao thế nhỏ? Through entirely. Tens finally deals with him. Pesky intruder to a site that should have been theirs. Lakia is out wide, firing that util. A pull already going to be used and utilized. The 3 players left standing now for GENG. Meteor already in position. Giờ xích tỏa sáng. Tự flash tự mù. Địt mẹ mày đấy. Huy coi nhanh xíu rồi đấy. Nhưng cái tung này không chỉnh được. Cái đi. Em chỉnh là nó lại bị nhăn thêm. Ủa sao anh xem cùng với công anh mà. Em biết rồi nhưng mà cái tung của em không có chỉnh được anh thì có. Thôi là để em qua kênh Việt Nam em xem. Kênh của YouTube mà không phải bạn. Mày cái tham đấy, cái tham đấy Cypher người ta đâu có check đâu bạn. Họ bỏ quá. Ok, good night Viper nhá. Cypher đi từ đấy xong rồi Sova đi vòng ra phải check chứ bạn. Nhất là mấy cái round yếu tiền nữa phải để ý chứ. Không phải là chỉ là CC nhưng mà phải biết phải có một trí gọi là aware chứ. Vì chúng nó không có Sentinel, mình bảo rồi khi mà đội hình không có Sentinel ấy thì để lấy thông tin thì bạn làm gì? Bạn phải đẩy. Mà đẩy ra về cô chắc chắn là chúng nó sẽ đẩy luôn, đúng không? Trời ơi. Đọc lại đi Vít. Không phải vấn đề là Cypher check hay không, mà check hay không đến lúc mà Cypher bỏ đi một thời gian lâu như thế rồi nó vẫn có thể đẩy được mà. Đi một mình thì phải cẩn thận chứ. Sassy trận này bắn lỗi nhiều nhỉ? Khi mà bạn muốn đi bò thì bạn phải tự phải lo lên cho an nguy của mình, nhưng làm sao mà đợi người khác clear hết cho bạn xong bạn chỉ việc đi đến được. Game nó có thể thay đổi mà, tiết tấu được mà. They kèn chết rồi. Kèn chết rồi. Khó mà để thằng Texture bắn trượt đâu. Thì xấu. Thằng xa này giống cái map split với cả cướp. Feel it really imperative to try and clear this one, but they're already just losing players. Sentinels toppling like flies. Tens, he has worked his way deep. Gate crash now into the back of the site, so Meteor's going to be rejoining his team, and they have reinforced that area with 20 seconds left. What is the call? Jumping away and on high, but still they're surrounded with this pit. How did they even get themselves into the site? It's 12 seconds. Time working against them again. Lakia to play, to do the most. Spoiler. Loại chân kìa, xấu chưa? Spraying them through with 5 seconds down. No chance of sticking. I don't believe there's any time. And even if there was, Lakia could have absolutely sealed it up anyway. Beautiful work from GENG. That round should be the first nail in the coffin here for map 1. Bom về Amen, cái Amen They're thì going to đẹp push hơn. Sentinels economy down into a really rough spot again. And Texture opening things up. It just looks so simple from his point of view. All of these GENG players, they're so skilled. They make it look easy. Mới hiểu là con mẹ mày cái việc đi mid to B này, mid to A này nó khó vãi lồn với con KO. Mà đi mid to A thì người ta phải chiếm backside, điกับmấy ông mid to A xong cứ muốn chiếm Amen đã chiếm thiết lồn được Amen đấy, đi hai đường nó bắn nó to cũng đầu. Nhưng mà phải công nhận là Sentinel không biết bắn không hay bắn này thật. Anh đang tham ao 20 đấy biết. 20. Sao bắt thằng Zekken cầm hộp đi? Không ai bắt đâu bạn, thường là chả ai bắt trong game đâu mà. Ai muốn bắn thì bắn thôi mà. DRX becoming the top Korean team, beating Paper X, becoming the top Pacific team, and then beating every other team in Madrid playoffs to find themselves here with map V to đang dẫn, advantage in the đang grand đẹp, final. cứ đi phải đi mid to A thua con mẹ lên cỏ. To say the pressure doesn't phase them, I think would be an understatement. They look elated on stage, just having fun. They're happy to be here. Không gánh thì cũng không phải là Zekken gánh, cả team nó đồng đều thôi, nhưng mà kiểu nhiều mỗi người một lỗi ấy, thế là thành hết mẹ rào. Game này ngắn lắm, mỗi người một lỗi, 5 người 5 lỗi là hết mẹ rào rồi. Bắn cũng được, chỉ là cái mình không thích ấy. Nói chung là kiểu ấy, khi mà chơi một controller ấy, thì các bạn theo mình nghĩ ấy, thì cái việc đi mid to A nó không đủ đồ để có thể cover tất cả góc ấy. Các bạn nhìn thấy đi nhá, nếu mà muốn đi như thế nhá, ít nhất là Sova phải đi Amen, Sova drone, kia Amen một mình, KO đi theo đồng đội support đồ đúng không? Nhưng mà các bạn nhìn đi mid to A vào ấy, KO thì đi Amen, xong rồi Sova thì đi lớp B,
Xong phần 3 kia chạy vào mid A để làm gì? Chả có ý nghĩa gì cả. Rồi lần đầu tiên có Toilet. Có thua tiếp không? Monkey nó anti mẹ. Đấy, chạy cầm dao chạy vào trong anti. Rồi sao? Sentinels that are forced to react. Unbelievable play from Munchkin. How he's got the awareness and the composure to do that boggles the mind. This is an almost impossible spot that Zekken and John find themselves in. Mẹ tên Zek clutch 1v3 xong rồi bị thua như thế á, chán đấy. No crumbs. Slight jiggles onto the angle, never overextending. 30 seconds remaining. Texture. Stray shot fired here, potentially just catching a glimpse. Opens wide again, John QT, that was his only chance, but there goes the op. Is there, op down, still 18 left, and they have to deal with Munchkin. Smoke, down, grabbed and out, dash forward for Munchkin again. They weren't expecting it, right? From behind, it's the IGL Oasis. Ôi sao mà đứng dậy chào luôn mà. Bây giờ chuyển fan liệu có kịp không? Ngủ lên phải có niềm tin chứ. Bộ đôi xây xị giới xích này gì cũng phong độ. Hello viết mấy tháng không thấy thầy ra video mới, giờ mới biết kênh mới. Chạy vào pit còn cầm hello dao cơ. Hello nha. Hello em chuyển qua kênh này luôn rồi. Sắp luôn giùm anh kênh này nha. Cảm ơn em, cảm ơn em. Chúc em có một bữa vui vẻ. Để mấy thằng hàng nó đứng lên nó chặt. Khó. Map này cũng nhận khó cho Sentinel thật. Lại cộng với cái việc mà bỏ lỡ cơ hội quá nhiều như này thì xứng đáng thua. Em vừa bán bên đồ Sen mua của bên đồ GENG. Đấy, anh em mới có map 1 mà từ bỏ hy vọng vậy. Bình tĩnh, game này bên BO5 mà. Contacting as well onto these angles with texture, opping. It's apparent, it's known. Puts that little bit of fear, that little bit of doubt into the back of your minds. John QT, it's all about the corners being cleared, and guess what? Doesn't look like he wants to open himself up to it. He's not thinking about it at all. Lakia, punishment is there in place, over the top with the knives, dodging, dashing, and away for one blade left. The second needs that rejuvenation. He's got it, but instantly again, Charon. The trade is there. Fundamentals off the bloody chart for GENG, and this is it. Surely with the map push into the positions already there. Clone reveal the position, flash through into the box. Sassy's out wide and alone. Scared for his life. Too much to deal with. Too much to deal with. Indeed, GENG lead the charge here in our grand finals of Madrid, taking map 1. Đợi map 2 thôi. Quá luôn là mình thề luôn nhá là cái drone của CC này, cái drone của CC này chưa bao giờ tác chúng ngắm cả. Ịt mà chưa bao giờ CC đi vào dùng cái drone này đi tìm thằng ngắm cả, chưa bao giờ luôn. Lúc lô nó cũng lấy thì check ngắm. Chưa bao giờ thấy. Chưa bao giờ thấy địt mẹ mày cầm con Sova mà tìm được khẩu ngắm. Hồi xưa bên Lao là nó bắn con gì nhỉ? Sova. 1 cộng tốc thằng CC là bao nhiêu kỹ năng đấy? Nhìn đầu nó đi. Phải luôn ạ. Chơi Sova để cao tờ ngắm nhưng mà đéo tìm được khẩu ngắm thì chơi cái gì ta? Thì phải làm gì ta? Sova Sky. Chào anh em fanboy Sentinel đừng mất hy vọng. Bảo sao hôm qua mày bảo sao hôm qua may mắn, hôm qua phỏng vấn bảo may mắn là vì mẹ lúc lồn đã được chơi với Dulit xịn, Zekken, Apat. Hóa ra không có Dulit thì chắc là cúc mẹ ngọng mẹ mất. Hey guys, it's Jimmy Lin. In this series, I'm gonna walk đường cũng là nhà vô địch mà. Có thể là năm nó vô địch nó bắn kinh vãi lồn đấy, đéo hiểu. Đéo hiểu, từ giỏi bị cái đéo vậy. Thì nhiều khi người ta cũng có điểm ra phong độ. Năm nó vô địch nó bắn con Sova đi mẹ mày. Hết được chấm rồi. Mẹ mày đã, nó bắn con vãi lồn em thề với anh luôn đi, cái năm nó vô địch nó bắn con Sova vãi cả lồn luôn.
Ôi, địt mẹ mày, cái bức hình Sky sao rồi rớt rồi. Nhưng mà mình chỉ đéo hiểu một điều là tại sao mà lại phải là cứ phải là thằng này Sova đi lớp cơ. Thường mấy con initiator thì người ta đi cùng nhau hay đi làm gì đấy, đi tìm thông tin. Ok, nếu bạn cầm Sova, bạn đi lớp, bạn đi A main, đồng đội đánh A thì bạn đi A main hộ mình cái. Bạn sợ được, bạn drone, bạn cung check cái gì đấy. Thế phải đi sang B làm gì? Xong rồi team có cả Viper, có cả Cypher nhưng mà Sova lại đi lớp. Thì mình cũng đéo hiểu. Aspa đang ở Leviathan. Mà nhìn thua kiểu đấy trông cay lắm chứ, trông bực lắm chứ. Trông kiểu mày Zekken với Tencent nó cứu bấy quả vãi lồn. Nó với banh ra chắc là địa viên ở bên Lao cài vào. Mấy thằng Lao ăn không được đá cho hôi. Chân bẩn thế này. Chân kìa. Mày. Ta không đi thì có mẹ còn để cho chúng nó cơ hội gáy cơ. Trong loose hop bro. Mô chân. Nói chung là bây giờ mà thua map nữa nhá. Nói chung là bây giờ chỉ cần để Genji lên 2 ấy, vào cái map Icebox ấy thì mình nhìn mày khá là chắc chúng ta sẽ lại được nhìn thấy một con KO nữa. Khá là chắc. Map 3 này bắn cái gì ta? Map 3 này tên set bắn gì ta? Ủa, bình thường map 3 tên set bắn gì? Mình nhớ có một lần bắn Yoru trong trận sau thay, trận sau đổi không bắn Yoru nữa. Ai da. Omen à? Thôi Omen được. Omen đỡ phải support ai tự chơi mình. Anh em đợi tí ha, đi lau cái nhà cái. Chó chân nó bẩn, đi khắp nhà đen xì. Danh hiệu thánh báo team chuyển từ thằng Tenji sang Ceci. Map bay là TNZ bắn Yoru à? What a fantastic start it is for GENG. I'm now joined by their coach Solo and Jen to do some translations. Now, the last time you faced them on this map, it wasn't as competitive. They clearly made some adjustments coming into this. Did you guys also have to make some adjustments on Breeze as well? 감독님, 지난번 센티넬스를 만났을 때보다 훨씬 더 접전인 경기가 펼쳐졌는데요. 센티넬스도 많이 준비를 해왔고 또 젠지에 맞춰서 좀 카운터를 많이 준비해온 것 같았는데 젠지도 오늘 하면서 좀 즉석으로 전략에 변화를 주던가 아니면 어떤 준비를 했는지 궁금합니다. 저희가 원래 하던 대로 một không bao nhiêu thôi. nữa 생각보다 라우드 thôi bao nhiêu thôi. 준비를 잘 해왔더라고요. 그래서 저희는 라우드식으로 하면 어떻게 GENG trừ 2.5 big win. 있었기 때문에 그 후반전에는 좀 저희가 좀 더 수비적으로 해서 게임을 이긴 것 같다고 생각합니다. 네.
Well, in the beginning, we tried to play our own game, but Sentinels have done an incredible job coming in heavily prepped, and I feel like today they were playing more of a loud style, so we were trying to figure out how to counter that, and in the second half, we tried to be more defensive and less progressive, I guess, proactive, and trying to counter that loud type of style that Sentinels were pulling out. Oh, that was a great game plan. Thank you very much, Jen. Thank you very much. Good luck in a mà match. tên Z mà bắn duelist thì anh không có đánh giá cao ở cái giải này nhé, tại vì nó đang bắn cái role như là support controller, đang bắn kiểu bắn comment nó khá là ổn á, nhưng mà đưa nó bắn duelist thì lại kiểu không có cái đột biến. Sentinels, I think, changed up a lot of their ideas coming into this, but GENG did a great job of adapting, slowing down from going for these forward aggressive plays on their defense, instead playing more of these set retakes with the Euro Flash dart combos. Nghĩa là em tham gia giải cộng đồng nhưng mà toàn gặp mấy thằng rank cao đúng không? Hay sao? They seem to improve time and time again. And Sentinels are the perfect sort of team to dismantle that sort of play style. And I mean, players like Karen, obviously Texture, Meteor, the ones that we time and time again talk about, these ones really actually reinforcing that play style. Yeah, I mean, they're also, if we want to take a look at a specific round 17, I mean, this came off of a 1v3 from Zek and Mimi, and then GENG's like, hold my bear. Yeah, I really thought that second clutch was going to be the turning point for Sentinels to maybe take this map home, but this Thrifty round was utterly pivotal. When we talk about GENG, we tend to really focus on the fundamentals, how good they are at converting advantages, being clean in their trading, but they win a lot of scrappy rounds too, and this in particular is a great example of how good they are at kind of disrupting those timings, getting weird in those Thrifties, and oftentimes coming out on top. Capitalizing, being creative and reactive to what's going on is also something that GENG excelled at, and really that comes down to Munchkin being the one to really take hold of, exactly, take hold of the mid round and actually push the heat back onto IGL John QT that we've kind of bigged up as that's where he excels, the mid round, the reaction to information gathered across the map. Yeah, of course. But let's go ahead though and take a look real fast. Our aim lab shoot around with 10s as we break down what we mình vừa lau nhà mà tại vì con chó nó đi khắp nhà, chân nó bị hơi bẩn đấy. Con mèo nhà mình cái độ bằng chung ở Việt Nam mình mấy đứa cũng cao rồi đấy. 3 đứa. Hai chân ngắn, một chân dài. Chân ngắn là đen trắng với cả màu xanh. Xanh xám. Chân dài màu I do want to hear what Coach Kaplan actually has to say before we get into map 2. He's always got to drop some nuggets. Let's see what he has for us as we get ready for bind. Quảng cáo rồi anh. Quảng cáo. I'm now joined by Coach Kaplan from Sentinels. Now, you guys looked a little bit more comfortable on Breeze this time around, but looking at the rest of the map pool, no Lotus, no Sunset. So what other areas do you feel like you guys feel comfortable on right now and could potentially give you a map pool advantage? I mean, we feel really good about bind and split. We feel great about Ascent after yesterday too. I would say Icebox out of the maps left in this series is our least comfy, so I was relieved they put Ascent ahead of Icebox for us. Yeah, and that's where we're at with maps. Thank you very much, Kaplan, and let's see if they can indeed bring it back on bind. Well, I'm now joined by Coach Kaplan from Sentinels. Now, you guys looked a little bit... That's what we're wondering here, right? And I think, if anything, this is going to be the opportunity maybe for đôi khi là Curry vào, đôi khi hết giải Curry thay played this one since Pacific, tại vì tự dưng cái Curry là content Twitter à? Nghe nó cũng hơi gì đó. Really well, taking down a Team Heretics who were looking hot. Yeah, whether or not GENG have a trump card to obviously pull out. Last time we saw was very one-sided versus PaperX. Whether or not they're feeling as if this is the comfort composition they want to pull out. But it's interesting, obviously, in the coach interviews to hear the allusion towards Sentinels prep. Actually, is this a question mark for them? Is this something maybe they're expecting to have to deal with very early on in this veto? Yeah, he said yesterday, Coach Kaplan being him, that Sentinels was kind of playing for a 3-0, and that's where their prep was focused on in those first 3 maps of the pool, which they predicted. It sounds like what he said in that coach interview is that they're playing for the 3-1 here, that these next 3 maps are critical, and he's absolutely right. Sentinels have not played a ton of Icebox. When we've seen it, it hasn't looked great, and that has been one of GENG's strongest maps in this pool. So if Sentinels is going to lift a trophy today, I think these next 3 maps have to be where it happens. Yeah, there's a method to this madness. You love to see it. There's a game of I mean, you know, there's the battle of the coaches and the picks and where we're going to end up in this game, and that is also part of this journey that we've been seeing both of these teams go on, where they're not just trying to, especially with the format, try and like counter pick against their opponent. They're trying to play their game, but
but in this format right now, you kind of have to manipulate it to your favor. Yeah, I mean, but it's a big question mark for me. You talk about expected results and expected scenarios with the map pool. Let's not forget what's happened with Split, right? Even across the map pool, there's questions, sure, of how deep the strength runs for Sentinels, but if that's kind of the MO coming in, Gen G were the team to kind of throw that off balance, right? Mà em thấy con Sky nớp nặng bậc thay tăng thay vì tăng tham chim thì sao mà tham chim luôn. Một điều đi. Vì Riot nó muốn hướng đến cái con Sky chỉ là trở thành một con initiator thực thủ ấy. Nó không cho con Sky kiểu make play nhiều nữa. Kiểu chán bóng này, nhiều mồ hôi à? Mồ à? But I think it gives massive credit to the teams that can dislodge that sort of statement. And it really goes to show how close all these top teams are. Có bảo gì đâu, mình chỉ đang dự đoán, mình chỉ đang phỏng đoán thôi mà. Tại vì mình đang nói là tự dưng Sentinel lại ký Curry để làm gì trong kiểu nếu mà ký content Twitter thì mãi trước giờ không ký. Chứ mình cũng nói từ hôm nọ đến giờ là dù gì thì CC cũng là vô địch thế giới. Nói về thành tích thì nó hơn tất cả 9 thằng đang ngồi đây luôn. I think the struggle for Gen G will be playing the solo Sky here, not having that refreshable utility that the Gecko gives you. Sentinels can re-clear extremities, can have that Dizzy back online. Gen G, on the other hand, doesn't. It's time to see who has the better ideas here on Bind. And let's go ahead and send it to your cast. You got Sideshow, and I had to say, Bren, the birthday Từ đầu đến giờ boy. Mình có nói câu gì là kích CC đâu bạn. Thank you very much. Yeah, Bind being a stage that has been set here. Two teams now for map number 2 không, and it's Sen không thiếu six man. Tại vì năm nay thì Riot không yêu cầu là một team phải có 6 người đấy mà. Nhưng năm ngoái thì Riot yêu cầu là một team phải có 6 người. Năm player chính là một sự bị. Nhưng mà năm nay thì Riot đã bỏ điều luật đấy rồi. Some question marks really about their play, about Sen's preparation, how comfortable they are going to be heading into this. Now clearly there is some level of that. It was the first map the Sentinels got their pick off when they actually got trước sợ Cypher map sunset. Giờ cầm Super sắp đặt 2 cái vợ hết chứ. 1 Very clear focus. 39, Gen G looking to fight 38, over Shower's control. That's where 35, Tens and Zek both are. 32, Hit onto the corner here. One face, 3 players though. 29. Left to fight them. Tens. NZ bắn cái cô à? Nhưng mà chắc là bắn cái cô dễ hơn. Ném đồ người ra bắn nhau. 21, 20. Rồi ok. Just trying to make sure that nobody walked up behind the Viper wall. Risky to try to take that kind of play, hoping to catch a timing on Munchkin. Had he gone for that? Gen G's approach here is quite slow. Một team bắn mix nam nữ được không anh, hay nam ra nam nữ ra nữ? Nam nữ thì được nhưng mà nữ có nam thì không được hay sao ấy? Nếu mà không nhầm. Anh chưa thấy có điều lệ nào cấm nữ tham gia giải của nam cả, nhưng mà chỉ có cấm nam tham gia của nữ thôi. But John, look, not pushed off that angle. So still getting information that Hookah is clear. That's going to keep 2 players over towards A. So if Gen G were hoping that that play would open up A as the last Sentinel này bắn công dễ hơn, bắn công đẹp luôn. Yeah, lửa nóc xe à? Nếu không nhầm. Lửa City không cho chạy về thì phải. Không nhầm. Lửa City không cho chạy về. Broken in place. Sassy, good kill. Wingman with the swing there. Hay quá, clear một đường đẹp quá. Đẹp luôn. Giờ meta người ta không ném smoke ở cái shop nữa, meta người ta ném smoke trong side để sinh tồn trong delay. Fantastic pistol. Đẹp luôn, 1-0. Completely turning the tide of the narrative in the previous match that Gen G were dominating all of those important rounds. And the player to watch there was Tens. He did such a good job. That's a fantastic play from Sassy too, but I love the wingman usage. I love the double up with Zelsis and Zek. Flash con này cứ ném thôi, không phải như KO. To me, when I watched Gen G last time playing on the attack side on luật người ta không cấm thì mình cứ kêu làm gì? Bao giờ Riot cấm như ấy. Còn nếu mà nó bây giờ người ta bảo người ta là trang công nhận thằng Vizzy này bắn classic kinh thật. Luật không cấm thì chúng ta không nên ý kiến gì cả. Mình nghĩ đơn giản như vậy thôi. Mình cũng chẳng có vấn đề gì cả. Bây giờ không cho người ta chơi thì người ta chơi ở đâu? Peace of mind granted for but a moment. They still need to deal with potential lurks. They've actually pinged out where John Cutie was playing in the previous round, and everybody on Gen G looking to group up over towards Hookah. So perhaps, you know, because they found that positioning previously, Forest là chuyển tới full nữa, nên là tí nữa.
Hình như là chưa chuyển giới nữa em ơi. Making sure the crosshairs are in the right place, but John playing a different angle. Escapes without any danger. Good jump spot. Vẫn còn hàng nóng à. GENG again, the whole pack just roaming around here, looking for those openings. Here's Meteor. Talk this guy up. Picked him up for good reason. His mechanical abilities off the chart, and he can just solo open. Ui mày. Không giờ. Tâm vào đầu đấy. Ôi đi, cái tâm vào đầu kìa. Sợ vãi luôn. They have dropped the players, assaulting the positions. Karen spotted. Ten's holding position, just waiting for these reinforcements to come through. Còn Caron ấy, cẩn thận ấy. Nicely done from Sentinels. Ten's building up to what looks like a fairly speedy Thrash, which could be a massive ultimate to work with. I think this is the dangerous side actually for Sen. Nhưng mà anh em có thấy là Stacy nhá toàn kiểu nhá AD không? Chứ không phải nhảy check không? They've really adjusted their đa defensive phần là thế. setups, or at least did in that game. Whereas previously when they played the AD nên ra nhá mấy góc mở xa. Nhá góc nào cũng chết rồi. Cái tầm AD nhá góc nào cũng chết rồi. Đến tầm này gặp cái thằng này thì góc nào cũng có khả năng chết hết. Sát tù mà. So that could have just been their game plan against Heretics. This defensive setup, for example, much more reminiscent of what they've been doing early on in this game and more similar to what they've done classically. Sao tên Z không lấy Spectre á? 2 Bulldog, 1 Guardian. 2 Guardian. Nó cảm giác nó bắn Stinger tốt hơn. Round Nếu anh em có xem mấy trận trước thằng tên Z này bắn Stinger rất kinh. Cứ sấy một con là giết thằng. Nhắc mới nhớ khi nào mình nên nhá AD, khi nào mình nhảy check với anh. Nhảy check là thứ nhất là khi là có ốp này, khi là biết địch đang kê. Còn AD là kiểu như là mình biết được những cái vị trí mà địch nó phải quát ra để lấy thông tin đấy, thì mình mới AD thôi. Còn AD mà lúc mà địch dạt ra là hơi mệt. Đấy, vừa nói xong tên Z có mạng rồi. Thôi chặn độc thôi. Thôi. Not too much of a problem just yet, as long as they do slow it down and pick off his remaining players around. Sassy, back at the site, Ghost, winning it, but now just facing all together. Second realizing it, backs himself away now, up towards heaven. Lakia has to plant here with 3 HP. Zekan has a nade. Is he going to be able to get into position to deny this? Open himself super wide, but he takes the risk, actually just goes for the one swing, and Lakia, yes, he does go down. Straight bit of damage, 140 to the chest and texture. Back at the site not accounted for. Gun round. Sao cảm giác con anh nó bị chậm hơn mình vậy ta? 28, 27, 26, 25. Em còn chưa sang round 10. 23, 22, 21, 20. Ủa đúng mà. Ông em vừa bẫy lại. Có đấy mà tên Z ném độc trước mặt là bài một đống tham luôn á. Tham quá hoặc là tên Z mà đứng Yuho cầm Stinger. Ở đây giữ Yuho cầm Stinger là địch sợ mà, là địch sợ lắm luôn á. Mà quả độc của cái cô nó còn to cơ, phải đẩy nó phải đẩy hết địch ra cơ. Đánh nhanh à, thay đổi tiết tấu à? Đánh nhanh rồi. Worried at all with the wall was down. Plenty of angles left and waiting through there. Quay nhỉ? Bị chậm lại đúng không? They are really just out wide and open. If this wall goes down. Ôi đừng cầm đồ nó tên Z ơi. Through and out there it is. Meteor falls deleted. Lakia. How's he done that? Sao Lakia sống? Chó chắn chết. Hay. I just saw filling up the feed, but the spike dropped down. Texture. Vấn đề là nằm ở con Viper. Vấn đề nằm ở con Viper nè. What is Munchkin's call here? Zelsis is still waiting over by Showers, expecting them to use that teleport. Lửa sau lưng nó còn đốt đâu bạn. Lửa sau lưng nó ở tận đằng sau mà. Nó còn một, bạn không nhìn thấy lúc tên Z đứng im AD rút flash ra có mất máu nào đâu. Chẳng qua là tên Z muốn ra flash ra pick thôi chứ có làm sao đâu. This is still looking like they could take the teleporter, but Munchkin's getting into more and more of a đánh bại tại ra ngoài thôi. Sassy không bắn trượt là được. Positions like they want to try and exec themselves into đứng lên lộ đầu không nhỉ? Here it is. Munchkin has a snake fight, will send it flying. That's just to block off that CT exit and entrance. Still in the face, and the fight is called. Munchkin, a lot more left to do now here with only a few seconds left. The Seeker was pesky in his face, a bit of a problem, but again, time against him. And with the spike in the middle of nowhere. Tham rồi, mẹ mày sợ thế. Zelsis, yeah, he runs his way out.
Very well handled from Sentinels in this round, and Sassy stepping up. A lot of what Sassy has been doing on this team in this new version of Sentinels has been purely supportive. You don't often see him at the top of the scoreboard, putting himself in good positions to dominate. We saw him when he was on loud. But this round, finding great impact. With the reclear, with the swings as well, shutting down aim của Sen đấy, với cả aim của Genji không? Sentinel các bạn đang ngồi, nhưng mà Genji là cứ địt mà đứng burst thôi. Chỉ có thằng Texture là nó ngồi nhiều, nó ra đập tâm phát là nó ngồi nó bắn. Còn như cái thằng Caron ấy, nó cứ đứng mà nó burst. Slowing it down. In the right moment, waiting for the team to back him up right behind him here. Classic playbook of Genji. Thằng Caron anh thấy cái style nó bắn giống thằng vodka. Sassy is the one to watch for here, and look at that texture. I mean, insane awareness, shots fired and rattled, but there it is. Mày qua mạng đuổi quan trọng đi. The spam battle one out, or at least evened out. Evened out, and Munchkin is looking to try to take this timing down short. He's posted himself in an aggressive position. Second and 10's one. Tự nhiên ngồi không phản xạ luôn hay sao mà? Oh, he missed it. Still walking into the molly. How are Genji finding all of these kills onto the inside already? That is ridiculous. I thought Tens and Zekken had the awareness that Munchkin was there, and Zekken, he ends up getting caught as well, so giving away his positioning. He's going to have to pull out heroics to get this. It's looking awesome for Genji. Yep, doesn't do anything there. Genji doubled up. Almost every position accounted for. Sentinels. Yeah, decisions be made for them. Backing away from this one. Brutal game bọn nó control đi một phần thôi. Chứ còn ai mà bắn kiểu quen ngồi á mà chính xác thì cứ việc chơi thôi. Chứ là meta hiện tại nhiều pro player đang đứng bắn là chủ yếu thôi. Kiểu như đứng là vừa bắn anh em cũng vừa di chuyển được. Chứ còn khi đã ngồi là anh em không di chuyển được nữa. Mà tay là cơm lắm rồi. Tầm này vừa bắn nó vừa nghĩ đổ hết mồ hôi rồi. Round 17 actually, yeah. On Breeze where Munchkin tucked underneath window over towards B, and he made that aggressive move, and he got rewarded for it. And this is similar again. There's a distraction play over towards B, and Munchkin gets into position. This opener is lovely, but I think what actually ruins them, that's brutal. He just didn't hear the molly or realize. But this is the play that I think wins the round for them. Munchkin finds the timing to be able to punish Tens and opens up the A site for his team to rotate. Sen have been aware of that before. Tens was looking to reclear, but they just didn't go deep enough down short to catch Munchkin, hiding behind that box. Flips the economy on its head. But actually, Genji are taking 2 Guardians into the round. 3 players that'll die to a double tap. Really just trying to min-max as well, that money. Keep it flowing. Face now out wide. Munchkin. Great awareness, even better aim. That's 3. Cầm ba đồ đi trước. Cầm classic đi sau. Sassy, yeah, of course he returned the fire, but ôi trời bắn kìa. Ôi trời ơi. No chance left here, so Genji, but certain now going to be that 3rd round. John happy to do a bit of that damage, but yeah, guess what, Meteor, he's not letting him get away with that. Punishing the gun pickup instantly there. And I said earlier that from what I'd watched in Pacific, I thought Bind was Munchkin's weakest map individually. And I also said earlier that when I think about Genji, I'm thinking mainly about Texture, Caron, Meteor being the 3 powerhouse players. When Munchkin is finding plays, finding moments, and winning duels like this, I truly believe this team's unbeatable. Sao không phải là hai thằng cầm classic giật rộng ra để trong team nhỉ? Không đổi người nhỉ? He destroyed them last time these 2 teams played split. He's been outrageous in this tournament. He's doing it again now. Trong đó là 3-0 cho Genji à? Nade off the Dizzy's contact and a fight as well out into the open. Ken's the one who's going to be coming up on top. Seekers here out. There's a little bit of chaos now. Strone really into the mix here with the orbital strike. Was committed. No kill from that one though. And Genji wounded. Be limping themselves away now back over towards that A site. They know that Zelsis took the teleporter, so they know that there's a Brimstone around there with ult to be able to deny the plants. This isn't a round where Genji can just try to fight quickly. They actually smoked off the teleporter at the very beginning of the round as they took sand control, expecting a crunch from Sen. Nó đặt được cái bom xuống là thua. Nó có một độc anti, Caron còn lửa. Did the damage and put Genji in this spot.
Chiêu xít còn hơn tí. Thì đấy, phải dùng anti ở đây thôi. Still, they do have to worry about that ult, and there it is. Sen flying out to the back of the site, like here, pop flash play, out and collected, all sorts of kills and damage, but the wide face of Celsius, beautiful with the movement. He glides and saves the day. Cứu được không? Down to that 1v2, still with the pit up, Munchkin. Plenty of options left here. Is he going to be aware of this? Potentially keeps the pit up. Tap. He actually might be able to tap here and use the teleporter even, but he's looking to try to take the fight instead. Trying to make a play. Every angle needs to be watched for, and it is. What a round by Celsius. Yeah, 5 merchants Hello, in V. the flesh. Impeccable play there, and I love what GENG went for too. The awareness from this team is spectacular. Đúng rồi, phát đấy texture đi lên nửa giây mà. Chắc là mình nghĩ là Stacy có thể đá map. Who are going to be trying to get into the pit at that time. Love what they did, but Celsius shuts it down from his position on top in heaven. Very competitive game that we have here. And Texture has yet to really show his dominance on the entry. Phát đấy nếu mà Stacy bắn tay trái thì phát đấy nếu mà Stacy bắn tay trái thì mới nhìn thấy Texture trước, còn nếu mà bắn tay phải thì Texture nhìn thấy trước thì phải. Hay là tự dưng rớt phát là cho round. Rồi xong, không ai nhìn nhà vệ sinh. Nó bắn dưới đất mà đúng không? He's distracting. He's pulling 3 players over towards A. Munchkin though, instead of rotating, decides to reinforce his player who's in a deep position. But this crossfire looks impossible to break. Đây, nó bắt độc rất game mà mệt này. So this might break it themselves. They don't swing. Biết luôn, không tin rồi. Mà rồi. But spam down at a triple point, and now there's the call. Finally, a TP by Munchkin gives the indicator again, but Sentinels left worried. Make the right đi vào đây là lúc nhiều. Bây giờ đây là IGL đọc này, hay vãi luôn, phát này hay này. Ui, may nó chớ nhá. It's a wrap around the ring around the roses straight through to TP. Munchkin though will be met off placed. Địt mày good read đến từ vị trí của John Kitty. Back into it, but he actually didn't activate the orb, and he didn't throw the snake bite either. Bit of a misplay potentially, but now finally out into the open. A few bullets. Pay for the price of that one, still alive. Sen was so worried that Munchkin was fake tapping. Địt mày em nghĩ là rồi thua. Em nghĩ là rồi thua. Nếu mà xui bị nó spam chết một thì hơi mệt. Em nghĩ rồi thua. Trông em dễ lắm. Bom là con bom đẹp cơ, giờ đéo biết nó ở đâu. Bây giờ phải dùng anti rồi, phải dùng Viper Pit rồi. Stick luôn à, được. Ông kia cũng nghĩ, ôi may quá, may ở Munchkin nó đi mẹ nó tính toán. Đấu não mẹ hơi nhiều quá. Cha đó biết một chiêu TP là biết rồi mà. Sao mà bạn biết được? Nó TP sau rồi sao bạn biết được một Cypher ở trong side chứ bạn đâu biết gì đâu. Nó TP nó có thể vào side đặt bom trong thằng kia đến muộn cũng được mà. Đâu có ai biết gì đâu. Đoán rồi. Phát đây chỉ là đoán thôi chứ chả có thông tin gì, chả có cái gì để bạn phỏng đoán cả. Biết là có một TP thôi, nhưng mà có khả năng xảy ra mà. The defensive setups are working, and another fight potentially here. They've got the read that Meteor just keeps placing Cam in similar positions. That's why the fast face comes out, it looks like, from Sentinels, just making sure that they take away the Cam, don't let Meteor set himself up into that spot. But John QT... Sentinel cứ bắn như này thì thắng ấy. Anti đẹp thế. Timing. I mean, Zekan here might be looked to be bailed out by... Anti này Bilong là bất tử này. Yeah, you can see this setup. Má nhìn anti đấy lười đi nữa luôn. Lười đi luôn. Ở A shot còn muốn đi nhưng ở này đéo muốn đi luôn. Đi tới nơi gặp được còn một máu. Coi bắn chó không nhở? Là kia còn chó. Hay thế. Ulti đẹp chưa? Death stall, but he will survive into this round, and guess where Meteor is? Go and walk about once more. He made a noise. So damn good trying to play the map into the side. Yes, he did make a noise. Biết rồi, có chị. Đây rồi. Has to break it, drops down the cage. Direction, GENG turning in and facing over towards the B side, and again, Sentinels will be running and following them fast. Không đặt bom ngoài được, đặt bom ngoài thì bên kia nó spam.
Trên đấy không cảnh giác à. Ôi, đẩy luôn rồi. The pace from GENG. Setup đẹp như thế rồi nhỉ. Hay rồi, Vilon mình có anti nhưng mà không nhìn CT. Hay rồi. The calls are hay rồi. amazing. Mình nghĩ là đồng đội thì có báo rồi. Hay rồi. Mẹ thăm mình dở chứ. Nó có đúng một đường để đi, nó có đúng một chỗ đặt bom mà. Rõ ràng hồi nãy là biết địch chiếm được Bilon đúng không? Thì tâm lý thì sao? Thì sao mà dám đặt bom hở được? Phải đặt bom về City. Nhưng mà TNZ lại cầm dao vội kiểu gì á. Tại vì nếu mà TNZ mà có đi ra khỏi smoke để cứu đồng đội đi nữa thì cũng đâu có đủ thời gian đâu. Đồng đội cũng đâu có trade mạng được đâu. Không cần thiết luôn á. Chỉ việc kêu backside thôi. Mà hai người vội ra cứu đồng đội sao ấy. Đồng đội cũng chưa bị gì mà. Em đéo nghĩ setup này đẹp lắm. Nếu mà đẹp thì đừng smoke. Đúng không? Nếu mà đẹp thì đừng smoke lại. And while Sen felt like they were pulling away with their wins in round 7 and 8, it's actually them with a battered economy now. Shoddy by. Now Zelsus can still be a real difference maker with the judge in hookah. Do not count that out. Oh my goodness, you do not want to be standing there. there. Đang đổi tốc độ trận đấu. Hello Hữu Phước nha. Nó muốn tiếp tục game nhanh hơn một chút á. Nhưng mà thật ra thì nói gì nói thôi, Sentinel mà lên được 6 là đẹp rồi. Đội hình này công khỏe hơn mà. Đội hình của Sentinel này mà đặt bom được thì thôi. Cứ đặt bom là thắng, Nhưng mà mình nghĩ thì 4 con có bốc lên luôn. Thật ra mình nghĩ là Sentinel bây giờ ấy về lối bắn thì đang là đẹp rồi mà, nhưng mà chỉ là những cái lỗi cá nhân đấy. Nó chưa được hiểu nhau hẳn đấy, như kiểu nó cứ người này làm này, người kia làm cái kia ấy. Nó chưa được đẹp. Cuộc đời xem con không thấy nó có vấn đề cho lòng bây giờ để mới hẹn gây. Không ném. Đang map 2 mới có map 2, đang 5-4 đang dẫn. Anh em bi quan vậy. Đội hình Genji thiên thủ hơn, nhưng mà nói thiên thủ thôi, thủ tốt hơn công thôi. Nhưng mà đội hình của Sentinel thì là full công luôn đó. Đẹp mẹ mới bỏ qua phòng thủ và chúng ta chơi tấn công luôn đó. Kiểu như Genji là cân bằng được. Bạn nhìn nhá tí nữa nhá. Texture phải dùng cái nét để texture hoặc là texture phải dùng nét và Meteor phải đặt trap để có thể giết được con Wingman nhá. Không có Wingman cứ vào đặt bom thôi. Con Wingman cứ vào đặt bom thôi. Một yếu luôn rồi. Chết. Ui. Hiểu. This is where the judge and the stinger don't look so good anymore. Rồi có xếp không nhỉ? 4 súng có xếp không nhỉ? Munchkin playing a deep angle into showers, even just lucky with the late rotate now doubled up with him. Thiếu tiền rồi đấy. Còn 2 độc. Thua rồi đi cái 6 luôn. Anh không cổ vũ Genji à? Anh không cổ vũ ai, cổ vũ cả hai đội đấy. Nhưng mà anh đoán là Genji thắng rồi. Flawless luôn. Không. It could have been there for Sentinels and Zekken. The only thing he's focused on his mind is trying to get out with that gun, but even that is denied. Giờ lại eco thêm round nữa. Ra vừa rồi mà xếp thì bắn được thêm round nữa. Xếp mẹ đi. I'm loving this attack side calling from GENG. I think they're playing the macro game really, really nicely. It's been one of the things I'm most impressed with this team. And one of the reasons is I had no idea Munchkin was capable of this. We've seen him at global events before. But bear in mind, nobody on GENG has previously been in a position to do this kind of thing. They are not the creme de la creme of Korean talent, at least not until this year. They've always played second fiddle. Munchkin and Meteor were playing in Japan. They didn't even have Ôi giờ chắc chạy xuống như mũi rồi. Opportunities on top Korean teams. Đầu chọc vào con chỉnh mồ hôi luôn. Là đủ hiểu đấy. Tầm này là không cần phải dùng cái gói ẩm kia nữa, gói làm kia nữa đâu. Gói đấy vậy mẹ cho lên đầu. Vậy con đầu chạy ướt nhẹp anh ơi. Tầm này phải lấy cái túi chườm đá anh, lúc sốt đi. Dán mà em chán. Every expectation, even the coaches. And then the respect region wide. I mean, they've come knocking multiple opponents. Đêm nay anh canh còn dài.
And it's not so much, in my opinion, that they're standing on the shoulders of giants and building on what Pacific have done before. They look to be straight up leapfrogging. Giờ Sentinel làm sao lên được 6 đều thì How many times have we seen DRX and 7 Fanpage năm thì là tuyệt vời, nhưng mà 6 đều là được. 6 đều là chấp nhận được. 7 năm thì là hoàn hảo luôn. What ceiling? Wait, you guys couldn't win before? Why not? It's actually kind of easy. It's unbelievable. Double outlaw here for Gen G on the attack side, predicting the fact that Sen are going to be on an Farm ngọc cho Zekken à, yếu luôn. Maybe right. Đâu hiểu à. Right. Deep smoke dropped down here for Sentinels just to try and nhặt đi. hold on to control of that showers. Nhặt đi. Sợ nó sẽ đắp. But Belong have a question entirely here because again walking slowly up towards it. Reactions. Point for texture, just sit through the wall. Sassy barely survives. Tí đi luôn. Very lucky for Sassy there. Does Meteor have cái đó thì Paco Ayasha hơn anh, hay hơn anh. Phải luôn ạ. Genji nó nhai đầu Derek còn hỏi nữa. Thật. No damage on Zelsis. Marco map này luôn ấy. Tốt nhất là mấy cái thằng ở nhà thì đừng so sánh với mấy thằng đang đi. Thế thôi. Ôi. That's ridiculous. Anti-info and Sassy's leaving. Xong. How has that happened? That is ridiculous. I have to see a replay of that one later, and it's already just being sold. Lại là Sassy à? Và phát info của Sassy. Terrible concoction. Nó bẻ chưa ra hết hay sao ấy? Nó bẻ không hết, nó chỉ để ra garden thôi. Portion of territory. Meteor just seems so damn aware of it. He is. Hunts him down, sniffs him out. Brutal situation for Sen to be in. This site's so difficult to retake Lakia. Đừng block tao. There for a moment. Surely no chances though with the gun advantage for Gen G. They are just crossfired up. Out the wazoo, making sure that they can beam down anybody who tries to step past bắn that chắc mark. tay vãi lìn luôn á. Lúc nào nó sẵn sàng spray transfer luôn mà. Transfer luôn mà. Zekken will take the death to be able to, the kill, sure, to be able to get his ult online for the next round. But it's just all focus on round 12 here. And they're just playing with Sassy. Dude, I thought he was going to go for it. I really did. Đấy, Carol là đất cho thằng Sassy quay lại nhỉ. Carol là thế mà có ông Caster B nào đó sau khi TH với KC thua tuyên bố Fnatic và Nam hoặc Liquid đi thì ngon hơn, xong bị viewer chịu là phải thằng đẳng. Mọi chuyện đâu xem đấy bạn ơi. Mỗi người một ý kiến. Chứ địt mẹ mà nhìn mấy thằng ấy nó bắn, nhìn mấy thằng KC với Heretic nó bắn cho Navi, Liquid trong này Fnatic có được thở đâu. Nó bắn cho địt mẹ mày rút ống thở luôn mà. Biết điều gì giúp Sen end map này không? CC giờ đầu nặng lắm rồi, tay nặng lắm rồi. CC phải làm cái gì đấy. Lê là từ yêu thương hóa hận thù à. Cái gì đấy tôi chưa nghĩ ra anh em ạ. Nên là tôi đã biết nữa. All it takes is one misstep though, one opened up body, just trying to gather the information from Sentinels. They might just go down to it. Zekken again, jiggling, Meteor. Sentinel đang bắn for it indeed, and there it is. The first punish online, I mean, operates across the field. It's Carol just plucking tens. Không có smoke, không gì cả, địt mà đòi chạy qua TP. Oh my god. Nếu mà round này tức theo chó hay sao mà. Không anh, nó chó TP mà, nó muốn đi sang TP. Nó muốn đi TP. Anh, set đồ hay này. Đây rồi. Ô, mày Sassy là 3. Zekken Quanti, Manchin Quanti. Giải tỏa ơn công anh. Very narrowly. Nade rebounds, but not enough to stop this one, and Zekken still has the rocket showstopper available. Pit. Now going to be dropped down here with the rocket to clear through and out over the top. It's lifeless. Ôi đây rồi, đẹp, có đẹp nữa. Má, hãy chọn ra đúng luôn. Ô, mẹ đúng là mẹ bay. Làm gì cũng đúng nhờ. Rồi. Nó cũng đoán rồi anh, nó cũng đoán rồi anh. Ao trình rồi đấy, đi bên kia trốn kỹ lắm rồi cơ, thằng kia trốn thẳng ra ngoài bi luôn cơ chứ không phải trốn xong. Bỏ luôn ulti rồi đấy, xác định là bỏ luôn ulti rồi đấy. Nó bắn xong nó chạy vào ulti đấy, nhưng ôi đi mẹ mày. À là gà bắn lỗi á.
Hai này. Phát đấy đúng, phát đấy phải vỗ tay. Đi cái phát đấy là đối thủ phải vỗ tay luôn. Anti phát đấy đi trái phải trước mặt đâu có nó bắn đúng chỗ mình chết luôn. Này, tao thua phục. Phát đấy phải vỗ tay chứ còn gì nữa. Mẹ đúng là game sense. Sense cũng mấy thằng bay. Uno de los motivos y las razones por los que estamos hoy aquí es gracias a ellos, así que os voy a pedir un fuerte aplauso para darles la bienvenida y las gracias obviamente por este pedazo de evento. Không, quả đấy game sense của pro ấy thì nó sẽ trốn luôn ấy, trốn hẳn ấy, là nó sẽ trốn luôn để không bị gọi là Ray nó spam ulti vào ulti. Nhưng mà quả đấy mẹ second nó ao trình, nó bắn mẹ đúng ra cái chỗ mà khó để giết được. Quả đấy mẹ second hay ao trình hầu hết luôn nha. 90% những player pro player người ta cũng sẽ chọn phương án đó, nghĩa là không ở lại cho ulti, bỏ ulti luôn để giữ mạng, để clutch 2v2 sẵn sàng bỏ luôn ulti. Nhưng mà thằng Tekken nó làm quá ao trình luôn, đánh lô luôn á. Of course, you're on the competitive side. What do you think about this gorgeous event here in Madrid? Oh my God, we are so happy to be here. We've been dreaming about coming to Spain for a very long time. This is our first time here. You all have been incredible hosts. Thank you so much for embracing VCT. We love you. This is just the first event of the season. There's a lot of VCT to come in 2024. We're gonna jump straight into stage 1, and we're so happy to be here. So thank you all again. Nos da las gracias por estar aquí, por ser tan acogedores. Esto para los que no habéis hecho el workbook. Pero la verdad que lo estáis haciendo genial. Obviamente todavía nos queda todo el stage y todo lo que queda por llegar en 2024. Recordad, cuanto más ruido hagáis, más conscientes serán de lo que necesitamos estos eventos en España. Pero obviamente esto no ha terminado, así que seguimos con el partido. Công nhận là không xem mấy trận như này thì ổn thật. Chung kết mà anh em, team châu Á và team Bắc Mỹ. And I know that Sentinels have changed up a lot since the last time they played Bind against Heretics with this composition. Thắng lúc là beautiful luôn này xe này. Thắng lúc là beautiful luôn này. Anh nghĩ là nếu mà Sentinel thắng map này là 3-1 á. Are they prepped against what GENG are going to bring out here? This is a must-win map for them. Lakia feeling the heat now and the pressure from that one. Bundle of util be going to be used. Trailblazer holding his ground just for a moment, baits out the shots, but does get the info that he was after. Trông nhặt đồ ghê vậy luôn. Taking the ult up there when I think he was aiming to pick up Wingman. He'll be happy with both. 4 thằng ở B đang đợi. Thường thì có Cypher thì chúng ta sẽ bắn retake đúng không ạ? Thường có Cypher chúng ta sẽ bắn retake và side đúng không ạ? Nhiều thông tin quá, Meteor nhiều thông tin quá, chat vẫn còn, camera vẫn còn, nhiều thông tin quá. Quả lòng luôn. Mất chat rồi kìa. And stay on B. 30 seconds. Chạy nhanh lên. Mình chạy lên nào. Nhanh lên trước khi chúng nó rotate về ạ. Người kia đánh lô luôn rồi. Không, đúng, cái này làm đúng mà. Cypher có Sentinel phải bắn một mình chứ. Có Chamber cũng thế thôi. Đây không phải đánh lô mà đây là tactic rồi. Rồi. Meteor có làm gì được không đây? Body of Wingman, orbs picked and placed back up. Chờ. Từ từ nhá, Zellshit có lửa. Zellshit ra ngoài. Còn lòng Cypher luôn. Nade flushing him into the back of the side. He is down and low, but hopefully a heal online potentially there. Still need to hold down onto this ground here for Sentinels in through lamps and GENG. They are methodical. Zellshit vẫn còn lửa nhá, sắp xong rồi này, sắp hết giờ rồi này. Retake situations, it all comes down to the minutia. These tiny little details flooding now. Front of the site, shots found. Zellshit ném lửa ở đây rồi. John QT xong. Zellshit ném lửa lỗi, Zellshit ném lửa lỗi. Đâu? Zellshit ném lửa lỗi. Lửa nó vẫn gỡ được bên trái sao anh ơi? Em thề luôn đấy, anh nhìn đâu? Anh nhìn đâu? Ôi. You're kidding me. Anh biết không tổ chức mấy giải Valorant buổi tối như trước nữa. Chưa em ơi. Bắt đầu từ tháng sau nhé.
Ổn đó. Tình huống này thua khó hơn thắng á. Ê, nhìn quả bom mình điều chỉnh được trái phải mà đúng không ta? Đúng không, Men Brimstone? Đúng rồi, có nghĩa là nó sẽ vẫn là cái line up đấy, nhưng mà nếu mà anh nhìn vào quả bom, nhìn quả bom ấy, thấy nó lệch qua trái thì cứ tâm qua trái tí thôi. Cái quả lửa của thằng Brimstone nó to một cách vãi lồn ấy, bắn ném trượt khó hơn ném trúng với anh. Trúng khó hơn. Anh nhỉ? Ném trượt khó hơn ném trúng. Đúng rồi. Rồi câu tham cho thế rồi. Round into it, GENG obviously favoured. He's got the spike and he's in their spawn. It's a weird one. Em nghĩ do Winman đặt spike lỗi hay không? Spike cỡ nào đi nữa không thể nào mà chuẩn được đâu, nhưng mà Men Brimstone ấy là biết mà, là chỉ cần nhìn cái bom trên map thôi là mình sẽ biết là mình nên bắn ở đâu rồi. Quả đấy chắc không chịu nhìn map hay sao á. Round này thua khó vãi lồn à. Chịu. Flash, stun, lửa, tất cả mọi thứ. Đẹp như trong tranh rồi. Shouldn't be any opportunities for him to win it out. It'd have to be a bundle of mishaps and mistakes here from GENG to really topple this one. So these are just the consequences of GENG winning a beautiful pistol round here. They get themselves up to 8. And Lucky is going to take the defuse. He's now only 2 away from getting Seekers online. They know that Karen's saved the judge into this as well, so might anticipate him being positioned over to Hookah for the next. Map 3 này chúng nó không chơi extra. Để mà so Brim với lại Acha thì rõ ràng là map này là Brim hơn rồi. Tại vì Acha cái map này nó rộng quá, cái hút của nó bây giờ không còn tác dụng nhiều nữa, nhất là khi mà cái hút nó bị delay ấy. Hút nó còn bị delay tầm 1 giây, cho nên là không có tác dụng chống rớt nhiều. Thế nên là chơi Brim thay Acha là hợp lý. Mà còn nếu mà so Viper với lại Acha thì rõ ràng là map này là Viper hơn Acha rồi. Luôn GENG mà vô địch không thua trận nào thì thôi luôn đấy. Đi thẳng một mặt luôn à. Đúng, nó có thua trận nào đâu. Tôi kích off luôn rồi. Clearly aware that Munchkin likes to play that aggressively. I think this side is where we've seen weaknesses from Munchkin before, but he also loves to take fights so much that if he's on fire, thua Favorite trận đầu tiên. And he was in their last match. Anh biết thấy Agent mới có làm người ta smoke mới không? Xong là được á, được á. Thua đúng Favorite một lần thôi. Xong rồi là nó làm meta gọi là những team nào mà muốn lấy controller để đi cùng đổi mạng với Duelist. Đấy là chơi con đấy được luôn. Rồi xong. Mẹ. May quá. Adjustment in the end, but Tens does return that fire. Now a flash blinded. Texture still only for a moment. Sen's line a nade. Now there's 45 seconds here for Sen. Collect yourself and cool down. Senses enough for potential pivot. Còn một Lakia có súng. Rồi. What is that? Pulling away. Trip's still not dealt with. Lighting these players up. Yet John QT is right there again. That was only Zelsis. What is the call to be made? Bonus round for GENG finally. Full committal, but they're going to be walking again into Munchkin. Never losing his kẹp thế này thì chỉ có điều thần kỳ thôi. Chịu. Kẹp như này thì chỉ cái điều thần kỳ mới cứu được. Thua cái đâu được. Đi luôn. GENG are so far ahead of it. Sen think that they've got the timing to be able to go through the teleport like that. Con chó đéo nhìn thấy chắp à? Not just over towards B, but already set for crossfire with Munchkin. And beautiful little bait play there. Munchkin letting himself be seen first and dragging them into Meteor's crossfire. When you watch GENG on defense, you would call it over-rotating if it wasn't winning so often. Thề luôn anh em, Vizzy bắn map này nó hợp lý vãi lồn luôn á. Đúng là mấy thằng Hàn Quốc khoa học. Vãi luôn. Hay.
What a time to come alive here for Sentinels. Much needed, much anticipated now. Texture trying to dodge and juke that timing here. Entertainment onto left here. Biết Texture. Them, chasing them down. Mãi lộn chạy ra đường kìa. Sassy wants even more. Offloading the Seekers. Why not a winnable spot, a winnable position? Caron all alerted to the presence, but he picks up the rifle almost with the pre-fire. Still 2 versus 4. Hay này. Has to get planted here, so Sentinels will at least earn that. Không bạn, chắp chó nó đi ngang qua, bạn nhìn chắp chó đi ngang qua cái chắp rồi mà, những cái chuyện. Really unusual post-plant position. Chó không nhìn thấy. Với cả đi vào gần là nghe tiếng rồi mà. Phải nghe thấy chứ. Nghe thấy cũng phải nhìn thấy chứ. Phải lộn. Dẻo chưa? 4 viên. Đồng hốt. Cho nó 2 cái, giờ sao nó quán ti rồi. Sassy và Tensi mở đầu. What a timing for it too. Definitely felt like GENG was running away with this game. And this is a must-win map for Sen. This is where they felt the most favored. This was their pick of all of the maps they could have gone to. And as the desk was mentioning earlier, they're kind of playing for the 3-1. Để anh xem quân này. Need to get to Icebox. Để anh xem mà. Mai chắc anh ngủ. Ngủ vãi lộn ngủ mà xem. On fire here on Blind. Hỏi Vít này bao giờ đi ăn trưa này? Bro. Kỳ ấy, anh kỳ ăn chưa ấy. Got himself onto a really nice forward angle. Spotting out this operator is going to be key and essential here for Sentinels, but they don't have anything concrete to clear it out. Sao? Vizzy just clears it. Jump spot from second was really out wide. Không sao. That space. Anh kỹ lắm mà. Nó còn nguyên cái thông tin ở B luôn. Showers even got the cam set up. Munchkin willing to hold it down. Yeah, and they've actually not really heard much on either side. Sao? Caron là chạy về B nhỉ? Ngắm thẳng một đường ở B rồi. Cúc cạ shot có, đấy đúng rồi. A đẹp hơn, A nhiều mà. Eager to take the fight there with a boombot just right behind him. He knows the right position here of Munchkin. Karen's back immediately over towards A, so there's still 3 players defending this. Không vào được đâu nhá. Seconds roughly left here. Mosh pit sent flying over the top now. Trying to take the space. It's only 10 and he's left alone to his own devices. Còn cháp luôn. The rest of his team here with only 25 seconds. That's a spike drop down on top of it. It needs to be heroics and it needs to be masterful play at that. Munchkin almost going down to the stray central, but it matters not. Overwhelming aggression from GENG. Full lockdown in approach and play. Ôi địt con mẹ mày đùa. Không vào được, không nhảy chạy vào luôn. Rướng quá. The crossfire way too much for Sen to deal with. And not just that, GENG fighting close. Not trying to hold into cái này là nhiều team cũng gặp phải lắm anh em, không phải là riêng những cái top team như Sentinel đâu. Cái việc mà kiểu như là biết là team địch nó trả đồ nó đông ở đây nhưng mà nhảy vào lại còn nhìn tường cơ, nhảy vào lại còn nhìn vẫn ráng ấy. Chứ đéo phải là nhìn được trước mặt cơ. They picked that apart and fought aggressively. There's a really interesting quote from HSK actually during another interview where he said that GENG tries to make the plays that other teams would hesitate to make. That's a very conscious thing that they've come into this year trying to do. Anh đang định nói vậy luôn á Tuấn ơi. Đây là một ví dụ chuẩn ấy. Kiểu như nó đang bị theo cái nhịp ấy, bị cuốn theo cái nhịp, tụi nó không có về được. Là đã xác định đã đi là phải đi luôn, kiểu vậy. Ráng đi. Tay phải không thấy rồi. Giết đông không thôi. Found an advantage, but it's about converting it now into a round win. And they've got an inkling that there's a ton of players here stacking the site, but they're not fast enough to pull the trigger and go for the rotate through the teleport, which would have been a play to open up the A site for a free plant. Sao không ảnh thằng mờ lại advantage, and now GENG with the players stacked looking to re-explore. Man, look at this call to contact re-clear. Are they going to be ready with the rifle play? It needs to be Sentinels. Clean sweep there, out towards it, forcing GENG out into the open. That slight pause keeps them alive for now. And it was really necessary, Josh. I mean, you end up losing that one. GENG up to 11. The economy just been dwindling. Sentinels getting rocked left, right, and center. But what is this? The timing. Yeah.
Đen. Lá. Làm gì được bây giờ anh? Đen thôi. Seiji bắn quả hay nè. Seiji giết một lúc trước rồi luôn. Crowd here behind Sentinels, willing them forward. Cái đấy là hội viên bạn ạ. Not easy rounds that Sentinels are winning. They're not at all. Again, Genji had 5 players B. That's fast though. Second. Hay quá, bạn yếu Lakia không tự heal được. À, mày chơi con Clove là tự heal được rồi. Thôi. Munkin làm đâu vậy? Định ăn trộm một mạng anh ơi. Mất tí play à? Munchkin's been playing a superb game, but that's the kind of stuff that was happening in Pacific, and Sen have taken full advantage. There's 3 players very close to key ultimates as well. Thôi bù nốt từ mai làm gì còn watch party đâu nữa mà xem đâu. Phải đến tận split 1 mới có. Split 1 bắn ban ngày chắc cũng không đông người xem được. Ông vào đây nó định đi theo chó nó giết một đấy, tại vì vẫn còn smoke mà. Con chó chỉ cần nhìn thấy không có ai smoke nó ra spam một đường ấy, đôi khi là đẹp á. Đôi khi phần đấy đẹp á. Spotted and broken. Not be pulling any of the Genji players away. It looks like positioning is being shifted. No. Still a reclay of texture. He's happy to hold this close. Thằng anti nó giết một anti chết con mẹ luôn đấy. Thằng nó mới giết một anti là hết. Noise pressure on either side. TP rotation is now called with 20 seconds left. Guess what? What about gone now? What about Karon's ult? Karon's ult, yeah, it's not really going to be handled here at all, and that's going to be sending it out with Wingman. Ôi, ulti lỗi kìa. Không, đoán anh ơi, nó đoán anh ơi, không, nó đoán á. Nó đoán không đặt bom default á. Nhưng mà thằng Texture nó binh mà. Đúng rồi, cái Texture nó binh. Nghe được mà. Chốn Kitty có anti mà. Chốn Kitty có lao không? À, Yasuo có lao không? It's the first tap, but he's waiting for the second point. Karon's fast onto him. Karon's fast onto him. Already approaching and expecting that position, and he just has to let it rip anyway before anybody even taps Genji. Ôi hay này. Ôi. Sentinels shut it down. How? Karon sợ ạ, Karon sợ ạ. Ừ, tự nhiên vào đấy Karon không ra giết luôn ạ. Nhưng mà tên giết vào đấy thì giết được 2 thằng đấy là cũng thắng rồi. Không, nhưng mà Chelsea cũng kịp thằng này cũng hên cơ. Ấn mãi không ấn thằng kia nó không pick cơ. There was all the chance in the world that round was going towards Genji. Tens with 2 gorgeous kills towards the end. Off the back of the Ban Dizzy. ngày em coi được ạ, được luôn. Split 1 là mùng 7 tháng 4 nha anh em. Their first of this map. Frankly, it might be the first in the match that you've seen. I'm not sure whether they threw one in on Breeze. Certainly a rarity. You don't see them often. Lấy nước, lấy nước. Cool down in the play here because this is Sentinels actually making a very decent go of it. Yes, they won here and there, a couple of half buy rounds. TZ bắn quả cú ấy. Full on gunplay occurring. Remember though that this should be phát đấy nhá, phát đấy thật ra Karon cũng không sai đâu. Tại phát đấy Karon không cần pick. Phát đấy Karon làm cũng không sai. Trong đấy có 2 trường hợp, một Karon giết nó, hai là Karon kê. Nhá thôi, thì câu giờ ấy. Thằng Ray kê ten Z, thằng Cypher gỡ, Karon kê thằng Green, nó cũng không sai đâu. Tham còn mà. Nó vẫn là một quyết định đúng á, Tham vẫn còn nhiều luôn á, nó vẫn là một quyết định đúng á. Nhưng cái điểm mấu chốt thay đổi ấy là ten Z giết được, ten Z là Sentinel êm tay thắng. 1v1 và 2 tình huống 1v1, Sentinel thắng cả 2 thì làm gì có lý do gì để mà Sentinel thua ra đấy đúng không? Phát đấy không phải là sai của Karon đâu. Phát đấy là nó là một đó là một lối chơi, nó gọi là gì nhỉ? Nếu mà biết để cầm là biết nó cầm thì không nói. Nhưng mà phát đấy là mình nghĩ là đấy là lối chơi an toàn mà. Ngoài ở đấy mà Karon chết thì mới mình giết được tên chết thì làm khó đồng đội. Now eager for this orb, looking to run away. Nhảy. The ultimate. Bay đầu, nhảy. Địt mẹ. Nhảy không tiếng, nhảy không tiếng. Nhảy không tiếng. Really fester and wonder about what went wrong there. Now it is explosive second through and out to the elbow position. Spraying down texture. Phải luôn, em thề luôn nhá, em mà là thằng Ziken em xòe em sấy như thế nhá. Nó đóng cho em phải 4-5 viên sấy vào đầu luôn ý. Em thề luôn, em mà ngồi xòe sấy như thế nhá, là địch nó bắn cho em 1 2 3 4 5 một đếm tục 5 viên sấy vào đầu em luôn. And those ults that were close to being able to be put online a couple of rounds ago. Where Zel's orbital strike made all the difference. Now look at them. Huge tools available. Anh em công nhận không? Tôi mà trong trường hợp thằng Zeken tôi đừng ngồi đấy mà tôi sấy nhá. Là đạn nó liên tục vài đầu tôi luôn.
Mẹ mày vãi lồn luôn. Anh em biết con Irelia nó tung skill rồi đúng không? Nó ném từng cái đít mẹ mày viên đạn vào đầu luôn. Có anti của TNZ, có anti của CC, quá đẹp để thua một round này đúng không? Quá đẹp để thua một round này. GENG thua round này. Có nhầm tí, khổ quá. Tưởng anh trốn. Đây rồi, dính. Quay đẹp chưa? Ôi, đây rồi. My hero second. Đi mẹ mày cố lên, bao giờ thôi. Mày tín chưa? Đúng lý nó phải thế này chứ. Nó phải bay bổng, đi mẹ mày múa may như này chứ. Đừng ai chết nha, Meta quán tí ấy, đừng ai chết nha. They're still getting it down now, and Genji are taking elbow control in the meantime. Might work against them because it has cut off these angles, and the core mate to contact works out beautifully. Thrash through with the flash as well. On top of it, it comes down to how can he work his skills out second. As the rank of the beast that is his rifle. Đi mẹ mày. Endgame rồi. Second. King luôn đi, chứ đéo phải Ken nữa. Mẹ Dulit đáng tiền mất gạo. Dulit đi mẹ mày. Bao tiền cũng mua luôn. Tôi mà điều hành một tổ chức esports ngày bao tiền tôi mua hết. Bao tiền tôi cũng mua. Đằng sau có cái anti. Mua thằng này hoặc là Yokemo nhỉ? Bao tiền tôi mua. Chứ không phải là ôi. Ông anh đừng có nói thế, đi mẹ mày đủ thôi. nó hiểu đấy. Lại là kia. Đấy. Thằng giống tôi đấy anh em. Thằng này giống em mày, làm cái con đạn bay vào đầu rồi. Nhưng mà second vừa giết đúng không? Ừ. Thôi second tầm mày thì bắn cái gì chết rồi. Bây giờ em bảo bây giờ cho nó bay 2 cái sát trổ lên trời xong nó sấy phát tầm. Cái quả ulti chết Minh Kinh là it's your day rồi. Vào thế em với bay hai thôi, bay thôi. Nghe cháu rồi. Thì đấy mình bảo mà Steam 1 nó bắn cho hiểu luôn đấy. Đẹp luôn. Đây rồi. Ray mở anti ra Cypher đéo dám mẹ. Mẹ mày. Ray sinh yêu của mẹ đâu rồi? Đây rồi. 12 người. Không chốc đâu nhá, đừng chốc nhá. Luôn cục diện trận đấu mà thay đổi từ rau kia luôn. Tầm này không thua được nữa. Famantide. 4 cái nữa điểm nữa. Tầm này được một ngọc. Ra sau này thêm 2 ngọc. Ra sau Munchkin có anti, đôi khi nó anti shot để xem Sentinel có làm gì cao cờ nhanh không. Là một sinh con tôi chưa bao giờ nghi ngờ năm anh ấy. Không, nhưng mà đội hình của Sentinel là như thế mà, đội hình của Sentinel mà khi mà nó có đủ người nhá, đủ 5 người nhá, nó phi vào thì đúng là đéo có gì cản được luôn á. Mà mấy cái con của nó nhá, anti còn nhanh cơ, như kiểu Gecko anti liên tục này, xong rồi Sky anti liên tục này. Rồi double flash nữa. Xong rồi sau khi hết anti của nó rồi, nó còn raise anti nữa này. Nói chung là đội hình của Sentinel mình bảo là full công. Đầu tư hết tiền vũ khí nhưng mà đéo mua giáp, đéo cần thủ. Sentinel bắn Breeze Icebox. But Bren, what I'm saying here is, yes, it's been 5 in a row for Sentinels, but crucial rounds nó kết thúc trong 4 map. Đúng rồi, đến map 5 thì 60% hoặc 70% thắng là dành cho GENG. Đến map 5 thì em nghĩ là TNZ sẽ phát ra con bài KO và con đấy thì em không vui lắm. Nên em nghĩ là 4 map là một sự lựa chọn hợp lý. Rồi đấy. Bây giờ là 3-1 hoặc là 2-3. Even guns on Genji's side. Sentinels running out of those ultimates. I think you are right. I mean, you're right on the money in terms of just talking about the game plan for GENG. It hasn't really been going amiss. They've just been getting ran over, steamrolled almost by just that sheer ult economy that's just been churning, generating constantly for Sentinels, but it has run out. And GENG have to put a stop to it here if they want to stop Sentinels on their map pick. Nếu mà hai đội cùng dùng tham áo thì đội nào dùng trước thì tham áo trước, đội nào dùng sau thì tham áo sau. Nhưng mà hai tham áo diễn ra liên tục. And unless Meteor's able to pull off some magic, because he's going to be vastly outnumbered. Let's see it. Seekers are going to be online. Sexy chắc có anti rồi kìa. What have you got up your sleeve, Meteor?
team needs some magic. Sao stream của mình bị chậm đấy nhỉ? He needed it now. He's backing away. It's just that aggressive cam. 34. Cảm ơn dấu tên nha. Ôi đừng nói thế bạn ơi. Nói cầm bằng tuổi đấy thì mẹ mày thằng đo 17 tuổi nó còn đang bắn playoff bây giờ kìa bạn ơi. Đừng nói thế. Tens, Zekken ready to punish the players that might come through the teleport, using Sassy as bait. And now they walk forward, get Seekers online. Texture. Close up onto the angle. Dog broken. Boombot as the first layer of contact. Munchkin here. pushing out through sand. Here's Munchkin, and he's been doing this at least Munchkin. in the qualifiers. It could be a punishable element. They have to be aware of it. Gaps in Bọn này cũng đề phòng mà, bọn này cũng đề phòng mà bỏ hết B rồi. Cái con mày góc này mà không check nhá. Ít con ở góc này mà chúng nó vào đây mày quá. Giờ không có team của Sky mà. Sky chuẩn bị đặt bẩn thì đấy. Ba con chạy về B thì có đi A không nhỉ? Ôi, một tất B luôn rồi. Thì đấy. Ba con sứa mà chạy về B thì có đi A không nhỉ? Mình nó sẽ không ngờ là 4 đâu. Straight into the more. Rồi. They're not expecting it. Genji players holding their ground, rooted and snared into place, but they're willing to just fight tooth and nail. Lakya vẫn sống nhỉ? Mollies at the feet. Nobody can advance. Nobody can step over the line. There's gonna have to be those shots. Hay. Firepower. But again, is it enough? Trời ơi, mẹ mà tiêu bắn thế thì đang thắng đâu này mà. Ôi, đẹp như thế rồi kìa. Đùa. Đổi về thành 3-1 trong thua. Ôi. Thì thằng con đang nhà đánh Lotto rồi. Nhưng mà pha này sao Lakya vẫn sống? When we were fairly quiet the whole way over towards B and had made noise throughout showers, how did they get the read? Ông bạn, khi mà Sen nó có mid hết rồi, nó dùng hết đồ rồi thì cũng bảo nó quay lại cũng khó lắm bạn. Tại vì ấy, nó ném lửa ở Brim trước này, xong rồi nó smoke trong các kiểu ấy, xong rồi mới dùng anti ấy. Mấy ông bảo để nó quay đầu lại cũng hơi khó, nó hơi mông lung. Quay về A không có đồ, không có smoke, không có gì cả, không làm được. Quả đấy cũng đâu có thông tin gì ra đâu. Đúng rồi. Nói chung là mình nhìn bản đồ thì dễ thế thôi chứ còn đâu có ai biết được gì đâu. Kể cả nó có 3 thằng đúng không? Nhưng ba con sứa là nhìn được mà. 3 con sứa là biết được vị trí của 3 thằng ở đâu mà. Nhưng đâu có biết được 4 đâu. Đấy là Sứa đi long hình như là sai sao ấy, tại vì đứng ở gần long quá ấy. Nên là con sứa nó chả biết đâu, nó đi vòng luôn thế nào ấy. Kiểu Lakya đứng trên cửa sổ ấy, con sứa nó đi đường đấy ấy. Con sứa đấy đần lắm. Đần dữ luôn. Hồi xưa con sứa nó còn mày đi mày leo lên thùng rồi mày mắc kẹt cơ. Thua chỉ là thua cái quả 3-1 để hơi phí thôi. Meteor bắn kinh quá. Cả game này mình không để ý Meteor đâu. Nhưng mà tự dưng bây giờ mình để ý nó 21 mạng rồi à? Seichi 21 rồi kìa. Tích chờ 10 kìa. Bảo mà Seichi nó phải có cái gì đấy tác động lên cho nó tỉnh. Ui hay thế. Hay này. Bên phải kia. Tên chết. Xong. Mệt rồi. Getting away with murder. It just flips in an instant. Việc ban đêm 20k mua thuốc nhỏ mắt. Ui, tên con đang cảm thấy mệt mỏi rồi đấy. Dẫn 12-10 tưởng là thắng rồi cơ. Tinh thần đang lên ngút trời luôn ấy. Thắng lên 12-10 là thấy tinh thần lên hẳn luôn rồi đấy. Tự nhiên mẹ mày làm gì có ai đi đẩy nhà vệ sinh một mình đâu hả? Anh địt mẹ tên ơi. 12-11 đéo ai đi đẩy một mình. Đéo nhìn cam trên đầu đâu mà, đéo ai nhìn thấy cam trên đầu luôn. Bây giờ em có thoải mái đâu anh. Em là bi quan từ đầu rồi. Alo. Chịu. Xong, rồi cờ 2-0. Nhắc. Nhìn mới nhớ nhá. Cái kích off tụi Genji cũng mày đội mồ sống dậy map này nè.
Ôi sầu quá. Mất bài luôn anh em nhớ không? Marco làm quả mẹ Gecko flash mù rồi mà bắn trượt xong từ ra đấy luôn thì mẹ Genji comeback xong thắng mẹ luôn. Thắng luôn. Trust the read. Something that a lot of the coaches have been talking about. I mean, defending champs, Potter and EG talk about that all the time. Trust in your gut, and I feel like no team embodies it. Có anh em nào đang đói bụng chưa nhờ? 20 anh em. Committal to the calls that are being made here, but the sides are swapped around now. Opening a round of OT. Meteor. Ui. Go with this one here. Cam. Flick đi trúng luôn. Already through the choke point. Still, they deal with him. Này này. Pesky intruder out towards quay ra hưu cho nó, it's going to be essential. What does it call now for GENG? Biết 3 rồi, 3 sau rồi luôn rồi. Plan for backside here and taking control of the defense spawn seems like a good idea. Má tôi cũng đang đói rồi đây. Em thì với anh bé đến lớn sau khi anh nghe anh nói câu đấy không biết thức đi đâu. They're slowing down and they're kind of trapped. Waiting for Munchkin. Yes, but what is Munchkin really gonna do? Đang chờ Munchkin lấy info à? Không, chờ Munchkin cây động anh ơi. Thành bại tại tên set. Ôi anh ơi, anh chuộc lỗi đi anh. Hay quá. Anh này bật ADS bắn toàn mặt đéo hiểu. Anh này bật ADS bắn đéo bồi trượt. It's weird though because they don't know where GENG are. They could be all the way up heaven, all sorts of spots. Có mẹ trông cái này ghê nhở. Hay quá. Phải luôn, vẫn là racing yêu của mẹ à. Đấy rồi. Đẹp. Đấy rồi. Anh biết không có những thằng ngu sẽ để mắt ta sáng một lần sau đó team nó là cái hợp đồng 10 năm với nó. Nào. Would find teams making a mistake, going and re-exploring A for information. But Sen was so happy on B. Just one watching spawn, one watching B long. Ai côn quả đấy hay à? Very good patience. Quắc là chiếm lại luôn mà. To get themselves up to yet another. Có smoke lên chiếm thích nhờ. They've got to start closing these though. It's integral. Phải luôn, map pick thì pick các bạn. Pick thì pick, nhưng mà kể cả là map pick không nghĩa là bạn khỏe hơn người ta. Map pick thì bạn chỉ có tầm 55%, 60% thôi, chứ còn đến đây 10 thằng biết chơi mà. Bạn nghĩ là mình đội này tập map này thì đội kia không tập hả? Nó tập như nhau hết mà. Đây rồi, Munchkin kẹt. Ôi vai càng lồn là anh ten. How are you doing something like that, Munchkin? The two best players arguably on Ôi đi Sentinels. con mẹ mày cứ phải ra giữa đường ném đồ mới được cơ. Finds that timing before the utilities used perfectly. Trời, mong chờ sai lầm của mày. They want to fight over the spike. They're not content with just playing the numbers advantage. He is willing to join them, but he has cut off that angle here with the Trailblazer not broken down. Is he actually going to be stunned up? Hay nè. Có thông tin Aclio rồi, có thông tin Aclio rồi. Bom luôn rồi. Có thông tin Aclio rồi. Đúng rồi. Sâu mốc sâu. All three players are there, and this is a race that Sen have won. Rare for them to be able to beat the defensive rotates, but a rare mistake as well from GENG. They held the plant down. Nè, đi con mẹ bắn không, bắn trước, nó bắn trước, nghe tiếng bắn trước đấy. Hay. Nhưng một cái quá tin luôn. Stick luôn ấy. Hay. Hay nào. Hay rồi. Đấy, mày chỉ chờ Genji sai lầm thôi. 3 5. Mày nhìn bóng mẹ cho bom để đéo hiểu. CC hay, CC giết, CC đi mà lấy thông tin hay. Thua được đâu đấy luôn. Wow. Rồi xong diễn biến của những trận đấu BO5 thay đổi từ đây luôn. Không Genji. Mày đội tuyển tôi yêu. Không giờ phát đấy anh cũng nghĩ là mày nó smoke lại cái đoạn gần Hooka đấy là sai không? Sai mà. Smoke xong nhá. Anh bảo sai lầm mà. Smoke đéo có một tí thông tin gì luôn, trong khi có lợi thế về 5v3 có hết luôn. Quả đấy không cần phải mày giữ với bom luôn ấy, anh vừa nói luôn mày chỉ cần mắc sai lầm thôi. Smoke mày quả đấy smoke xấu quá, chó không phá được. Nghe đồn VBN Genji trừ 1,5 mà. Sao rồi Huy? Alo Huy ơi. Are you okay?
Vừa chứng giải đánh lô tốt. Bảo sao nó thở ở câu thua được round đấy luôn hả? Đi nhặt hề luôn mấy trận chung kết. Người thắng là người không bet. Cười vãi luôn. Im luôn mà. Tắt mic rồi, tắt mic rồi. Thôi lấy đồ ăn ra đi mày. Thì bạn phải đi kiếm gì ăn mới được. Kiếm gì ăn đi thì mấy trận này. Anh em ơi, map này còn 2 map nữa cơ anh em ơi, nên là kiếm gì ăn đi nhá. Về một rưỡi anh em ơi. đi. Nhưng mà đừng bỏ tab nha. Nhớ để cho tôi một tab. Cảm ơn anh em. Red Bull gives you wings. Listen up, says my teacher. In front of the class, he says if you're not a believer, is that's on you. Better shape up and pay your dues. Off with you, is that's on you. I'll be on a flight soon till the end. I sing you. Gotta know all this propaganda. How do you do? Better get away my own medicine for you. Never gonna make them think I'll stand there. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't know I lose. Don't mind if I do. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't know I lose. Don't mind if I do. Free as the wind and as strong as a piece of amber. Give me a breath like the fire you'll soon remember. Ooh. I'll be on a flight soon till the end. I'm singing. Ooh. Gotta know all this propaganda. How do you do? For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't know I lose. Don't mind if I do. For all the things that I've said, pushing me closer to the edge. And I don't know I lose. Don't mind if I do. Má mà trông chúng nó bắn giải nghiện ác. Ô em Long một đống hết này em Long. Map sau là Ascent gì mà. Ở đâu? Mình quên rồi. Well, folks, we got ourselves a game. 1-1 tied up, and there you can see the Vibe Merchant himself clocking in for a hard day's work. Map sau là Ascent Speed. In overtime, took some heroics 100%, but goodness gracious, the Ôi GENG Long ơi, anh thấy donate rồi. Nhưng mà anh không đọc lại được cái
What a Lời game nhắn we em ạ. were just treated to. Cái đọc donate incredible cũng in bị the first lỗi. half. It seemed like all 5 of their players were stepping up and having moments. Lakio winning clutches. But once we got into that second half, Sentinels execs with this double flash comp were incredible, Mike. Yeah, their ability to really slow down the tempo. And I mean, Josh kept talking about the rotations and stuff being absolutely key for GENG. But what was crazy was Sentinels continued to slow things down. And that's those sort of rounds where you're looking at it and you're thinking, yeah, GENG have got the reads. They're going to have people in the right place at the right time. Yeah. Sentinels were the ones to actually dictate that. And they came out on top. That string of rounds was absolutely insane. Oh, it most definitely was. But let's not forget, though, that there were some brilliant calls. That actually takes us to our HyperX Reflex moment of the day. A little bit of a different one this time around. Mimi, why don't you go ahead and walk us through it? Yeah, so this round, I think the real reflex of it is just showing how good the timings on utility is for Sentinels. Zekken using one satchel to get over that molly, and then waiting for the second one. But right as that happens, you see that Sky Flash Dizzy combo coming in from long and from short, perfectly catches that player in hookah, and blinds everyone on site as well. So these traders from Sentinels can swing out together and win this round. Their synergy on those are incredible, and it really relies on these two guys on your screen, Mike. Absolutely does. I mean, Zekken, we keep talking about how he's so explosive. I mean, no questions about it now. The most explosive player in terms of impact, in terms of what you see him doing on screen. And I think so far, it's 51% overall round win rate for Sentinels. It's 70% when Zekken gets the first blood. He's dropping, literally, there's a 1 in 4 chance of him getting a multi-kill. He has over 80 multi-kills already at this event, topping the charts. It's just insane to watch. And I love watching him and Tense play together. No matter the agent, that duo's synergy is absolutely on point in the server. But you know who I got to give some love to here? I got to give love to my ball brother over there, Sassy. My guy's holding it down. This dude seriously has been impressive, Mike. And this is a question mark coming into this. How is Sassy going to be? How is he going to perform? And I think in this one, he proved exactly why you want this world champion on your squad. Sure, and we said this earlier, top of the show, Sassy maybe not numerically, has had a couple of rough performances, you got to say it, right? Sure. Yeah, bottom of the scoreboard. You'll be the first one to tell you. Yeah, you're lacking the value from utility, but particularly with this composition, like you've just noted there, having that second layer, particularly for some of these slow mid rounds, has been absolutely crucial. And Sassy, in my eyes, this has probably been one of his best maps so far. And exactly what he was saying. We're already into the agent select for Ascent, and this is a map where I think we really go back to what we've prided both these teams on, their excellent fundamentals. They're both going to be playing the default comp, but I think we have to put some extra pressure on this map, because for Sentinels, in my mind, this is a must-win. If they lose this map, they'll need to go to Icebox, where they are absolutely not favored, where they haven't had time to prep. They really need to take home Ascent. Yeah, absolutely agreed. And we've also still got the concern of split, and that's right behind Ascent as well. So talking about aiming for the 3-1, looking for this to be a little front-loaded, this is the one you've got to follow up from that bind victory. If GENG can win this one, they have a real chance to lock in that trophy to win the first for Pacific. It's a pivotal map 3. We'll see how things land and send it back over to Brennan Sideshow. Even more important with this one here, yeah, getting us started. Ascent in our staging ground. Territory left to be claimed for both of these teams in a best of 5. Constant back and forth. There's so much weight on Ascent. And so much uncertainty, I think, in terms of how these two teams are going to perform. It's a map that Sen like to float. I recently saw them perform incredibly well in their recent game against Paper Rex. Starting on defense. GENG grouped up over towards tiles. Both teams, when we saw them play against Paper X, did a lot of the defensive set plays. But I think that was a specific ante. I don't know whether we're going to see as many of them here. It's a trap play in mid for Sen. Turret to watch contact over towards B. Sen pivot now that the turret takes a contact. It's going to be Zekken. Eyeing it up. The angle. Orb. Picked up. Now a smoke. And this is quite nice because once you break the turret, you actually break the trap setup in mid as well. So Sen's setup that was dangerous to walk mid on, dangerous to walk cat on, now gets dismantled a little. The macro game continues to be played really beautifully by GENG. Taking a bit of a wander now, straight down mid. Got the alarm bot to notify them of this one here. Sentinel's potential chance of the reclear, but no, just a shock dart. Bit of damage now onto Munchkin. Now steps going to be made with the alarm bot broken. Here it is, the flurry and rush from the Sentinels players. They have to really back them up. He does have the flash. Paranoia goes wide and does not connect onto the necessary target, and that is Zekken still with that dash, spraying away.
quite praying as well. It's all Sentinels. Deflecting and colliding. Only two left to stand here for anh em. Munchkin Lakia. Rồi, bắt đầu Sen bắt đầu thắng lúc rồi. Now there's damage done, but the door has been broken into Cứ Sen the thắng face. lúc Only 12 là seconds left. GENG mệt. Spike drop down and spawn on top of it. You have to make a good go of this if you are GENG, but you have to take liberties. How's he got away with that then? Time? 4 seconds, barely enough, but now broken in place. Zekken slaps him down with that one. Pistol round now. Chán quá thì mai rủ bạn đi ăn uống nhậu nhẹt gì đấy. Chứ mà lúc buồn thì không nên ẩm mình, không nên ở mình ở trong phòng. Càng ở trong phòng càng nghĩ nhiều, đầu óc càng bí. That's the one that's huge. This kill right here. If he ends up losing it, Celsius is under pressure. Suddenly the B side looks like it's going to fall a little. Very good setups from Sen. From the pistol into the adjustment. Comeback anh em. All looking good. Somebody keep an eye on as well. I mean, Second does seal it up onto that pistol round here. Getting a bit of acknowledgement, but we'll be taking a gander that head-to-head, him versus Texture. Rồi cờ anh Viết nãy 12 em cũng quên 13 12 thì vậy. Anh ăn đủ mấy ngày rồi, mới có 3 ngày em. Ngày nào xem giải anh sẽ ăn. Không có sự lựa chọn em ạ. Thôi, TNZ còn vào tay nữa rồi. Không vào rồi. Ủa vào TNZ bắt đầu bắn dính rồi đấy. TNZ bắt đầu bắn dính rồi đấy. Bắt đầu vào bật đấy. Nhiều em. 4, 3, 2, 1. Chậm hơn nửa giây. Flawless. Rồi, mẹ mày xong chưa? Xong rồi, vào tay rồi. Giải tỏa tâm lý rồi. 3-1 ấy. Các bố tới chơi, các bố tới chơi. Còn nếu mà em đang buồn mà em ở Sài Gòn thì em có thể bao anh dẫn được. Anh dễ mà. Rồi em guitar nhá. Bình thường đặt trong cái spy là bao nhiêu giây nổ á? Thường là 35 giây. 35 hay 40 gì Doesn't particularly matter anyway, because GENG, all 5 players grouped up as if they want to go for a fast A. Stacked up. No time wasted with that one, just a flash to get them control towards A main. Deep knife. Quite deep actually, really. 3-0 là đi thật, 3-0 thì đi ngủ thật. Matter anyway, Retake A. all 5 flash. Ăn lẩu lại còn lẩu chay à? Sorry anh em bấm nhầm. Actually, really look at the tank. Or it does in fact actually now, but the turret's going to be broken with the nano swarms. Still not dead. Rồi. Bonus này sao thắng? Đọc lại số giây em anh với, đâm bom rồi hả? Đang bắn nhau anh ơi. Từ anh ơi. Thắng nữa đi. Từ làm gì có giờ mà đọc. Cái lát nữa. Hả? Thôi anh ăn không, anh ấy đủ rồi. Vãi luôn ạ, ra ngoài hơi đắt nhở. May mà Lakia chạy vào không bị cút. 25, 24, em to ra này lại. Đợi tí nha. Còn nếu mà Ten không chết là đôi khi là thắng luôn á. Ten một máu rồi, hơi đen, chạy sớm hơn tí nữa, thằng kia đang cầm cung. 2, 1, 0, 39. Ok. Essential really to any good hold of Ascent on the defensive sides. Zekken took an early peek down mid, but twice about it, I think, off the back of all that noise that GENG are making. Không phải em ơi, ý anh là anh xem cùng tham với lại công anh á. Tốt cơ. Hẹn game gì nó vào đều nha. Một lúc vào thì em. 3 thằng lít. Bây giờ smoke phát đề nó. Ôi. Bây giờ phát đề TNZ smoke cũng cái à. Thằng Texture smoke cũng đẹp. Nó ở sâu ấy, là TNZ không chạy vào được. Not a fan of that defensive hold. The smoke that Tens is using, got no problem with that. The one way used to be more standard, but plenty of teams running the full smoke that blocks up A main. It's really annoying for the attackers to deal with. You're seeing that Lakia is investing the drone pretty much every time. And actually, if they start to get the read on that,
TenZ or Zelsis could start dominating that smoke and trying to spam him down when he's going for the drone. There are little counterplays that you can do, but just not a huge fan of the timing that TenZ chose to try to get back into the. Đúng rồi. Bom đặt là không, là 45 giây đó anh em, mình nhớ nhầm, không phải 35. Alright, so Sen, silver lining, they still kept the op and the Odin. There it is, that entry. It just puts a lot of pressure on Zelsis, then backpedaling. Đổi ngược lại đẹp hơn không nhỉ? Như kiểu là Omen đứng ở trong, KO là người chạy vào, nó có đẹp hơn không nhỉ? Tại vì KO còn fast, còn nết gần được, xong rồi Omen đứng sau ném mù được. Nó có đẹp hơn không ta? Sen have managed to at least scramble a buy together ever so slightly. It's half armor and Guardian. I think this is going to be fast here, Brent. I think Zeken's going to want to look for an aggressive position. Or are they going for the one way and tucking into wine? Gearing up for it, and that didn't tag. Yeah, but it did onto TenZ, who was thinking about using Paranoia. Now mid. 3 khẩu Guardian. Ăn gì ngon đấy anh ạ? Mì trộn táo quân em ơi. Bỏ thêm miếng chả lụa. Xúc xích. Ôi. Ôi. Hit it with the readjustment there. Ui. Body's hitting the wall. Texture though, he's so rapid. Look at this guy. He's all the way up into Hình heaven. như But he chưa is biết going to be shut down in the end. Diệu xích hay sao ấy. Good awareness from that one. It's about Ui, địt mẹ Guardian. Toàn mặt. Can't let GENG run all Ui. over you. Ui. Lakia, sole survivor. Không mất súng. Đi về bài khoa học không? Giữ đợi cái địt mẹ nó đang định bảo là không mất súng. Súng đạn. Phải né. Wants to make a go of it. Hai yếu. Has been astoundingly clutch. Một He's luôn. not going to get anything this time. Zelsis shuts it down. What a round from Zeken. Lâu anh thấy ổn không? Cũng ổn ấy. Nói chung là sẽ thay đổi meta đấy. Nếu mà chiêu thức này nọ nó hợp lý. Defensive aggression plays. Now he's just allowing people to walk into him. Gorgeous reposition onto some of these angles too, playing around the utility very well. Bit of a question mark for me, honestly, how Zeken was going to play with the op. We saw him absolutely dominate on this map. But like I said, mostly with the rifle. He's looking very good to open here. Như chắc cần chọn trước không chơi đúng không? Zeken trận trước chơi mà. That's amazing though, playing with that. Oh, and look at this, Carol. Bạn sau á. Oh, through, and he gets the punish there onto Zelsis, looking for that information Bạn sau chắc inside cần the bay. smoke. One of its own making. Drone clears through, and now he can just retreat back into the site tucked. What a play by GENG. Incredible from both of those players, Texture and Caron. Now Sen. Got more than they Không smoke xếp rồi. Vẫn còn Chả có lý do gì để cứu đâu này cả. Very difficult. Nothing to write home about here. Now GENG could really be an Ồ, advantage. từ từ nha, từ từ nha. Zeken làm được là làm thế này. Action for Meteor, action indeed, but he does go down to the follow through, spray through of Mà nó phải có nên cứu không nhỉ? Nó phải trông đéo nên cứu. Thua thì hết tiền. Giữ được thêm một cứu. Ui, Zeken kìa. Dasha lấy thông tin. Ui. Từ từ nha. Hunter's Fury available. Indecisive though in terms of how he wants to play this one. Sassy just sticking this, and it is one. Sao không anti nhỉ? Sao không anti? Mr. President Sentinels. Chả biết. I mean, pulling that one out of nowhere. Không em mà. Không em nghĩ anti không thắng được anti. Anti là thay phiên gỡ nửa là xong rồi hết. Nhưng mà phát đấy hên xui nha. Sacy 1 máu. Sacy rồi ăn một phát. Sacy 78 máu. Alpha anti chết luôn. Đúng không? Nhưng mà thông tin đấy không biết, em không biết, em không nghĩ là nó có thông tin đấy không, nó đã định anti từ đầu nhưng nó bỏ ấy, nó định anti từ đầu luôn á. Nhưng mà em không nghĩ là nó xử lý thông tin đấy kịp. Anh nghĩ là nó bắt bài team địch nó gọt phết một nhịp. Sóc đạt cũng không chết được, Sóc đạt còn 3 máu. TZ ngủ chỗ cái gì? TZ ngủ chỗ ghê đấy. Góc spam. Không. Phát đấy nó cũng sợ nhiều thứ lắm. Nó sợ một thằng đẩy này, xong nó sợ các thứ, nó sợ nhiều thứ. Nói chung là phát đấy nhiều cái làm nó thua. Nhưng mà mình nghĩ thì đáng để thử mà. Cứ mấy cái tình huống quan trọng này đáng để thử mà. Đáng để sử dụng anti ấy. Ý mình là vậy. Đây rồi, chờ 5 giây nữa là Zeken đến nơi.
retreating away, but they haven't picked up the orb, so they can't use the lockdown to Celsius, fake towards. Celsius chuyên chơi mấy con support mà, Celsius là kiểu mày chuyên đâm chơi tất cả các loại mà, đưa gì biết chơi mà. TZ chỉ chơi những con mà kiểu tự làm tự ăn ấy, thì hợp. Ôi. Oh my goodness, what a timing for the ult. Ôi, không anti là thằng Texture chết đấy. That might have been based off a flash that Munchkin threw over towards A. Are they expecting this on B? Oh, second. Look at the finish. Ui. The adjustments there with the flick of the wrist. Hello, hôm nọ bảo Second không biết bật ngắm, xin lỗi nha. Xin lỗi nha. Seconds left and they don't want to survive. Don't want to keep these into the next round. I mean, Texture's got nothing. They don't keep the blade, so they don't keep the ult. Flash, pop through round and aside here, spamming and spraying a reload. No plays. 5 seconds left. Plant online, maybe enough. Maybe enough. It's going to be going down to the wire. Ôi. Ôi. Gets the kills. Added concatenation, man. Round back, it's watched for. Texture will get shut down. Có flash, đây rồi, flash. Đẹp luôn, hai mù, đẹp keng. That is perfection, immaculate placement. Meteor Xuống chung. Nothing but dreams will be fading away. Sentinels. Không, quả đầu tiên đấy, cái quả đầu tiên là đám map anh em. Quả đầu tiên là đám map anh em, chuyện bình thường mà. Quả đầu tiên đám map này nó mới bắn trượt á. Anh em nhìn nó để tâm nhưng nó không bắn ấy, là vì nó nhìn minimap nó giật mình á. Chứ không phải là do mắt có vấn đề đâu nhá. Cưới gì? Cưới gì? Nghe quen thôi gì đâu. Cưới gì? Chả hiểu cưới gì. Không hiểu. Cười gì ạ? Ông mày kỳ thật. Texture's not really finding those openings as easily. Of course, it's harder when you're the attack side Jet. I mean, you have to be set up with util. Not going to be favored into a lot of those fights, but also it's Texture. Exactly. You kind of expect more from him. Here's a fast play though, Texture. This time not shying away. There's a dart over the top. Anh em hiểu tôi cười gì mà đúng không? Is into the site. He's worried about backside still. Bắn được rồi nha, 3-0 mẹ. Alo mẹ, không ăn là mẹ đéo xem nổi trận này luôn đâu em ạ, đói vãi luôn. Còn 4 luôn. Biết 5 luôn là sao ấy. Karen teleports in over towards lane, only with 30 health, and they use the lockdown as well. But look at the lockdown positioning; it denies mid and market. It's so good for keeping control of side. Karen dies, but he'd already stuck that plant. Đền chưa? Get detained. We'll slow them down just a tad here with the plant down. A potential difference making. Look at Lakia's position. Again, he's got that Hunter's Fury. He's going to be waiting for the right time to strike. Same with Meteor. Takes up that space, but he was blind as anything. And John QT, a little bit delayed, but eventually getting that trade. Hunter's Fury now is being used proactively. 2 tags, no kills though. Being done. The backside players, they need to be dealt with. Up and through with the flash Texture, putting them down side by side. Tens will follow through. Time has run out entirely. Hết time rồi. Thôi thắng như thua. Sao? Phát đấy CC đợi flash là đẹp rồi. Đồng đội báo, mình nghĩ đồng đội sẽ báo flash thôi mà. Đợi flash là đẹp rồi. That aggression from Meteor is so classic to the way that GENG love. Rất chuột phải ạ. Chôn thật. Paper X do this too. Not happy to just fall into backside B when they play the post plants. Always looking to contest. They think they've got that timing, they will take it. Okay, so GENG get their third on the board. A recon looking to push away Zekken if he was playing around. Chả mid ngắm luôn. Nhịp đấm nhanh không? Rồi nhanh không? Lên shot rồi. Ô kìa. Trời ơi. Ui. Đẹp mày. 3. Biết số vào mid, chắc chắn biết số vào mid. Give him an inch, he'll take a mile. They just whiffed on him for a moment, and he readjusted his aim and took down 2. He looked completely caught there. The game plan worked for GENG. It's just 3 thằng đẩy mid cùng nhau, kia cùng nhau luôn. John QT có anti. Chứ không thả đâu, John QT có anti mà. Pull out rounds like this before, especially when Sen lose info around the map. You know, Karen could be in a position here where he just shoots them all in the back. Yeah, reminiscent of Breeze. There was multiple scenarios where Sentinels bên kia chứ không phải đoán được. Away those player anti ở trong góc là đẹp. Đừng anti ở trong garden đấy. Ping.
Yeah, do they go for the ult? If you ult, you kind of have to just sit there and defend it. Down online, that's what they were waiting for. Ôi sao anti bên kia nhở? Anti bên kia là kín cả Caron rồi. Lộn đoán luôn này. Chưa? Mẹ mày thính chưa? Ê, đoán đâu rồi. địt con mẹ. Đổ được một là mẹ ngon đấy. Tại sao phải đẩy vào nhở? Tại sao lại đẩy vào nhỉ? Nó ông phát đấy chắc chắn 100% luôn là Zekken aware ở đấy, Zekken nghĩ ở đấy. Sao lại phải đẩy vào nhỉ? They had a player advantage, but they had no information about where GENG had disappeared off to. Ở đấy Zekken không cảnh giác hay sao ấy. Nhưng mà em phát đấy em nghĩ anti bên trái đẹp hơn không? Anti bên trái tại vì anti bên phải thì nó nhào nhỉ? Anti bên phải thì nó bị hở đoạn bên dưới ấy. Mông lung vãi rồi, đã biết rồi. Khó đấy. Khó. Nói thế thôi chứ khó lắm. Bài Sentinels. Bài hôm nọ làm. Nhưng mà lần này thì mẹ mất 2 người. Không các bạn ơi, nó là những pha xử lý trong game thôi. Nên cái đấy không nói ở đâu. Mình ở ngoài mình nói hết thôi. Mình ở ngoài mình nhìn thấy hết thôi chứ còn mấy cái đấy bạn không thể nào mà nói chắc địch được đâu, như kiểu 100% chính xác ở đâu. Như mình hay nói nhìn bản đồ 10 người thì nhìn cái gì chả dễ, nói cái gì chả hay. Ôi. Ôi. Nó về tới B luôn rồi này. Được khi xuất thần á, xuất thần lắm á. Không ngờ được là nhà đâu. Chen thua anh sắp kênh này đi mà cái lồn gì đấy lắm. This is a really good spot for them. Why? Side of Ascent. We've got to imagine it plays out a lot more typically. Luận tích chưa bắt bài sao ấy. Nó nhìn quả smoke đấy thì thôi. Bắt bài luôn mà. Mà qua đấy nếu mà đúng ra cái phải TP ngoài smoke chứ, xong rồi mới đi vô chứ. Thế thì mình mất vị trí anh. Chứ TP trước như vậy. Nhưng mà bao nhiêu phần trăm có thằng tự dưng nó chạy vèo ra giữa đường như thế anh? Đúng không? Nhưng mình phải nghĩ hai đầu chứ. Bài nó làm rồi. Nhưng hôm qua nó đẹp mà, nó vào trước, nó vào smoke trước mà. Chẳng qua gặp cái thằng nó đéo dash luôn. Nhìn bám chất thép vãi luôn ạ. Nó đoán thằng Rakia ở bên trái main đi main hay sao ấy. While there's a little moment in the round as well, 5 rounds on attack side Ascent is looking pretty good. Yeah, it is. It has been somewhat even. Sen have in fact actually been pretty good on the attack side too. Up through mid. Gap is spotted here by GENG. Now a fast play approach. Trying to slam into these anchoring players, but it's on them to try and hold their ground. Sentinels standing side by side here, but again the weaponry just not ideal for the job. Now Texture feeling it necessary to really clear through a lot of that. Mạng này quan trọng này, mạng này quan trọng vãi luôn này. Upgrade here for the anchoring players again close. Rồi. There's no trade and no switch. John QT kìa. The anchoring players out back here with the sheriff. John QT, but another. Ôi. Ui, đi tới đến đấy nhở, hai thằng. Không. Đây là sao? Sụt ngang giữa người. Ôi đi mẹ mày. Một máu. Bucky ngày xưa thì thôi đấy nhở. Trực thép chưa? Mẹ tên. Biết ngay mà đi mày quả giao chết ở mid kia là ghê lắm mà. Thấy không? Mày mỗi lần cái gì mà công ty mà ra Ico mày khả năng thua cao quá luôn ấy. Không biết là mày aura hay gì. Nó đi bọn này đi tìm thằng Caron kỹ quá, bọn đi tìm thằng Caron kỹ quá. Phát đấy nhá, phát đấy Genji còn may đấy. Ken bắn 4 phát, 3 phát, kéo chết được 2 thằng. Yeah, he was so close, but still able to finish one of them off. The other weak, Tens wins a 1v2 towards the end after opening things up. So many rounds like this.
It's a Red Bull clutch, but it's also Không, TNZ tỉnh mà. TNZ tỉnh mà. TNZ biết cái team Genji này lúc nào Caron cũng là đi ngược lại với team mà. TNZ tỉnh á. Làm gì làm mẹ đi bắt cái thằng lớp trước. Rồi cứ bắt được thằng đi lớp là dễ lắm. Bạn đéo phải lo nghĩ gì về đằng sau cả. Sướng vãi rồi. Rồi nếu mà tele phát đấy tele được biết hai lần là đi chúng nó không cần phải check mắc kít, không phải check đi main, không phải mất thời gian gì cả, nó phi thẳng vào backside nó tìm luôn. Thế mà game này nó thay đổi chỉ ở một tích tắc thôi mà. Caron TV thấy người phát là sẽ khác. Đây chưa kịp tele luôn. Ông này cứ cầm khẩu Odin bò cay vãi luôn. Walking up now, Sassy. It's all about when you pick your timings. A counter spam. Almost gone down potentially there with the damage down and out of here with the drone. Ôi, chưa kìa. The shot goes wide and just goes a miss. Second though. He's still alive in the fight here, but a TP into the back of the site now. There is that danger facing, but cancelled. Only 30 seconds left. What is the call to be made? The reposition backing away. Hunter's Fury. And Lack is hoping to set this one up for the rest of the team. They're calling to pivot. Ôi nè hay thế. 20 seconds indecisive. They're going back to B. Running back to B. Can't be making plays like this, man, but maybe just getting hectic in those final moments. TP engaged. Vizzy. Looked his way in. Damage done and another đâu kill. cần thiết It's all đâu. being added up. Right click. Kills here. Needs to stick in. Ui, xui đấy. Giết được. Vẫn. Ông giết thằng ấy. Xui đó. Nó quả chuột phải đấy mà chuẩn là xong rồi nhờ. Nó chọn ở bên trái. Nó không chọn sát. Quả đấy nó đánh lô luôn, nó nhảy ra luôn cũng được, chuột phải cũng được. Ông lỗi là lỗi của chôn Cương Ti này, để Meteor giết này. Chỉ phải bọn kia chặn hết đạn luôn mà. Ludicrous. Munchkin, you crazy little raccoon. How have you done that? 6-6, that's where we stand here on Ascent. Absolute insanity, but standing by in a force Pha off đấy mình nghĩ sẽ kèm di chuyển rồi. Nên là nó bị đạn nó bị lệch ấy. It's another great half of Valorant here in the grand finals, and I got two very special guests with me here. It is Tenz's mom, Valerie, and Sassy. Nó lại not even close. Welcome to the grand finals. Now, every Munchkin nó chỉ có 2-3 câu gái tiếng Anh thôi. I wanted to know what was going through your Not even close. Rồi gì nữa ta? What you guys doing? Oh, I like it. What about you, Valerie? I was a little nervous, but I feel good, and I think they got this. I think they're bringing the trophy home. I could feel it. Oh, well, it's been, 1,029 days since Tenz first brought that Masters trophy home. So tell me, what's it been like to follow his journey and support him all the way back to the top? It's amazing, entertaining. I love it. Thời gian trôi qua nhanh nhỉ? Of him all the time. He's awesome. Mới ngày nào? Mới còn ngày nào còn đang chơi mẹ Valorant server hàng. Delay 20 giây á? Sao delay lâu nhỉ? Mà thôi, delay cũng được, đéo rồi đâu mà. Xem để cảm nhận trận đấu chứ phải xem để xem ai nhanh hơn đâu mà. Kèo này anh biết cổ vũ bên nào ạ? Mình vũ cả hai bên luôn bạn ơi. Nhưng mà mình đoán á, dự định mình đoán á, là mình đoán Genji thắng. Right behind Sentinels trying to get it done. And a reminder, it is only Tenz returning to the final stage for Sen. But Sassy Master đầu tiên em còn đang ôn thi đại học. Both looking for another trophy. An elite group. Giờ sắp hết năm 3 rồi. 3 năm rồi. Nhanh như cách Sen 4 round liên tục. Đó thì anh đi em, còn map nữa mà, có chịu được không? Anh để anh chop chép cho nghe. Đi đâu ta? Từ map trước tới map này thấy nữa. Bị đổ vợ đi ngủ. Anh thì phải chùi đít cho con đúng không? Em cũng phải đổ vợ đi ngủ. Thì anh thắc mắc thôi mà. Đấy. Not an attack-sided map.
Puts even more importance now onto this pistol round for Sentinels. And I think again, Valorant bữa nay em còn đang chơi với người yêu cũ, giờ sắp lấy chồng rồi. Lâu mà cũng có người yêu luôn á. Damn. Tiếng chén muộn nó cứ lại cài cái chứ nhỉ. Rõ em ơi. Đòi luôn. Sắp đặt đầu ấy. Ngay đi thắng rồi. Ngay đi thắng rồi. Thắng rồi là sao? Em coi trước à? Không anh. Thế. Hay dữ mà. Ông chưa đặt. Ui. Kịp cái khăn lùn đi xích này bắn classic kinh với lâu ấy. Má bắn chưa một bắn sale rồi bắn được kính. Kiểu ngày nó phải bắn tầm 20 trận đếp mắt bằng classic anh ạ. Ôi thằng mình hay vô. Mày 2 thằng yếu mà vẫn thua. Tài chưa? Ừ khen xong. Phải giao xích pick hơi lọ. As soon as Sen put pressure on the player backside, that is instantly turned into Genji rất là dạt luôn. Khó chịu hết. Nó smoke một bên rồi. Con này giao xích êm cũng lọ nữa. Chủ đích nó bắn con tụi rét trước mà. Và đấy mà là kiểu Sicken, và đấy mà kiểu Sicken hay Tenset thì em nghĩ là thắng. Không đứng lên vậy lai đồ. Em nghĩ là nó được cốt truyền đạt vào mẹ dự sức rồi. Bêu 5 mà đứng nhiều quá. Sức đầu bắn. Quét 4B rồi đúng không? Ôi chúng 2 viên rồi. Má mày trông GG rồi. Game thi thắng rồi. Ôi công. 10 thắng rồi. Ôi, không cần nhắc lại. 1.5. Nói thế em Huy Lê lại thích đấy. Clear game plan here though from Sentinels on their eco. And use a flash to reclear into A main, make sure that the orb gets loaded up there onto Celsius. He's only a few away from his ult, so they're just thinking ahead here into this round. Ăn gì vậy? But they are still quite a way away Cơm from this. cộng đậu hũ Because phô there mai. wasn't any damage in this round particularly. Celsius is still going to be free away from getting that online. Particularly going to be helpful. Biết sao được. At least not in the short term, I should say. Yeah, now they're going to be hoping for a bit of a plan here, but a Paranoia sent flying TP forwards. Litzing lighting him up. Caron 20 HP surviving. Strenuous in the approach, but look at that, just a collapse. Rồi xong, go. Straight into the fragment nade. Go. Sent flying, so flawless, everybody surviving for GENG. Beautifully done. Mấy thằng Genji thằng bóng này thắng nhiều pha ấy quá. Nhiều pha kỳ quá. Hên nữa. Hết cách. But do they have a game plan to set him up? One of the other things that stuck in my head actually from listening to an interview from HSK was that he said one of the things they've tried to focus on is snowballing the game by utilizing their aim and aggression. Not by trying to make smart game plans necessarily, but by putting pressure on their opponents, by wanting to fight in moments like these. And Texture looks like he wants to take the op for a walk off the back of Sova utility. That's great information, knowing exactly where John is. You don't have to be worried about other sightlines. You're really worried. Turret broken. John, still in the lineup here. He almost got caught, didn't he? Almost got caught, but look at it. Ôi trời ơi. Texture. You can smell it, blood in the water. That's the same pace and anticipation problem that I was noticing before. Rướng sắp hết đát rồi. Faster than Sen expect. Em nỗ lực được đền đáp luôn mà. Scurrying away, trying to take control of A, but then there's a Paranoia. Goes flying, actually missing onto Sassy. No clear connection, but he still cầm ông Tenset lại cầm phát chạy vào trong smoke. Dấu hiệu. Sassy dropped as well. This is looking like a monstrous bonus. Tenset cầm quả flash chạy vào trong smoke kìa nhé. Sen never had an inch in this. Never had an opportunity. Tenset. You had both of the flash players. Dấu hiệu, làm mê vậy rồi. Looking to lock down tree. Sập luôn stream à? Em sập mẹ ơi.
Sập stream hay là sập mẹ rồi sao ấy? Sập lại rồi. Bây bật xong rồi bây giờ tua lại thấy 7 đều thì vãi, nhầm 78 vãi luôn. 96 này qua kênh Việt Nam. Mất một đúng một súng à. Xong rồi rồi. They throw the paranoia and they're like, right, this is the timing that the A main player is going to take. Let's stop them. The awareness is so good. And again, from a player, Caron, who has not been a pro before joining Gen G. It's insane. He played on an amateur team and basically that was a biết thằng Omen ở đấy đâu mà vẫn cầm đồ chạy vào. Ranked player on the big stage, but he's really performing. Bao nhiêu rồi anh em, bao nhiêu rồi để chỉnh. 27, 26, 25, 24, 13. Anh 23 bầu lại vào đây 05. 06 4 3 2 1. Rồi. Expended here though, with the dart fading away. Caron shuts that down, doesn't he? Tens forward with the sheriff, but again, not too much you can do, not without the rifles. Bí rồi. Hết rồi. Chẳng có những một mơ. Mày đấy, mắt vừa rồi thắng đấy. Thôi là một cô đấy. Nghe gì là thắng nhiều round, nó thắng nhiều round khoảnh khắc quá. Hên quá. Mà mày có cho nó rồi. Đều kìa, 12, 12, 12, 13. I want to see John start messing with the defensive rotations. It's not something we've really seen. You need to be faking at least half as much as your opponents are over-rotating. And so far... Như mình đã nhận định với anh em từ hôm qua đó là cái team Mỹ châu Á bắn mắt Ascent này bắn tốt vậy luôn á. Bị mù kìa. Second was blind as anything, dashed forward to try and punish, but Meteor is tucked into this corner, and there should be that punish online. Karen seeking to relieve it. Smoke lại cứu. Celsius dropped down onto his knees. I mean, is there going to be any chance of even just Rez to pull him back It's going to get punished. They need to be aware. Surely picking him up. Celsius there, but no, spamming through the wall, but no kill collected. John QT. Thấy chưa? Khoảnh khắc là đây. Tỉnh chưa? Tỉnh chưa? Em nãy em nhìn Dada, em đã thấy nó định đi về City, đi về chợ móc rồi. Nó đéo đi luôn. Tỉnh chưa? Ác chưa? Ịt là ướt trình luôn. Sếp rồi, tranh thủ đi đái. Những lúc như này là mình phải tranh thủ. Đái đi. Tí nào hay tí đó. Chém. Bật lồng mẹ mà Caron ơi. Chém. Mẹ lồng này cho bạn thứ 6 mà. Vừa nói xong chém, nó quay lại bắn phạt đầu luôn. Thằng đấy nó cũng vừa nghĩ ra suy nghĩ đấy. Caron cũng vừa nghĩ ra đấy. Cái đít con mẹ, em vừa mới nói xong luôn. Cái lồn mẹ nó. Bit weird, but didn't really hurt them whatsoever. John bailing them out of that situation. Not necessarily with his macro calling, but with a great solo play. 7-10 à? Phải thắng 2 round nữa mới thở được. 9-10 thì chúng mình nói chuyện tiếp nhá. Còn cái tầm mà 8-11 với 7-11 mình coi như bỏ nhá. Phải thắng 2 round liên tiếp ấy. Tiền nó còn. To spread default to try to start the round. Not over investing over towards A, but certainly making it feel like A, right? And this is where you start to see the defense pulled towards that A defense. It's only luckier over towards B. Sassy mẹ tát đến trúng A luôn mà. Now as there's a little bit of mid pressure, you see things shifting around and texture with an operator looking. Rồi cho DBA 3/2 sao ấy. They might just walk into him. Texture's quick. Is he there before Zekan? Rồi xong. It looks like it. Em nghĩ là phải bỏ 2 mạng ở đây. And now he's found the timing. It's just so ui, tham minh chưa? Mà cái địt mẹ nó bắn một phát vào mồm luôn cơ. Pick lên một phát luôn mà. Em nghĩ round này 2 thằng 1 mà. Mày giúp Sentinel tiếp đi em. Mày nghĩ Lakia bao nhiêu mạng? Để em nghĩ nha, không thể nào trùng hợp mãi được không? Em nghĩ Lakia với khẩu súng mạnh như này nó phải có 2 mạng. Đấy. Chưa? Được chưa? Đi mạnh chưa? Đéo làm gì được. Mạnh chưa? Split up across the map here. I mean, it's just really only Munchkin, and they're just trying to get Lakia out of there. Hunter's Fury through and out into the spawn.
the location. 12 seconds left. They need to get this spike down and planted. Maybe to push this one back and away, but GENG they're out. Một máu à. Pha đấy mà sóc đặt chúng là đôi khi hết tham á. Đây nha, anh xem đúng, anh xem đúng Lucky 2 mạng không nhá. Không mạng. Không mạng. Hóa ra thằng 2 mạng là thằng Seken anh ạ. Rồi. 3 ông yếu. 3 thằng yếu. Seken 3 mạng luôn. Giống mắt trước nhỉ, cũng lên 10 xong rồi cũng xoe này. Anh nghe Sassy bằng nhưng mà tại MVP. sao Lucky không chỉ ngồi kê cầu thang nhỉ? Đồng đội 3 thằng chạy ra bên trái rồi, còn cái gì để nhìn nữa đâu, còn mỗi cầu thang mà. Rồi bắn này. Nên này, Lucky chạy ra cũng nhìn cầu thang, cũng nhìn lên, cũng nhìn đi bên luôn. Ủa? Tại sao? Miscom à? Tinh thần cảnh giác không có. Miscom à? Thằng ra này là Sentinel có hốt này. Làm cơm chảy thôi. Trông kìa, mẹ Meteor Commandy. Nó bỏ A, cương A luôn mà. Vậy luôn bắn nhau lại bắn nhau ở mid rồi. Lại 5 năm Aram 5 mid rồi. Vital for Sentinels. They're going to be hoping for a flash repeat. Yeah, another jet duel. Dash just fades away. They're going to be using util of their own now. Chả đâu nhau mày, Laid on top, spamming away. Exchange of ngồi chỗ đấy spam ạ, giao ship. Sợ thế. Chỗ đi phô mà cứ ngồi đấy spam ạ. À, Ten Z hết flash rồi, thế Ten Z không thể nào mà cầm đồ chạy vào trong smoke nữa. Đây là một điểm cộng cho Sentinel. Đây là một điểm cộng. Một lợi thế á. Đây là một điểm cộng. Đây là một điểm lợi thế rất lớn. Nhưng mà Meteor có anti khó nhỉ. Anh biết bảo ngài công anh thay cho Gengi của em với. 5 lít. Chứ hôm nay người anh hồn em nó ở em người Mỹ à. Nó lùng vậy. Tôi xong rồi. 81 rồi. Giết Killjoy mà đéo bách về nhỉ. Hai v 4 B là còn nguyên. 2 v 3 thôi, bỏ đi. Caron Munchkin Lucky còn toàn gốt này chết. Còn không biết được nha, Ten Z nó điên lắm. Còn toàn gốt ở đây này. Player of the moment mà. Seeking to disjoint it. That dart was fantastic though. Still playing inside the smoke. Lakia shuts it down, but time has been bought. A tap, Sassy. Does he think it's open to the fuse? Spamming away. Counter spam from Munchkin, sticking from Lakia. Trong cái thải cầm Odin đéo có một tí uy tín gì luôn. Trong cái thải cầm Odin không có một tí uy tín gì luôn. Để bố bắn còn hơn à. Hay là kiểu ấy, kiểu CC bây giờ kiểu ấy, nó kiểu nó bị nghĩ nhiều ấy, kiểu nó bị nghĩ siêu nhiều rồi ấy, nó không dám kiểu, nó ở cái thời ở lao ấy là nó kiểu nó cứ dạt ra là bắn nhau hết và đéo sợ gì hết ấy. Nhưng mà bây giờ kiểu nó bị sợ ấy, kiểu bị tâm lý ấy. Bay cam à, sorry anh em, để lại cam. Mà bom còn bom sóc đặt lỗi cơ. Mà bom này có rất nhiều đường để đi mà ta. Bom đấy cầu thang cũng nhìn thấy nhiều đường vãi lồn, bay tham thoại có mẹ mái luôn. They are ready for the Hunter's Fury play, a classic set play that teams would love to do. Really far back. Has pulled 20 seconds off the clock here. With how time has been Unlucky. an issue for Sentinels. Đôi tay nặng chịu. Little moments like that might make the difference in the round. Không, nhưng mà nó thật, thời ở Lao ấy, nhìn CC bắn kinh lắm. Nhìn CC bắn nhá, bắn Sova trông ác chiến luôn đấy. Nhiều trông đúng kiểu Sova hoang dã luôn đấy. Mà cái CC thời ở Lao nhá, bắn toàn frag, toàn địt mày dương mạng mà dương lòi luôn. Cam mày đẹp trai hơn đó anh. Không, anh để cam rồi, vẫn đẹp trai hơn mày.
doesn't give you too much info. It could be a cap push. Đánh B ấy, B đang hoạt động hiệu quả mà. Đánh A này toàn đông người à. Dĩ. Ui dồi ôi. Cái này dao dính bự lờ luôn. Lakia chết. Lakia chết. Rồi, để tao vào. Chạy nhanh rồi. Má tôi chờ nhanh quá lâu. Chạy nhanh rồi. Bây giờ bữa nay nó còn đang ở trong sau smoke ở City ấy. Qua tới đây rồi. You watch what Texture does on defense. It's so good. He gets pressured here with the paranoia. Instantly updrafts, kills the player, dashes forwards. Phát này Lakia còn dâng chiến thắng rồi đấy. If he dashes away there, they don't get the info, and those B players might not have stayed on B. Texture này dễ thương vậy. To take the fight, to dash forwards, to look for the others. Thật sự là mình nghĩ là Seishi nên cắt cổ Odin đi và bắn Vandal. Absolutely. It's looking disastrous, to put it lightly here for Sentinels on this map. Now, of course, Doraemon. not like the whole series weighs on them. I think that every single map matters, and especially early on, you know, going back to what we were talking about. I mean, Kaplan in that coach interview saying they felt comfortable in the earlier maps in this series, Ascent being one of them, Split coming up. And it's Icebox, that territory where it gets a bit messy. If GENG end up taking this map, they're forced to win out on Split just to continue that. Suy từ round trước rồi, cái round mà giết được Killjoy xong rồi đi vào A ấy. Suy rồi. 13-5 on Split, dismantling them. And does GENG look like they've taken any break today? Does Texture look like he isn't performing incredibly today? I don't think so. The Sen players themselves shooting back a bit more. But I think they're also just getting outplayed. The teamwork, the way that GENG are playing off each other, and their confidence is just getting them so much more info to play with on their defense side. This defensive Ascent has been lovely. Chả cần đến Icebox đâu, đôi khi bây giờ Split tự thua luôn. Những đôi tay nặng trĩu rồi. There could not be a better moment for Pacific to pick up their first ever global trophy. And GENG, if they get this one step forwards on Ascent, they'll be one step closer to hoisting it. On the precipice. In through mid, that Sentinel. Nó lại mua Odin. On that now. With the knives. Grouped up as well. Might be looking for a flash. Peek through drone. And forwards here, just showcasing. Không phá. Không phá nốt vào thằng Texture luôn mà. Ui. Trời ơi, chó Texture này. Thôi xong rồi. Nó đéo cần hai thằng này luôn. Đéo cần hai thằng này luôn. And away, John QT, maybe a chance. Turn with the one kill, but it's still a player disadvantage, and they don't know where the rest of them are. Lò mò. Finding Lakia. Hết smoke rồi, giờ cũng khó cơ. 3v3. Mà Xit còn kẹt trong chợ nữa. Thôi hết rồi. Không rồi. Hết rồi. In the open. And a control gained and gathered. Munchkin follows through with the fire. Hết rồi. Doubled up now, understanding the win Chờ điều kỳ diệu thôi. It's all on Sassy. They know he's not close. Karen. Nó còn đéo thêm canh bom anh nó biết mà nó đi vòng luôn, hai thằng đi vòng luôn mà. Two 1v1s. Could Sassy be given anything? He just doesn't expect them coming from spawn. No, there's no way you expect this, and this could be it. This should be it. The map done and dusted. Sao? 2-1. Genji vô địch. Ít lồn mày. But it's not done yet. The job isn't finished. They said that themselves when they won the Điều kỳ diệu ở phòng giam số 7. Just because we won here, they said, doesn't mean that the job is finished. Để lỡ nhiều cơ hội quá. A fantastic spot. It's yet to be seen if Sentinels can fight back. Chuyện gì Sassy này bị hói. No, you don't want to miss it. Đổ địch là đội N. Mà là game. Sen. Mẹ mày từ Paybreak, từ Genji nó đấm nó có trượt phát nào đâu bạn mà nhà. Oh, no problem. Thanks. Yes, problem. You need Verizon. Trade in that old thing and get a new iPhone 15 Pro with tons of storage, so you can take all the pics. So many selfies. A preposterous amount of panos! That means panoramic. And as many portraits of me as your heart desires. How about none? None, yeah, none feels right. Trade in any iPhone in any condition and get iPhone 15 Pro and iPad and Apple Watch SE all on us. Quảng cáo iPhone luôn mà.
Anh biết. Hả? Anh nghe âm thanh quyến rũ nhất trong đêm. Âm thanh gì hả? Mày mất ban gì nữa vậy Huy? Tinh thần Huy có vẻ lên rồi nhờ. Người nó sương sương. Bây giờ lại lợi thế đang nghiêng về cho Vizzy rất là nhiều rồi. Đúng. Map split này. Có thua đi nữa thì mẹ map cuối vẫn còn là iBox này. Có thua đi nữa không á, thua nữa là hết rồi. Thua nữa là Huy hết. Em mong thầy công anh đừng phán Genji nữa. Em mê cái cách thầy phán đâu chật đó lắm rồi. Thôi để nốt hai miếng cơm cháy này lại con mắt 4 nhá. Hóa ra đội mà có khả năng thắng Genji cao nhất lại là mày Lao à? Genji nó bắn mẹ khoa học. Không á em. Gì có chữ khoa không đó, em không nghĩ là nó thông minh lắm. Ăn hợp lý à? Hợp lý à? Đúng. Không biết còn xem ta. Không, giờ mày chắc ngủ mày làm rồi. Đúng rồi, chọn chung kết 3-1 là được. Không được anh. Bây giờ phải 2-3. Ngày cuối à? Thì phải 2-3 chắc phải 4 giờ mất. Thôi lỡ rồi thì mình 2 giờ ấy. Giờ tầm này 3:30 4 giờ đéo khác gì nhau đâu. Thật. Mình cũng vô công dỗi nghề mà, mai làm gì đâu. Việc bắt làm ơn 31. Split là nhà của Sen nhưng mà là nhà xác. Nhà thờ anh. Nhà đéo phải vào, ai vào nó cũng đấm chủ nhà đéo trượt phát nào luôn. Nhà không có khóa. Đấm nó địt mà nó đấm, nó còn đấm, không phải đấm nhẹ, nó đấm nặng luôn. 5 giờ sáng đi học mà giờ vẫn ngồi watch party. Thế thì không phải ngủ. Tầm này không phải ngủ ở đâu. Bây giờ mình xem nốt 2 map nữa xong mình đánh răng rửa mặt đi học còn vừa. Giấc ngủ mà trên lớp là giấc ngủ ngon nhất ấy. Dưới cái gầm bàn bỏ đá ở dưới đó sao á, ngủ dưới đó ngon. Lót cái cặp nè. Lấy cái áo khoác chùm lên. Hình như là bắn bô 5 là nó cho thời gian nghỉ giữa các map ít hơn đúng không? Đồng hồ báo thức. Châu đâu còn mấy giây rồi? Long hết. Đồng hồ báo thức mà. Lại nghe đồng hồ báo thức rồi còn gì nữa. GENG is just one map win away from making history, not just for Sao tên Z bắn giải như bắn ranh vậy anh, toàn rút dao lúc gì đâu không? Anh nghĩ là nó nghĩ nhiều là một nè, áp lực là 2, thứ ba là cái bị sai cái timing ấy, vội ấy. Kiểu như đồng đội vào tới short rồi mà mình không vào thì sợ bị trễ nhịp. Cái đó nhiều vấn đề mà nhiều pro player mất phải mà. Đâu chỉ phải riêng mà mình đừng TZ đâu. Chỉ thanh minh ấy. Dáng đi anh em. Bao lâu mới có một trận chung kết, dáng đi. Gắng đi. Anh em phải ở đây chứng kiến thời khắc mà Sentinel lên ngôi vô địch. Trong lúc bao nhiêu người đi ngủ thì anh em ở đây anh em chứng kiến Sentinel vô địch sướng không?
Ủa, anh tưởng mày ủng hộ Genji. Ai vô địch cũng được miễn là chúng ta ở đây với nhau. Thì map này Sentinel thắng là đẹp. Đúng. Không trận chung kết bùng nổ. Huy cũng bùng nổ luôn. Huy cũng bùng luôn. Huy cũng bùng phát luôn. Đôi khi là tự nhiên thấy map này xong Sentinel thắng đéo thấy Huy ở đây nữa chứ. Xong map thấy Sentinel thắng mẹ nghe tiếng un. Điện thoại bay. Alex mới tới nhà em. vừa bay từ bên Madrid về qua nhà em chơi. Nếu em mà là coach thì em cho thằng tên nhất tháo mẹ skin ra hết. Đó nó tội nghiệp em. Mấy cái hôm mà nó bay nó mẹ giúp team thì không thấy ai nói gì, đúng không? Yeah, particularly, I mean, he comes under flak occasionally, but he's the second leg to kind of Munchkin's mid-rounding. The way that they use his utility and these re-clearances, being proactive, we come back to that composure as well. Their ability to swing mid-rounds back in their favor. When they concede a first blood, nearing on 50% of a 4v5 conversion comes down to players like Lakia. And imagine if he can win a trophy now. He was there when Korea had their next best placement at an international event on New Turn all the way back. He has been grinding since then. Had multiple opportunities, joined DRX, it didn't go his way, went down to tier 2, but now he's back in the tier 1 in the first final that his country has ever made in Valorant with a real shot at winning it. Yeah, I mean, look, the odds gotta be on the side of Trong giải thuật nghe lô nó nước lên chân rồi mới nhảy. Giờ này mới đi học gì nữa. Tầm này phải đi học lab chứ học cái gì nữa. Cất sách vở vào và xem giải đi em ơi. Nó là một quá trình, nó phải một đêm nó giỏi đâu. Học một ngày đòi tiến bộ. Ở đây xem Sentinel vô địch nè. Rồi, đầu sau si hết mồ hôi rồi. Mày mới phải lấy tầm chục cái khăn lau. The way to bury this place sent some really hyper-aggressive pieces with the raised jet double duelist combo. Took Sen by surprise. And the concerning thing here is actually, I think we've been talking about a couple of times today, GENG have been the ones, the benefactors of controlling the pace. And that was the story last time. Sentinels just chỉ số đang nghiêng về phía Sentinel này. Mắc win 60%. Hai lần rất là bị đâm rồi anh ơi. Rồi hai giải này 37% còn lại là trong hai giải, trong giải này hết. If they can't make that change, if they can't come back on a map that has been their best, Sentinels will be out and GENG will hoist that trophy. Will we go to a map 5? I know the crowd wants it. We map want 5 it. luôn ấy. Let's go ahead and see if we get it. 4 bro. Sideshow, the floor is yours. For a fourth map here in the grand finals, it's up to Sentinels to really steal their hearts. You gotta imagine the spare settling. Flick ít thôi, tí vào game bị đéo bắn được. Đúng ở ngoài nó lồn vẫn được. Giữ sức đấy, tí vào cầm phát chạy vào bốc. 1 0 3 9 3 8 3 7. Rồi đó. 3 2. Thôi hợp lý rồi. Anh chậm em 1 giây thôi. Nào nào. Ôi, hay tên à. Hay tên à. Ơi. Phá đi, đúng rồi, phá đi. Đúng rồi. Phá đi, phá đi. Các con phá cho bố đi. Bố sẽ kết làm các con phá đi, các con phá hết đi. Cái gì con bạn quay ra quay vào thấy 2v3. 4v3 là 2v3. Gì đâu? Đâu? 5v3 mà. Hỏi là dễ chết đấy sẽ 4v3. Hay á, pick từng người được thôi, pick từng người một. Ôi ơi. Anh xem bị mờ hay không? Ủa, anh thấy nét mà. Anh em có bị mờ không? Mày cũng kéo thêm được một thằng. Rồi pistol mà giết được thằng Texture là tỷ lệ thắng cao rồi đấy. I say what? Giờ xích
bút tinh thần. Before getting smacked Tốt around đấy. by some of the Thôi xong rồi. A teams. Địt con em lại nhớ cái cảnh nó đứng giữa đường nó cầm sheriff. Here, they might just try and jump on this one. Spotted out, backs away, not getting caught out into the open. Still, a few stray shots in. One of the key real win cons for GENG I found as well when you were revisiting, the split map when they last clashed and played against one another was Celtics kind of getting caught out in the open. On top of those mid fights or at least the A ramp fights that you were Thắng lục talking cảm xúc about chứ, earlier, đang bị dẫn 2-1-2, đang bị dẫn 2-1 rồi bạn. Thắng lục quan trọng lắm. Time these two teams faced, they tried to set up a high-low in mid and just dropped the orb and faced into 4 players. It was brutal. Cái Ken còn xe, đến giờ thả xe rồi. Mình thả xe về A thôi. Risky on the follow-up after the rifle, after the pistol. Have given up a lot of space though. Kiểu này ở bắn retake A rồi. 1-2. And this is a very classic position for John's cam. GENG are gonna know that. Zone cố gắng giết một cái lồng xuống về City. He's got to get Giết safe hết. before the wall goes down. Phải là một Almost getting caught in mid, will die to tens. Might be looking to swarm here, just a wide face and peek. John is under attack and finally Bảo mà giết some hết. reinforcements just allowed into the side here, but everybody survives. Bắn đau lục, bắn 2 đau đầu lúc nào cũng flawless nhưng mà bọn này chưa bao giờ thắng bonus thì phải. But it's a good clean finish for Sen. John Cudy's been Thật sự là mua Stinger thì nó phải lựa chọn tốt không nhỉ? Mua Stinger đến round bonus trông đuổi vãi lồn ấy. Ví dụ như ở đến round bonus bây giờ mà có khẩu tầm 1-2 khẩu Vandal xong rồi Bulldog có phải trông nó lực không nhỉ? doesn't work. Sao hiểu? Is when they lose the early round fights right off the rip. GENG now with rifles on board, looking to try to dominate B main by the look of things. Vua súng thì vua súng em. Đâu phải lúc nào địch cũng vào gần cho mình bắn đâu. Bây giờ bonus ở trong nó có nguy hiểm gì không? Không, chả có một áp lực hay là một cái gì đến từ vị trí của Sen luôn đấy. Trong ra bonus nhẹ tựa lông hồng luôn. Ôi, thắt cho móc luôn rồi. Không sao. Nắp khẩu súng đâu ạ? Fast on the approach, TP forwards by Karen, and they have cleared out that B site. I do like the way that GENG balance between pushing aggressively in post plants and waiting for the flood defense. This one, just waiting to see if there's a reaction from Sen. We know that the economy is weak, expecting the flood. Xin lỗi. Nade as well, he's stunned up entirely. Ôi, đi mày cho cắn quá, mày đẹp đấy. Combining with that approach here out wide, Munchkin seeking to at least sát chỗ cứu kìa. pressure and damage and offset that disadvantage. Still locked down onto the pillar angle. They wait a pause, but now the paranoia. Heal. Deeper here. Smoke now, propped up. Second is one. He's got Nhiều tham lắm, thoải mái đi. Thoải mái cho anh đi. Back up to a bit more health still. Got to think GENG. It all comes down to the way these fights get taken. Zekken from the side. Temple taken out of Caron inside. Phải cả lộn cleaned up. Munchkin in the back 1v1. No bullets. No Ôi, Sassy cái lồng gì đây? Người ta đã quăng cái lồng giúp cho rồi. Ôi đi con mẹ mày đùa đi con mẹ mày. Sen on the bonus, creating pressure, applying danger. Mày không nhìn map à? Không nhìn đồng đội à? Has really impressed me with how much smarter he seems than on previous teams. And then grouping together to try to flush out these people one at a time. Just a little unfortunate that the second didn't have more loaded in the clip. Ở đấy nhá, chỉ cần mày sẽ si kê smoke rồi, 2 thằng kia vào check cái backside là xong nhờ. Chuẩn luôn. Nghĩ được thế thì đã 3-0 rồi anh. This one though, a 1-1-3. Pause and now they make the play here with the power just a little bit too delayed. Không chết ai luôn. Mày nhá. You're falling, damage done to texture, Nade nowhere close, so he will survive and Lakia is. Làm sao mà ngờ là Lakia. This awesome response from Lakia, realizing that Sen have overcommitted to the A ramp fight. Nhiều xếp trong nhóm đi này. Ui, mày chưa? Mới vừa đạn xong. Quả đấy mẹ giật mình đấy. He's not an option. So they go back to what has been working for them. They've been doing a lot of these mid-round calls. Group up, collected together. I'm seeing brute force and win these fights. Là một đẹp mà. Nhưng mà không có sai lầm. Rồi Munchkin đặt bom của anti cơ. Rồi tách trông sai vãi lồn ấy. Sao dùng QT giết được? Biết luôn mà. They're looking to try to take the fight towards stairs while Munchkin plants. Hay đấy. He was trying to pit, goes down entirely
Nhìn bạn giá như mà giết nó được lúc nó anti thì đẹp. Ui, respect Caron vãi lồn anti luôn mà. Không bạn ơi, nó nghe tiếng đặt bom rồi, nó spam. Phát đấy Manskin tự đi vào chết mà, nó spam vào cái thùng, nó tưởng đặt bom kín sau thùng ấy. Manskin đi tới luôn. Ra. Nó đang bò trốn rồi mà, nó đang bò đi rồi mà. Ui. That's an outrageous one. If Lackey is able to get that, the whole round just pivots. Nó nghe tiếng đặt bom mà. I mean, I assume that there was an amusing reaction from Zelsis in comms as well. He seems like the kind of player to do it. But that's broken GENG. All of that damage from an expensive bonus round. I don't want to count them out, but the economical advantage is massive for Sen, and they needed a hot start. They've got it. Nếu mà Sentinel mà vô địch giải này thì mình nghĩ là Saysi và TenZ nên cắt bớt 5% thưởng hay lương gì đấy tặng cho Zaken. Nó lực. Ôi. Ôi vẫn còn kịp bắn luôn mà. Chết nó kia QT này. Ôi cứu chưa. Thôi 10%, 5% ít quá, 5% ít quá, 10% nhá, 10%. 10%. Lồn Jun QT cứ spam này có mạng mà. Miễn vậy mình đi rồi. Mày tới chờ nó đã làm tới thế rồi ấy. Caron chẳng có vẻ chờ. 0-5 rồi sao ấy. Caron tâm lý rồi. So crazy whenever they're at a disadvantage. In the series overall, they're still winning a third of the time when they're down a player. Never mind when they're on their eco, you know that. Ôi ơi. You can just never count them out. Almost unheard of entirely. And again, it's a fast play from GENG to get access and gained. Khó đấy nhở? Tech khó nhỉ? Ui. Phải lồn là lấy cái gì ra spam kinh nhở? Nó chết bên phải. Bùm bot chết bên phải. Bú. Zaken đéo giết người là thua. Zaken đéo giết người là thua. Mày sao lại bắn retake B nhỉ? Em đéo hiểu. Vừa rồi những round thắng ở B toàn là mẹ may mắn mà. Caron làm 2, Texture làm 3. At Madrid, that's 24%. It's gone right down. It's plummeted to not even being a good retake percentage at all. Never mind a great one, an incredible one, unheard of one. So if Sen can get back to that kind of level and deal with GENG looking to disrupt. Mà retake thì nó có phải có lúc phải cương, chứ đéo phải lúc đéo nào cũng retake thì chơi cái đéo gì. Thôi ngồi đây tí nó cai chó thì làm gì. Nó smoke main room. It's nice though if Zekken continues to make noise and distract. Trailblazer clears him. He's in trouble, and yeah, more so than that, he's out in the open. Really well done, very diligent from GENG. Zels is getting caught by a mid-stack. Dài rồi. Quá khó. Em Huy thì đang mày rộn ràng. Rộn ràng cơm cháy cái mồm á. Sao xin mắc sai lầm này. Ôi. Mẹ cứ mở ADS mà bắn luôn đi. Offload those seekers as well, giving him a good indicator now, but already getting a move on, a run now. Over towards A, fast sprint and fast in action. There are anchoring players. Zekken here. Oh my goodness, almost claiming that one. It was a dink. Drops him down to 10 HP. Meteor falling to the nade. Zekken still alive. Zekken bắn phải lâu mà. Mình nhìn ở cái chỗ đấy là mình đã hiểu vấn đề con mẹ rồi. Sky còn chó, còn full đồ, chúng nó còn chưa dùng đồ gì ra ngồi trong thùng vậy. Vãi cả lồn. Bay. Rồi tiếp đắp phát là bắn vào đầu luôn. Đẹp mà.
Ôi, ông có là địch mạnh à mày. Thiên tài, 12 máu, nằm xuống. Quy xuống. Big round from Tens. Great shot with the Guardian to open things up. But I think what actually wins the round. Phải, cái thùng đấy nó rất là đẹp, cái thùng đấy nó rất là đẹp. Bạn ngồi cũng được, nhưng mà phải trong trường hợp là bạn có một cái trap của Cypher ở trước mặt để bảo vệ bạn, hoặc là ít nhất là bạn phải biết là địch đã dùng đồ rồi, như kiểu là không có chó này, không có nét hay gì đấy thì bạn mới ngồi được. Chứ còn nó còn full đồ bạn ngồi đấy thì chỉ có chết thôi. Những cái round vừa rồi nó round là quá quan trọng để bạn make play ấy, nó không phải là round đáng để cho bạn mạo hiểm ấy. Ví dụ như cả bạn đang dẫn kiểu 7-2, 7-3, 7-2, 8-2, 8-3 gì đấy thì ok, bạn ngồi đấy bạn make play cũng được, vì lúc với địch nó sẽ bị kiểu overhit, nó không nghĩ nhiều ấy. Nhưng mà chết đúng là nhà. Nhưng mà những cái round như vừa rồi nó quá gần, 4-2, thua một phát là 4-3, hết tiền là 4 đều. Nó quá gần để bạn mạo hiểm như thế, nó không đáng. Love that smoke from Tens as well. Not something that they were previously doing, choosing to fight A-Ramp. Mà bây giờ cái chat đấy, cái thùng đấy thì làm gì có chuyện đi lên mid không check đúng không? Mà cái thùng đấy nhá, nó còn check trước cơ. Địch còn nhìn tới trước cơ. Mù không mù cả. Ôi trả giá lúc cửa. Nice flash. Nice flash. Địch đang đếm biết làm gì, mình tự chạy ra fit luôn cho chắc. Đi hệt cái round cuối map in. Wow, sao nó có thể ném mù open trượt được nhở? Không, nó nghe tiếng súng bắn bên trái á. Thì nó đứng ở bên ven ấy, nó ném một đường thẳng là xong mà. Nó mù tất cả mọi thứ mà. Wow. Mà ok, nó muốn ném mù bên trái, ok, không vấn đề gì cả, nhưng nó đéo check bên phải, nó chạy thẳng mẹ ra luôn. Too many risks there. The paranoia doesn't clear out the lane fully, and GENG are so ready for that. They punished Sentinels many times before. What a huge one for GENG to be able to take. And frankly, against most teams, Sen would get away with that. But GENG are so sharp. Their positioning is so good over towards A-Ramp. Despite that shakiness at the beginning. Split. Dùng cái anti của Ray chỉ lấy một cho các con bán hết, các con phá hết luôn. Còn mang hết đi luôn. Cắm hết. Jun QT sẽ lên được 1. Ôi, Sacy ném nốt quả phát ở Pime đi, xem có ai không giờ đi, ném đi. Để con về. It's unusual for Zelsis to be here on A. Let's try and play around these smokes here, but with the wires taken out, he's pitting. Pitting early preemptive. Paranoia will not connect there. Where will the rocket go though? That is the question. And fires it straight. Đẹp luôn. Chọn ra đúng. Chọn ấy. Dropped, and with that the pit. It's an open side out open still. Looks like a chance to take Tò a mò. not anticipating it. BT already up onto that high ground position, but Sentinels not messing around. A rapid approach and a rapid retake of this one, but they are being cleaned up entirely. Caron. As Caron is just blocking them apart. Dạ rồi. 0576. Munchkin ready to stop anybody going through A heaven, but the players on site had already done his job for him. Second tries to make the most of it. He's gonna have Em tiên tri luôn. Tôi giờ xem tôi thông 4 ra tiếp. Chị ai? To put the squeeze onto Sen. Chỉ vào ví tiền của Huy. Sao nãy anh hỏi Huy mà lại chối? Đều thế anh ơi. Instead would be over towards elbow. And even if Celsius wasn't there, that's a spot that John loves to play in. John also, without the cage he normally uses to flood from CT into elbow, wasn't really able to help Celsius there. Or perhaps had already used it earlier in the round. Địt mẹ hang lồn bắn mẹ. Sen are gonna take a timeout. Ít impact nhất là thằng đứng nhiều nhất. Bao làm lỗi. Chưa dám, đừng đông lưu hốt. Cái vấn đề ấy là nó phải thua với tactic đâu anh. Lỗi cá nhân nhiều. Đâu phải thua với tactic đâu. As the leaders at Masters Madrid, but not the winners yet. No, the job's not finished. Bố của John QT cũng không ngờ được là mẹ đẩy A-Ram 4 người ném mù không mù địch. Bố của John QT không ngờ, không ngờ mà côn được luôn anh. They've had 10 chances. This is the 10th one here that we're looking at in Masters Madrid at getting a title.
Quả đấy á. Anh bất lực quá, không hiểu vì sao bây giờ lại thích để nhìn Sen bắn như vậy. Anh đéo hiểu anh xem làm cái đéo này. Quả đấy là bài của Sen, đợi contact cháp mẹ xong một phát. Nhưng mà đẹp không, mà, không phải ngờ, đẹp mà. Phải đẹp như trong tranh luôn, đẹp mà John Cutie setup đẹp, set cho đẹp như trong tranh luôn, 4 người cùng đẩy. Team's been put together. He's filling up the pieces here. Shots going wide there from Meteor. Mẹ, 5 mông hấp tiền luôn. Hấp giáp. Chồng bắn đi bạn. Sassy and Zekken are still trying to clear that, but this is as the B hit comes through. Paranoia does connect it, at least onto the dog, but into the back of the site. He needs to exchange positions, and he will do so. Wrapping back away, but GENG have nothing to do with this site now. They are fully rotating away. But they're rotating without anybody taking Nhưng space over mà Outlaw hay là kia thì Sassy cleared this out. You know, Sassy is không sao. perfectly fine. Facing Ramp here, he knows Tại sao khác dùng hả? Nó thì ném cho Lakia rồi mày. Nó lúc đánh sai thì nó ném cho Lakia mà, toàn thế mà, toàn ném ngắm cho Lakia mà. Đấy, hết chó là bây giờ là những chỗ đẹp vãi lồn, những cái timing đẹp vãi lồn để bạn ngồi chỗ hoa này. Đây là những lúc mà đẹp vãi lồn để bạn ngồi những cái góc đần này. Đi từ Heaven xuống mà chứ. Cứu chưa? Còn mẹ mày. Ôi rồi ôi địt về bố đi kêu mẹ con. mày. Em thề luôn nhá, nó phải đi các bạn game này mà thua nó sẽ ôm đầu và nó nghĩ đi con mẹ ta phải làm gì để có thể chiến thắng được game này với nhỉ. Em thề luôn. Bố cứu các con. Mẹ bắn Nó bắn vãi lồn ấy. Cái chỗ này còn khó nữa cơ, chỗ này đéo dễ luôn cơ, nó bắn này. Oh shit. Mẹ Zekken và 4 cái mid à. Nhưng mà cứ bắn như này thì khó ấy, Sentinel bắn như này khó, mẹ có mỗi nó chỉ dựa vào hai người ấy. Mỗi Zekken chơi game. Ông này thì cứ đi mà mày một táp vào đầu địch. Bật ADS là một táp vào đầu. Địch cứ nhá ra là một táp vào đầu luôn. Đéo nói nhiều luôn, thằng này phản xạ điên vãi lồn ấy. Xạ tính đấy. Rồi. Thằng này phản xạ điên luôn ấy. Nó bật ADS nó cứ đứng kê góc hở một tí cho nó bắn phát ra mặt. Zekken kiểu mày đang bay làm gì cũng đúng á. Anh nói thật luôn nha. Địt mà mày nếu mà anh mà trong trường hợp mày 4 thằng kia đúng không? Thắng được bao nhiêu tiền giải thì mày em chắc là donate nửa. Ôi vừa nói xong. Còn Sassy ấy. Chị không đẩy à. Này Sassy sửa sai. Không sao, bố làm rồi thì các con phải cho bố nghỉ chứ đúng không? Bố già rồi. Đúng bố rồi. già rồi. Bố già rồi đúng không? Ở đây không ngờ đâu, không ngờ mẹ Sassy đâu. Mấy anh em sen con thấy quả mẹ Zekken vừa rồi là nghĩ đến mẹ 3-1 rồi đấy. And what a read from Sen as well that they can get away with that because GENG group up so much in their attack side. They talked about that, they knew it coming out. Ít câu mày nói trước bắn kinh quá rồi nó sôi chớ luôn. Anh em thấy không? Tay to nó cũng phải có lỗi. Cũng may là mẹ mày rao bố mệt các con chơi được đó. Các con không chơi được với mệt ạ. Thôi. Trả độc ra đây, hết smoke và trả độc ra. Rồi. Chỉ chuẩn xác luôn. Hết độc, hết smoke thì trả độc. Chúa cứ đẩy ai mà. Làm gì có Sentinel đâu em. Đến lúc phải thông minh ra rồi. Thôi đừng retake B nữa. Xin đấy, đừng. Lập lô mid rồi. Giờ mới về này. Ném hết đi đúng rồi, ném hết đi được, ném hết đi. Đây rồi. Hay. Má còn Zekken. Còn Zekken là còn hết. Lồ cứ đi mày 3 round làm 8. Cha già lại trẻ lại rồi. Cha này lại trẻ lại rồi.
Cái đi 21 mạng. Mày mày. Bắn. Nó thằng lùn này mày quyết đoán quả lùn luôn á. Này nó lực nhở. Ừ. Trời lực quái luôn. Em bảo mà bao tiền em mua này. Em đi có phải em mà có một em mà giàu hay là em có đi vào một tổ chức đi shop. Bao tiền em mua thằng này. Vừa chiến bắn vừa kinh. Mà kiểu là mà đây là còn đang thế bị dẫn nhá. Mà đây còn đang thế bị dẫn đấy. Mà nó vẫn còn tâm lý nó vẫn còn vững như thế. Thấy chưa, anh em đã đi ngủ sớm làm gì được chứng kiến Zeken bắn như này đâu. Anh mệt mỏi lắm không Zeken. Mình đi có mà nhưng mà tí nữa sang map Icebox đéo được bắn Ray. Icebox là bắn xe. Chơi cái gì? Khó đấy. Ui, hay là tí nữa đi mẹ mà mang cái con bài tên Z bắn Z. Ray Zeken bắn Ray chứ. Ui, thế chảy nước luôn. Kiểu như địt mẹ mày. Thua. Trận cuối rồi. Anh em tin tôi không? Đấy. Xong rồi tên Z đóng địch ở với 30 mẹ. Chứng minh vì sao mày tao xứng đáng vào nhà vô địch. Zeken bắn vào tiền Huy Ben. Bắn vào túi tiền Huy Ben. Nhìn mới đúng. Thì tôi mất tiền không sao cả, quan trọng là trận đấu hay nhưng đó. Sois absolutamente increíbles. Para despedirme, todos juntos, calentamos manos. Una ola, de abajo arriba. 3, 2, 1, arriba todo el mundo. Madrid, sois increíbles. Sống yếu vậy. Disfrutemos de esta gran final. Mệt rồi. Úp map rồi. Em xem Sen bắn cảm xúc như xem Tàn Dương bắn vậy anh. Cây cú điên. Thăng trầm à? Có thăng có trầm ơi, à? khác mà em. xem Tàn Dương làm lồn của thăng. Ừ, Tàn Dương mẹ là 5 thằng đều luôn chứ phải một thằng gồng. Chỉ có trầm thôi chứ không có thăng. Sentinels perhaps have done enough for them here against this GENG team put together. GENG that was standing on the precipice really. Thắng lobby đi làm xin đấy, 8-4 thua lục vẫn gần lắm. Thắng lobby xin đấy. Xin đấy. Xin đấy. Nếu mà sự ấy. Ui ba thằng. Sự ấy. Rồi xong. Gì đấy? Chết đi. Stacy yếu à. Ôi rồi. All on top and it's all added up as well for that GENG advantage still. There are players low. Em nói thật nha, khi mà mẹ mày team có thằng như thế, rao lục drop súng cho nó luôn. Khi đó đào bắn 21 mạng, rao lục drop lục cho nó luôn. Drop cho nó khẩu hốt hay khẩu Sheriff, bất kỳ súng gì nó thích. Cho nó mua giáp nó đi bắn nhau. Anh Stacy mà rơi cả bom ở ven thì thôi luôn đấy. Zeken đi rồi ông giáo ạ. Acknowledgement now at least that there's going to be players behind him, but Sassy feeling no real pressure, but now he's got a nghe rồi. jumping down into vents, nghe nhiều luôn. forcing the position and forcing the fight straight to him. Surely not favored into this one. Được rồi, trốn em. John Kitty khỏe nhá, John Kitty khỏe nhá. Đây ui. Xong. Ông trúng viên nào. Không quên. Yeah. Quên yeah. Đi con mà em. Ôi sao John Kitty lại mẹ trượt hết nhờ. Mẹ thằng gì Frack. Bắn thế thì mẹ ba ông kia trách ai giờ. À em. Thằng gì Frack rồi bắn thế thì mẹ trách gì ba còn lại. I was wondering if these rookie players, or rather some of the players with less experience at the big level as well as Caron, might struggle in a spot like this, but certainly Meteor has not given up the confidence. No. That's back immediately here in the jump spot. Zelf is not seeing too much down. Ends up getting punished. Meteor, real chance for him to feast. We met though with a few shots. Pellets and Munchkin. Really nice idea there and awareness. Tôi ghét kiểu bị vội á. Clean from GENG, very clean. Zeken just trying to get the orb online and he does. He runs away with it. Call that a silver lining, yeah. Vẫn cười.
Zaken vẫn còn cười, không sao. Đôi vai chưa nặng lắm. Lucky hello, knives out. What the hell is going on here? Realizing it. Could go for a knife fight. Why not? Second gets picked off, but Sen won't be too bothered about that. Another huge difference between Sen. Mấy thằng kia hùng tiền bóp súng cho Zaken đi. The vibe, the Chịu rồi. atmosphere, it's so different. They don't Thằng feel yêu xích này, as drop mẹ đi, bắn mẹ, bắn chết là đẹp. Ten said that he was zoning out throughout the game. Couldn't really find good timings to be able to. Giờ thằng yêu xích cứ bắn mẹ không chết. Để tiền nó drop cho thằng Zaken là Bắn được. chắc bên công là hơi cút đấy anh ơi. Chịu thôi, hy sinh. Trông cút thật. Nhìn 86 này trông cút vãi luôn, đéo hiểu. Chuẩn bị thua địt mày bonus này. Genji này bắn mẹ bắn thủ cũng đâu phải bạn vừa. Bọn này game bồ tốt mà, đọc thông tin game bồ tốt. They could have crossed onto either side here. Okay, there it is. Just spotting the one and now backing away. Munchkin. Đường lỗi à? Đường lỗi. Was he going to be aware of it? Meteor close now. Tucked to the corner. Trailblazer, any seek or attempt to punish this one. Might just be met pound for pound. 3 players grouped up mid. Also being explored here, but the first kill. Damage done. Meteor dash to disengage. Chịu đi. Về nói đi em ơi, về nói đi đừng. In all sorts of positions. Có cái lùm like tò mò đéo hiểu á. Gặp xít, bù gạt à? Hay. It's not quite enough still. It's an overwhelming advantage now for Sentinels. Where you are? I'm watching for this again. Hay. Cái thằng con ti rồi. Top frag địch mày di chuyển khéo thật ấy. Zaken giết nó ạ. Con ti luôn. Hay. 1 điểm là con ti ạ. Let's go. 16, let's go. Sao giọng yếu vậy Huy? Đêm rồi anh. Nói đấy để hàng xóm người ta không ngủ. Đúng, hôm nay anh vừa bảo vệ nhắc xong. Kỳ rào này. Lồn 25-10. Đôi khi game này nó phải lên 40 mạng. Em đoán là 35. 35 khúc em nghĩ không thắng được. Discord mẹ mày bắn 35 mạng không thắng thì thôi luôn đấy. Khác lồn tao bắn rank. Looks like GENG were setting up for a punish over towards B. Yeah, Very late. Seconds one away from the ult. Yeah, it also allows them to get good information behind Zelsis's ult. Thành bại tại round này này. Round này nhá, round này mà thắng thì bọn kia hết tiền, nó sẽ không có tiền mua ngắm trong 2 round tới là đẹp. Ôi Chelsea đây. Chelsea đây. Hay. Ôi, mẹ giết đúng thằng đấy. Eventually being collected and traded there by Caron. Meteor though. Got a miss though to where these potential players could be. Good information, at least with the acknowledgement there. Trailblazer finding the target and the mark, but really chaotic situation. Pings on the map though. GENG are aware. Yeah, and I don't think GENG are actually gonna think that it's a full commitment A heaven. You would expect Zekken to be with the play here because he's one away from Showstopper. He's the entry player. So the fact he was in market, I think, has scrambled. Làm gì có chuyện mà sai clear dễ thế đúng không? Phải có cái gì đấy nó diễn ra chứ đúng không? Tens almost going down there, out to the open. Meteor left to anchor now, and his position is being assaulted and swarmed. It's good shot, missed. Going stray, still ôi, Zekken bay vào kìa. Zekken bay vào trong súng giết Caron luôn mà. Really beautiful attack đây rồi. Em chiến vậy. Wow, thằng này bây giờ đúng kiểu hôm nó bắn giống hôm nọ, nó bay lên nắp thùng cho nó bắn vào mặt đi. Ôi, mày sẽ đầu con hốt rồi đấy. Nhưng mà map cuối thì người cú 2k5 và các con 2k1 99 98 97. Ôi địt mày nó bay hình game. Thì em bảo mà nó bay nó bắn vào mặt mà. Nó bay lắm rồi, em nhìn nó bay rồi mà. Nó vừa tiếp đất mẹ mà mồm luôn chịu. Thôi mày ơi, ping Madonna ấy bắn Severlan sướng lắm, Phantom khỏe lắm. Ping cao bắn Vandal, ping thấp bắn Phantom, cứ nhớ như thế thôi. Spotting Zekken with the Trailblazer and market was a real head scratcher for them. Mẹ bắn cái này mới đúng là mẹ bắn map mạnh nhất chứ. They had to play basically the entire time since losing on split. They haven't really had a break to work with. No.
Tại sao vậy sao? Tại sao vậy á? Em cứ bắn ping thấp đi thì em biết. Bắn ping thấp sẽ không delay, không lag, không gì luôn. Mượt vãi lồn. Nhìn địch cũng mượt, mình di chuyển cũng mượt, đạn bay ra cũng mượt luôn. Em cứ bắn thử, bắn lan thử cho hát đến VCT phát em biết à. Ping 5 sướng lắm. Looking more and more likely that this map 5 is just inevitable. Now map 5, Icebox. Lần trước Genji nó vừa thắng Sentinel map này 13 năm mà. A lot of it has to do with keeping up that spirit. I feel like it's difficult from the outside to understand just how much mental game there is involved in Valorant. If you lose your confidence, if you hesitate, it doesn't matter how good your game plan was, how good your ideas are. If you can't execute on them because you're feeling the nerves, feeling the pressure of the moment. Làm sao thử không nói á, thì mình bảo ấy, cứ đến được VCT là được mà. Không cần phải đi quốc tế để đâu, cứ đến được VCT như kiểu là Pacific này, Ascension là được rồi mà, là bắn ping 5 rồi mà. Thật ra đấy là ping 1 luôn á, bắn server offline luôn đấy, không phải ping 5 nữa, ping 1 luôn đấy. Cái đấy mình nói nhầm á, phải là ping 1 không phải ping 5 nữa. Đéo có ping luôn. Can't lose your nerve here, not when you're at the finish line. So this is the Viper wall now being put over towards B. Khẩu súng lớn duy nhất nằm trong tay là kia. 11 Sentinel. Mẹ súng của nó giữ được, nó phải được dùng chứ. Chẳng gặp tao đó đua thằng tách chờ. Lùng lá ga này biết không biết phận gì hết. Mấy ông lùn này không tính không giống nhau nhỉ? Thấy không? Đấy, được mày cầm một súng. Đấy. Luôn. Độc đẹp chưa? Hết. Ôi. Bố đi rồi. 3v3. Bố đi rồi. Biết 2B. Biết ai. Caron không lấy súng luôn. Tam bên này. Ai? Còn kéo Ôi, được con dẹt kìa, nhìn con dẹt kìa, nhìn con dẹt kìa, nhìn con dẹt kìa. Làm sao mà ngờ được con dẹt này? Em nói thật luôn, đéo bao giờ ngờ được luôn. Nhìn rút dao là xong rồi, cút rồi. Bom kín kìa. Bên rồi. Ôi trời ơi, nhìn mày thấy chịu. The anticipation again of the rotate coming through before Sen had even realized they were. Cảm ơn Long mà nhắc anh nhá. Meteor knew it. That's trust in your gut. What we were talking about, having just no hesitation in terms of the way you make these plays. Tưởng thằng kia đi vào elbow thì ngon. Rồi xong rồi, nó lại có tiền mua ngắm rồi, lại mệt rồi. Để hai ngu này xử lý cuối thì chịu. Em mua ngắm mà mày thế. Khẩu ngắm trên tay Meteor đáng sợ vãi lồn. Nó đéo có tiền để mua luôn đấy chứ. Critical tool that they could be using. Maybe swing this round when the economy, well, a super heavy investment. GENG should have some money just left in the bank, but they lose this round, it won't look ideal for them. Zekken was dominating on the defense side. I think he ended it with 23. Hasn't quite been able to find the same success, but here he comes. Yep, just following it. Xách cái giò lên mà chạy. Ôi, mày vô. Plucks him out of the sky. Didn't get cleared. He was on top of the box. Rồi, mẹ bố lại đi rồi. Đàn con thơ. Tham minh này. Tính đến mốc vào City làm 3, may ra. Làm 2 cũng được. Ồ, bên kia mẹ aware rồi. Chưa nhìn thấy. Thông bên đẹp rồi. Tôi đi tiếp thì nó thấy rồi. Rồi xong. Ui, thằng kia nhả chân ra kìa. Tên chết vẫn giết được. Nó nhả chân ra đấy. Kìa. Ôi, Meteor làm 4 luôn. Địt con mẹ mày. Nốt luôn chứ còn gì nữa. Mình tỉnh em John mà làm 3 rồi chẳng lẽ nó còn để lại. Con tí. Nhưng mà tầm này là kia nó trốn rồi. Hãy chọn ra đúng rồi, chọn đúng giá rồi này, thằng này ngu nhất rồi.
safe outwalk the entire way. As much as Chạy. possibly Có can, cháp. wants to give Chạy. Đường đi. absolutely nothing. But at some point Chạy. they got to know it's A, and Lakia, yeah, finally realizing, turns his attention towards it, barely enough time. Thôi, đéo vào tí. John's got a hell of a task 18. ahead of him now. Đi tại Metel đang bắn thế kia thì có con cả. Ôi, Thằng lồn thì mẹ tao biết ngay mà. Em bảo rồi, chọn đúng thằng ngu nhất rồi mà. Thôi, nhưng mà thôi, Metel như thế kìa. Vẫn trượt. Mày á, địt con mà cái thằng lùn là kia. Báo thủ á. Nhưng mà sao không... Phải đấy trốn đi nhờ. Em nghĩ trốn kiểu, có cam nhìn ngang mà. Kiểu như Có là cam nhìn đấu ngang não với nó ấy. mà. Cam nhìn ngang đẹp trong tranh luôn ý. Muốn chọn vị trí nó hack não quá. Dominates, shuts down tens, wants to Thắng đẹp. 1v1 at the end as well. They'll have to film another take of that. Oh, frustrations on display. Not the cinema that John was looking for there. Mày cũng mẹ cái mặt mày là biết lỗi à? Hả? Tưởng đứng dậy thì vãi rồi. Tưởng mày đứng dậy nữa thì bố mày quỳ mày đấy. Em mịt mẹ 18 thrift, 16 thrifty, 18 mịt con mẹ mày, 11, 13 nó hiện về trước mắt thì sao ấy. Mỗi lần tôi vào trễ tôi chỉ cần nhìn vào GENG còn sống không là tôi biết round này thắng hay không. 3 map là bắn 60 mạng rồi, TZ 51 mạng rồi. 17 first blood. Sentinels adjust their attack side to get value, because now they're also heading into Texture's ult. I mentioned it earlier too. Zekan, I think, had 23 kills to end his defense half. He was somewhere in that area, even if I'm wrong with the exact number. He's only at 26 now. Yeah, it's been slowed down. Yes, he hasn't really been able to have the same level of impact on the entry. And to be honest, him entering was part of what looked magical in the game against PaperX. And when he played Lotus against GENG, actually, he was just sailing in, dominating opponents, cracking stuff open for the team. Mày bảo mà anh dự đoán 40 mạng mà chứ đúng 35 mạng là không thắng được. Địt mẹ, trong giống xe nổ thắng map này xong thì map cuối nó bắn thì mày rọc như hổ luôn ấy. Con cặc. Tôi khi thua từ map này luôn này. Chết mẹ rồi, Caron cầm. Cầm khẩu địt mẹ bố rồi. Nó biết. Rồi sẽ cần giết nhìn tay Texture trước, nhìn tay Texture trước. Nhìn tay Texture trước, biết ngay mà. Tự thua à? Thôi đừng đi vào đây, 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 đừng đi vào rồi, đây. chọn đúng là ngu nhất để chơi rồi, hay. Đừng đi vào đây. Nó một giết một, thằng ngu nhất giết một rồi. Thằng ngu nhất chết rồi. Trời ơi, còn thằng này. Mẹ ông vào đây rồi, may quá bố tới, bố tới. Còn bố và con, còn một bố một con thôi. 11 tới, bố tới. Ôi bố ơi, thằng này hết phép rồi. Lạy chúa cảm ơn Texture. Địt mẹ mấy này bắn là quá hiểu nhau rồi. Vãi luôn. Fake plays into their game. Yes, it's this one that opens up the round officially on the kill feed, but the whole reason that they're able to take that space in mid silently. Địt mẹ bên này thì một mình thằng cái cần chơi game, bên kia thì mẹ có 3 thằng chơi game. 28, 16, 10, 10, 10. 6, 16, 6, 12. Địt mẹ hai ông đứng địt mẹ đứng cao nhất luôn. Lại hai thằng cầm súng ít tiền à? Definitely have the tools to do so again. But I mean, their positioning is, it couldn't be more wrong at the moment. Munchkin's got to try and hold it down with the judge until the cavalry arrives. Đúng rồi, chọn đúng được rồi, đi vào sai luôn. Nghe tiếng trong lồng rồi. Ấy, rồi. Đưa bom cho bố, đưa bom cho bố. Không cần. Thôi bố bắn súng được. Rồi. Thì ra. Chắc chờ con tí á, đừng mẹ đừng mất sai lầm là được. Đừng chết bất kỳ thằng nào trước cả. Đây rồi. Còn bố ơi. Rồi. Hay, hay.
What? What the fuck? Vẫn thu được á. Thì mẹ thằng nào để thằng Thatcher giết đầu rồi? Zelsit. Địt. Mẹ. Sexy cũng chết chay luôn. Sexy bị địt và mày xe bắn mặt chết. Thôi ông ơi, ông đừng đứng nữa. Đừng nói xấu mạng, đứng cái chó gì, ngồi mẹ mày đi. Mẹ trận này căng thẳng đó nhờ. Nhanh luôn. Tự chết luôn. Chịu rồi, nó bị băng yếu rồi. Hết rồi. Chết 2 cánh kèo luôn. Còn 3 này nữa thì nghỉ 2 thôi. cái kèo chết rồi. 11. Vậy chứ kênh không bị nó chết thì cũng bị mấy kia giết thôi. Bay vào một mình mà. Không nghe em ta? Vô xích nghe không? Mà trong vô xích chết đấy. Just maybe you can find this kills Elsis. How is he getting away with it again? But the movement does pull the Gen G players away slightly, but as soon as the plant goes down, Gen G are going to know that they have to focus on B, and Zelsis is going to get rooted out here. Gì đấy? Ôi, hay rồi nha. Con ti luôn này. Biết cách để thua này. Cuối ngu. Ngu. Địt con mẹ thằng Celsius luôn. Ôi sao tự nhiên lại pick? Tự nhiên bắt tới kiếm anh chi ta? Phải đấy, thằng ẩn cột có thể nhảy chết rồi thì mày hai thằng giặc ra chung double pick chẳng hạn. Làm được phá được mà em. Tao đang làm 2 rồi. Nó làm tới đấy xong nó phá. Địt mẹ mày. Thế hiểu làm từ đấy xong phá để làm cái lùm cho mình. Xích bảo là biết sao được, tao lên top 3 rồi. Vội rồi đấy, Sentinel vội rồi đấy. Bố thả hết đồ rồi, bố nhẹ người rồi. Bố còn đánh với 4 thằng ngu nữa thôi. Địt con mẹ mày vãi lồn thật. Thế nhưng Zelsit vẫn còn độc, nó vẫn còn độc cơ. Không biết là không nhớ còn độc không. Còn độc thì chẳng có lý do gì để pick vào cả. Nó đi với người chay mà. Mà thằng kia nó thằng CC nó đang yếu không cho nó bắn trước. Kia thằng ngu nó giết 2 xong nó tự tin hơn nó sao ấy chứ nhở? Tao đấy, anh cần điều đấy mày, cần điều đấy. Dog Trailblazer broken, denying any sort of ground, and he might be able to gain Meteor. He's up close and personal now with this rifle in his hands. Does he anticipate this kind of danger? Nó vẫn là 12. Biết trong sai còn một. 2 kills for his team, and now John QT wants to put a bit of a move on here. That's one very idiot. Hay. Ôi sao đưa John QT đặt bom. Giờ tụi nó không nghĩ gì đâu. Lucky had just given it away a little too early by taking the shot. Missed it on John. He's opened up a chance for Sen. Còn nết là cơ địt mẹ vất vả chưa? They've also planted so that Tens could get one and then ult away to heaven. Possibilities now for Sen. Twist and turn and find themselves up to 12 here. Paranoia's exchanged. Okay, the nade just dodged about with the TP. Engage. Texture. Matters into his own hands. He's just blitzed his way onto the site. Hết smoke. À đâu, còn Carol. Maybe some false information, but they are looking everywhere now. Smoke. Drop down. Texture. Sticking. Half. Hay. Đủ chưa? Mẹ mày Lakia ơi, bố xin con. Lakia.
Anh bảo mà nó cần cái thằng 6 mạng đấy nó phải cương lên. Both teams finding those avenues to be able to turn these into miracles. Cái giết với thằng đầu tiên hay quá. Thằng ấy, thằng lúc mà 1v2 á. Nó tìm đúng thằng đấy trước luôn. Đúng rồi. Yếu tiền luôn. Đi các bạn giống hết cái map 3 ấy nhở? Ê, cái map 3 là cũng như này mà. Cái map 3 nó cũng anti này xong rồi. Xong rồi nó giết 2 này. Ý hết này. Cái momentum này là anti đẹp đấy, anti đẹp vãi lồn rồi này. Anti đẹp vãi lồn. Có vết sao nhỉ? Phải có vết anh ơi. Mấy thằng anti Viper có vết hết. Guns are good. GENG's economy, listen, hasn't stopped them in the Ôi past. trời ơi, địt mẹ mày run quá. Đợi mày texture sai lầm thôi. Không, Lakia pha này không làm gì nữa rồi mày. Lakia pha này phải chết rồi. Lakia nó hết cách rồi. Hết rồi. Lại biết thằng ngu trong A rồi. Will this be the domino effect here? It's an instant reaction here. There's a fake Charon. He can That's it, anti. to try and reinforce that A side, but it's all for naught. Texture, the lone player to stand Anti trông kìa. against it. Trông anti của giống cút không? Sweeping them through all abounds, and the sting is just not good for it. At least. Địt mày một mạng nó có anti đấy. Này. Chết rồi. 3v4 retake. Now with 30 seconds left, take a pause and around and take a breather because Sentinels realize it. The chance now to extend that play in the series. Đừng có tham mày đã không đẹp là được. Hai cuối ngu, let's go. Cầm bồm rồi. Đây rồi. Map 5 luôn. Nhưng mà mẹ điều gì sẽ chờ đợi map 5 đây. Hay quá Huy ơi. 1.5, let's go. Anh em nói này, đôi khi là cố tình làm thế để trận đấu được đi tới map 5, chứ em không làm thế là không có map 5 cho chơi đâu. Em biết là đêm nay sẽ là một trận chung kết mày mà. Sự hy sinh của em đâu phải ai mà nhìn được đâu. 89 mạng. 4 map nó bắn 89 mạng rồi anh ơi. Mình mỗi map này 22 mạng. 21 cái first blood. Cứ 1 mạng nó bắn, cứ 4 mạng nó bắn thì có 1 mạng là first blood. Chung kết nó phải như này mới xứng đáng mất tiền. Cứ trung bình là cứ 4 mạng nó bắn là nó có 1 first blood, được chưa? Nhưng mà quan trọng tới map cuối. Anh em nào biết là anh em nào biết edit là edit của tôi cái meme địt mẹ mày vái bố sẽ ken cái. Em bách đi ngủ con mẹ rồi. Không nhờ được. Nhưng mà anh em ạ, để tôi nói cho anh em điều này nhá. Cái số 89 này ngày xưa ấy, tôi bắn giải gặp thằng bọn Now Esports, gặp thằng Ja. 4 map nó bắn 89 mạng. 4 map nó bắn 89 mạng. Đến map cuối 4 map nó bắn Dulit bắn 89 mạng. Map cuối đồng đội pick cho nó con Killjoy nó bắn 9 mạng, cho nó dừng ở 98 mạng. Tôi không biết là map 5 là như nào. Tại nhắn tin không ý thức em không thể trả lời em bách này. Rảnh của em ơi, edit đây ngon nhờ. Cái gửi cho anh. Để mình thanh lọc lại thông tin nào. Các con sen vải các con sen vải đây. Các con sen vải em ơi, vải dây ken. Map đầu bắn Vizzy bắn gen này. Nhưng mà có win không anh? Không em. Bọn anh win em ơi. Lâu lắm rồi mới thấy trận chung kết 3-2. 3-2, mày ngán thế còn gì nữa. Mà anh đang thắc mắc cái quả thằng Laika thủ của mình cũng sai ấy, sao đứng kêu thẳng mẹ đi, biết nó yếu tiền mà. Kêu thẳng mẹ này có mẹ. Anh 8 mạng, 8 mạng thì làm gì có map 5 đâu anh.
Nó 8 mạng anh. Để Cypher nó chạy qua lệch tâm. Không phải Cypher chạy qua mà thằng Sky nó Cypher chạy qua xong Sky nó nhá mà sợ. Sau bên phải qua smoke. Nhưng mà thằng kia cũng khôn cơ, đi có phải bên trái cơ. Chung là pha vừa rồi hay. Pha vừa rồi nhưng mà cái đúng phát cuối chúng nó không cái rao eco đấy chúng nó di chuyển khoảng cách đẹp vãi luôn. Nhìn vào xa trông đẹp vãi luôn. Thì mẹ cái meme đấy đâu nhỉ? Nếu tìm thấy ạ. Bạn mệt mỏi rồi. Đúng rồi, trận với nào map 5 là map Ascent đấy. Không anh em ạ. Anh em đừng quên map Icebox này. Anh em đừng quên Icebox này có một huyền thoại Lakia 6 mạng hay bao nhiêu mạng, đừng quên. Bây giờ tôi mới nhớ. Bây giờ tôi mới nhớ ra Lakia bắn Gecko. Web này là vlr.gg. Đông người xem quá sắp luôn rồi. Kênh Việt Nam mình 14k. 3 giờ sáng. Comment 11k. Đâu, tại đấy ra 99 mạng mà em, 99 mạng mà. Decisions along the way, but his utility usage was amazing, and Sentinels still benefited in that regard. And in that first half, I mean, we had a couple Sentinels multi-kill rounds that had no business happening. I feel like kèo mọi tay, mọi tia em em quân này. Bắn quân đúng người ca. This round where Second in one position manages to come out and hit the nastiest spray transfer you've ever seen, and then immediately the round after this, Saucy goes and does this, Mike. Yeah, I mean, obviously this flank, the fact we're even showing this replay again, it's criminal, but yeah, this was the sort of thing, there was time and time again we saw GENG just have kind of things slipping through their fingers, not having a solid grasp on exactly the position of Sentinels and the plan. And look at this man, just 19 years old, his first global final, almost dropping 400 ACS. He has 89 kills right now. If he keeps up his performance on Icebox, he's on pace to beat the global record for the most kills anyone has in a single best of 5 series. Right now it's Demon 1 at 101. Second's on track to best that. Oh, very well. With the way that boy's playing, it's going to be lights out potentially on Icebox. But let's actually go ahead and talk about Icebox because, Mimi, statistically speaking, this favors GENG going into it. You gotta look at the numbers and feel like, man, this is going to be a tall order for the Sentinels to overcome. I don't care at this point. I don't think the players can care at this point. It's map 5 of a best out of 5. We already saw it on screen. This is where it does really come down to the prep, to what you have ahead of time, to what the ơi, map 5 cứ như vậy nhé. in the server. These boys have been playing map 5 mày nghỉ lâu hơn hay sao mà? At this point, putting their hearts into this game. It's about the team who can keep that pace into this final map, can find those big plays. The IGL who can make that adaptation and take home Icebox. Absolutely agree. And in terms of the mental, in terms of the emotions here, for Sen to bounce back, take, split back. GENG mà thua ấy, mẹ nó tiếc map bài lắm. You can see, I mean, look, I gotta talk about it. Fans obviously going crazy for Sentinels here. Goes without saying, but oh man, I can't help but wonder, what are we gonna get from GENG on this one? Because there's just so many directions that they can elect to go here. But what I think is most important is there anyone that's like standing out on the GENG side? Because when I look at the numbers on GENG, I just see a lot of consistency, Mike, across the board. But you're really looking for a texture here to pop off and have that standout game. I mean, historically on Icebox, it's been Munchkin really the one to be numerically delivering. Again, had a rough performance here on Split, but I mean, if we do have a pop-off game from Texture, do have a pop-off game from Meteor, then actually
Icebox could be really interesting for things. I think it's going to be about that Jet head-to-head, honestly. Yeah. Second is looking white hot. It's the same for texture last map. And also, this one's really interesting, because a lot of the times with new Icebox, we get different head-to-heads. We get to see the Gecko KO versus the Harbor Viper, or versus the old default. This is straight up Gecko KO versus Gecko KO. Both these teams playing that new standard of composition, which means lần đầu tiên watch party ở cái giải này mà thấy mệt nhỉ. Mặc dù nó có một map, một trận. To re-clear in the mid-round. I think all of that util, all of these 4 maps we've played thus far really comes down to this and that head-to-head between those stars. Thật sự à? Tên Jet KO à? Tên Jet bắn một min mẹ tính phá đấy. Bạn KO rồi, không sao. Chúc mừng Genji, các bạn đã có chức vô địch đầu tiên. Thôi đi. Yes, Viper. Killjoy, Vizzy, Killjoy. Chúc mừng các bạn đã có chức vô địch đầu tiên. Chúc mừng Genji, các bạn đã có chức vô địch đầu tiên cho bản thân và đi cả cho khu vực APAC. Các bạn đã làm rất tốt. Chúng tôi tự hào về các bạn. Được rồi. Genji đội APAC đầu tiên vô địch em ơi. I feel like Genji are going to be able to drag this across the line. Sentinels are hot. Anh mừng lắm em ạ, anh mừng lắm. Anh rất mừng luôn. It's always the hard way with them. It's never an uphill struggle. Map này là map ban của Litme và Sentinel đúng không? Đúng rồi. Cái địt mẹ. Cậu lắm của Ten Gen. Thôi em ơi, tập này anh chỉ nghĩ là làm sao để cho Ten Z bắn hay thôi em ơi. Mình bỏ qua mấy vấn đề khác đi. Nhưng mà từ từ nhá. Em ơi. Ten Z bắn KO thì khác lùn thì Lakia bắn Kiko đâu. Đúng không? Đổi người à? Miracom luôn, y hệt luôn. Năm nay sẽ được bắn Hòa 44 nhá, 44. Không còn gì để mất, bắn theo kiểu không còn gì để mất, sẽ có sự khác biệt. McQueen 0%. Yeah, and looking at Texas to be the one to step up here. Alongside that, it's got to be Lakia and Munchkin to really enable him. This is it. It all comes down to this. Map 5 and to determine who lifts the first trophy of the 2024 season. Let's go ahead and find out and send it back over one final time to the one and only Brent and Sideshow. I don't think the Madrid arena has really seen anything quite as electric as this. Two teams pushed to the limits. Map 5, Icebox are staging ground set. For both of these teams looking to tussle and tangle, potentially get an edge over one or the other. For one, at the end of Icebox, all the glory. The other will be gutted to have come so far and go away empty-handed. Texture takes a little bit of space over towards A, but that knife. Hello bé Khoa nhá. It's going to be a bit of fake pressure. Không, anh em đừng quên nhá, từ từ nhá. 28, 27. Stacy bắn Stacy Wingman mày map Sunset clutch 1v3 đấy, đừng có quên. Ok chưa? Sunset. Đó, Sunset bắn với cả nhưng mà đây là ai bốc? Lao. Thì về map này round nào cũng là round cảm xúc ấy. Quan trọng là con tướng anh em ạ. Cái gì đấy? Mãi lộn KO đi lớp. Chỉnh lại tóc có gì đâu mà cần phải chỉnh. Sẽ ngồi giữa thôi mà. Bên kia mày sắp tắt 4A luôn. Sao? Lays the groundwork now to try and take towards this B site. Man with the plant down, but it's an open angle here that wasn't actually smoked off. It's not available for them. Still fights ready to be taken here. Sentinels trying to get fast onto the approach and hot on their heels. Kill onto Lakia. Ken trong giống làm 3 đấy. 3 rồi hả? Lakia chết rồi. Hết đồ push plan rồi, bây giờ phải bắn nhau rồi. Nhìn tôi sao ấy? Drifting back and forth, what a shot straight to the cranium. Sassy diffusing is already on half. Sassy bắn kìa. Half rồi. On the half, but it might have just brought them that critical crucial. Gỡ bên trái lùi ra tí. From the side, an attack from second is that uncertainty, but he's defended in time by John QT. Sao? You absolute beauty. Vô địch, Sentinel vô địch. Thắng rồi. What a way for Sen to get back in.
And that's after missing the read in the Mày round. mày. They were forced to play retake. Tít. They got a nice little Mày spam dồn kill to open QT. things up. The pick onto Lucky is huge. Stacy thấy tôi bảo mà, Stacy bắn kinh lắm, con wingman này bắn kinh lắm. John held it down. Huge. Yeah. This map, we're going to see whether the difference between experience and lacking it makes the difference. Sen hơn Genji chỗ nào, Genji một wingman nhưng mà Sen đứng tận 5 con wingman. 4 thôi. À, cộng con của Sassy nữa à. Canh 4 nó ha luôn. Thôi xong rồi. Giao ship bị kẹt rồi. Thôi xong rồi. Cứu, hộ giá. Chạy. Chạy, chuẩn rồi, chạy. Ấy. Không biết có check texture không đây. Ui, quả flash đẹp luôn. Ê. Ôi. Không sao. Mọi thứ vẫn trong tầm kiểm soát. Không sao hết. Bình tĩnh cho anh đi. Các em bình tĩnh cho anh đi. Hơi xước tí thôi, không sao hết. So a little bit of damage done, but not too bad. Double Bulldog and a Guardian saved into the next. Good flash while there's by history on Tens. the line for GENG, Pacific, they've never won a trophy before. GENG could not be closer. It's only Paper Rex in that final against. May là mấy thằng kia sau tường nhá, không thằng đấm nốt. Đấm mẹ 2 thằng xong quay qua đấm thằng thứ ba. Nó quẹt nhẹ phát xạ chết mà. May mà không playoff ấy. Classic VCT bán đấy là champion này mày. Không, nhưng mà đấy là lý do vì sao mình bảo ấy, những cái góc ngu lồn ấy, các bạn phải chọn những cái round như thế, những cái round mà không ai ngờ tới, những cái round mà kiểu các bạn phải có gọi là gì nhỉ? Các bạn phải có cảm giác như là nó sẽ hoạt động được ở round đấy. Nhưng mà đừng có cảm giác round nào cũng cảm giác nhá. Đi mẹ round nào cũng em tin. Thì thôi luôn đấy. Sen looking aggressive at the start of this round, going forwards with 3 players over towards A, and GENG get funneled into a B hit. I think Sen look very confident and comfortable in playing the B retakes. Tức là ấy, những cái góc ngu ấy, bạn phải chọn những cái round mà kiểu nó căng thẳng ấy, kiểu vậy. Có thể nói tình huống nhạy cảm kiểu đấy đấy. Lakia vứt flash luôn à? Phát để mẹ đặt cái bom. Ném qua yellow cũng được mà. Ôi trông kìa, đẹp chưa đẹp. Ô, đẹp. Cái gì đấy? Đẹp. Ai nói là kia mẹ ngang Sassy? Đẹp thật. Mà nó bắn đẹp thật. Nó bắn hơn một nửa game trước, nó bắn nửa game trước rồi. Như trái smoke của Jacken rồi. À đâu, trái smoke của chắc số của Jacken đấy. Không. Số của Jacken đấy. Không phải. POV của Lakia. À đúng rồi, trái của Jacken nữa. Hơi bóp. Đầu tiên nha. Anh hơi già rồi anh biết nhá. Có, đang tưởng là thêm POV của giải. Anh hơi già rồi đấy. Map 5 rồi em. Disaster for Sen. If you care about them. 0 and 6 on Icebox Sentinels since May 2022. God. I mean, different roster at that point, basically, right? It's but essentially just not a map that they've ever had success on. Does it matter in a big moment like this, though? I would say anh up lên Twitter rồi. Thì anh up lên fanpage sau để dành cho lúc sau Sentinel vô địch. Hy vọng là Whether you can stop this one here from GENG, and they do with the knife. It's a good one. Thrash. Be stopped and stunted, and the full group up again from Sentinels, looking like they are really ready to fight this one. Tooth and Nail seems to be the call. Everybody through now with the Thrash, setting it up from Sassy. That hasn't been dealt with here. Still moving forward. Entertainment not online, and they are really trying to flood in and through, but GENG. Mai là kia cũng sáng, bất ngờ chứ. nhưng mà anh em ơi, anh em đừng quên là Genji map này siêu mạnh á. Genji map này mạnh lắm á. Nó bắn với cả những team khác nó cũng map này nó tự tin. Sao lại giạt?
Great try from Zelsis there, but just not quite enough to overcome the player disadvantage. Sen have a clear game plan of how they want to defend against this. They're not getting caught by the flash combos at the beginning of the round, but they use their own utility to get back in. Mình có lợi thế về time mà bom còn chưa đặt nữa. Wingman can even get started, making sure to break that as well so the spike's lost in enemy territory. But GENG got too many picks as Sen were trying to flood. That round win for GENG has knocked the economy. Bắt đấy mình có lợi thế về thời gian mà, thời gian là bên mình mà. Đây rồi. Tại sao phải liều như thế? Trong khi mình có thể chơi một cách an toàn hơn. Rồi giờ thì chúng nó snowball luôn rồi. Tiền chúng nó nhiều rồi. Bây giờ phải thắng 3 round, may ra nó hết tiền. And this top 4-10 position is one where GENG were able to get value in the previous round. It's broken. Bỏ. Ôi, là bỏ ra. By the way, throughout all of this, Caron has just nhìn thằng Caron kìa. into Snowman and is Tiền calling là for đội his có team. lưới chơi ghi lại nhất vì 4 người trong team chỉ cần bảo vệ second là thằng bom. Pha đấy đéo hiểu sao mà CC cũng pick luôn. Đéo hiểu sao hai ông đang kẹp chéo trong nhau đẹp. CC chỉ có mỗi việc là nhìn cái elbow là xong. Pushing out opposition here by Sentinels. Look, it's going to be captured by Lakia. If not Lakia, then Texture. Rồi xong Lakia set 2, Lakia lại sạc quanti rồi. Nhặt ngọc xong rồi đặt bom ra sau quanti rồi tiếp rồi. Oh may quá. But also being able to get the lurk in on B. The GENG A hit is so powerful. And really this flash Giờ Munchkin nó quanti. Nó lấy anti nó thắng round này, xong rồi round sau nó dùng Lakia anti. Xong rồi nó dùng Meteor anti để hết game. Google Champlay. Em cái độc trượt mà bạn, độc trượt mà. Độc để trượt mà. Kể tên Z bó thôi mà, cái lửa cũng trượt mà, cái động cũng trượt mà. Quả flash thì đồng đội phá hộ rồi mà. Tên Z, anh thấy cái độc của chúng tên Z đâu? Anh nhìn nhầm à? Có một cái độc nữa. Ồ. Tất cả phát đến đụng. Pick hay không pick thì cũng vậy thôi mà. Tại vì bọn nó cũng bỏ về B mà. Hay tên ơi, hay tên ơi. Beautiful adaptation from Sen, deciding to take the fight to GENG. They know that the classic GENG exec starts from Pipes control. And so TENS is already up there, using Zekken as a distraction, essentially. Zekken giết mạng đầu hay á. Zekken first blood mạng đầu hay á. They just end up running into TENS waiting arms. Munchkin, the IGL, gonna take a moment to see if he can win this round. Does he have an opening still? This isn't gonna be a full save where he uses it as a timeout. He does still have chances here. I mean, the money's stacked. 30 seconds. Make a go of it. Spotted, plant, now 1v3. Sounds into this one here, but it's Munchkin who he needs to seek out the weaknesses, really. Will Sen give him any? Doubled up, shoulder to shoulders, an updraft peek here from Zekken, so he's just clearing all the potential possible spots, but there is that blind spot, there is that blind spot. Munchkin eventually cleaned up, but knowing his team, I'm a believer in almost any scenario. Now that Munchkin's had his go at winning the 1v3, he'll have to start thinking about what went wrong in terms of the macro of that round. Did they need to put more B pressure in order to pull players away from A? Was it that they need to be applying a little bit more utility to clearing out pipes before they go for the exit? Mà tiêu lớp vội thế nhỉ? These kind of things are going to be racking through his brain as the score's at 3-3. Really good job. Really good positions. Zelsis clearly happy with that one. And Sen don't start this round with a stack over towards A. I think already anticipating a change-up from GENG. There's not one coming. GENG happy to opt into that brawl. Knuckle fighting. Picked up by the knife, slowing it down for but a moment. Now waiting for it. Right time to strike.
big ultimates for them to use to try and get themselves into this. In fact, it's on the other side of things. Do they have anything to deal with Zelsis? This lockdown contacting, walking right now. Finally, the mollies being used to try and take that backside control texture. Oh, he's lineups. deep, Here it comes. spotted lineups. Đáp trượt. Against the wall here. Em này phá vỡ rồi. Phá được. Em tưởng cái này phá được mà nhở? Hay là nó combo 2 cái Không, ý là em tưởng cái đấy vỡ đủ vỡ luôn đấy. Again, taking matters into his own hands, and he's slipped himself up into that forward position, but finally, Delwood shut down. Back here, sao? Đẹp chưa? Delwood shut down. Back here, cannot withstand it. This pressure is just immense. Hay chưa? Hay vãi lồn, retake hay vãi lồn, ném quả đập chí tử luôn CC ơi. Part of that has got to be down to the fact that Munchkin missed the nade. Every team at this point has a setup to try to counter that lockdown. Đếm dây We're mà. talking the best teams in the Chưa đếm được anh ơi. world. Of course they have setups for that. But it got missed somehow. The fumble from GENG. I don't know what piece of architecture that hit onto. I won't claim to know as well, but it's just on a door frame by the look of it. 7 6 Devastation. 5 pioneers of 4 differences. 3 Sentinels to take the lead here in map 2 5. Grand 1 finals on the line. Không. Okay. Meteor, Karen creeping closer to those ults, and Lakia already has his. It's going to be difficult for Zekken, I think, to really get a peek if he decides to invest the Thrash. Oh my god, the knife, no way! He just disrespects it, and Zekken is out of there on top of the ropes. He does not Ôi, đéo ai nhìn CC đâu nhỉ? Combo hay rồi. Finally, support arriving, but Lakia cleaning up that pesky player close towards yellow. But Sassy's done enough, just by staying in an open area where the rest of his team could cover him. Spotted in the window. Yeah, by the turret. Yep. Great turret position there. Utilizing the new window that got carved out of Tube. Chân Z trong có một màn thôi. Again, have to maintain these advantages when they are handed to you, and if you lose that fight into mid, suddenly 3 versus 3. Have a peek at things here. Out, open timing against him. Second, he loses his fight, and just like that, con mẹ mày tại sao lại phải đẩy ra giữa cái mid đấy mới chịu được nhở? Great punishment on these peaks by GENG. Reaction test here for Zelsis. Ôi. He doesn't even need it. Blind as a bat, but he still sprays him down, but he can't follow through. Đúng quá. With the second kill, 1 versus 2. Knife out on QT, not anticipating it. That pace and tempo injected into the round by GENG at just the right moments. Huy đâu rồi? I love it too because Huy when đây. you're talking about the post-plant aggression, the pause in the round, baited out these Đừng gọi Huy nữa. plays. I mean, Zekken didn't know exactly where to put his crosshair. And Ten's going for a peek under Tube. Opens the win up for GENG. That's xem có got to chửi be đấy không? frustrating for the Sen Chửi coaches. vãi lồn, chửi luôn mất. What a gift for GENG. Đang lợi thế mà nhờ. Tự nhiên Em đéo hiểu vì sao phải lấy thông tin luôn. lấy thông tin vậy kiểu nhảy qua nhảy lại check cũng được. Muốn nhìn nó đi A thì cũng đơn giản vãi lồn, chỉ cần Ôi, đã sai rồi. Muốn nhìn xem nó có đi A hay không đơn giản vãi cả lồn mà. Có mỗi việc là ui hay. Mạng này quan trọng vãi lồn mà. Chân Z vẫn gốc cũ rồi. Hay. Hay Celsius, ui Celsius kia này bắn vãi lồn. Ui, Celsius một pha làm 4, pha làm 3. Celsius bảo mày map trước anh cứu tụi em. Nó này. Em trả ơn. Ui, chạy qua tường giết. Ui. Vãi lồn, Celsius này lạ thế nhỉ? Drawing attention, tens upon pipes, and then crossfire setups on the site. And yes, Sen Cả con lớn rồi. Con lớn rồi. doing it at the right times. They're actually getting the read on when GENG are executing. GENG need to throw a few fakes of their own into it. That's something we've been talking about Sentinels attack side the whole time. They need to try to pull people towards A and use that B lurk timing that Karen found in round 5. Still anyone's game though. Oh, absolutely. It's not like Sen have figured it out and that's them with the trophy in hand. Yeah. Putting up a great fight on a bad map for them. And here it is. Nãy nhìn cho mặt thằng texture trông giống mệt lắm rồi. Obscuring, hiding. The intent of GENG, but out wide, that's Munchkin. No kill to be claimed, but Zekken
Let's give it up anyway now. Ném súng có thích trường. Holding forward, it's going to be that high low and a peek with the Dizzy on top of things. Ôi, Running đúng and ha. gunning forward. Second, drop down. One kill found, but already the Hay, pit is chết lạc down kia rồi. and out. Covered at the site. Munchkin's weak. He's going to try to knock himself. Không đặt được bom. The full res. Oh, they go for the lockdown as well. CC có anti nhá, CC có anti nhá, CC là anti cho cutter đẹp. So Sentinels won't be able to withstand their ground here, but there is that gap out towards the back here. It seems like there's some hesitation. How do they want to try and fight towards this one? It looks like now the plan being committed. Still with that pit here, with the ults all the way through now. Thrash to set it up, and it has cleared the way through. No, timing! Timing! Caron, an absolute menace! And a 1v2, Sassy. So much to do. Hai thằng một máu. Rebounds, pit still alive and active, but it finally fades. And look at it. It's hectic, it's frantic, he's looking this way, nhanh quá. Wingman out! Trong panic vãi lồn ấy à. Trong panic vãi lồn mà. Nhìn thấy địch bên phải rồi thì mình clear đi, xong mình ném con wingman thì sao? Em Caron di chuyển quá ảo vậy. That's everything. Karen being able to dodge that thrash is everything in this round. It's a beautiful idea. Sassy and Tens play it superbly. Karen making the play to dodge it, keep the pin up. Đúng ngày chung kết. 5-5, GENG. They came into that round with two people with only sheriffs. Yeah, I mean the money wasn't good. See 3 rifles to play with. Undeterred now by that one. Fast play, fast approach. Over towards A. Sen stacking it with players. Kỷ luật vãi lồn, đéo bao giờ chúng nó pick cái path luôn. Đéo bao giờ luôn. I mean, they must realize though that they got kind of lucky with Munchkin missing the fragment grenade before. Không thấy. Look how good the flash Dizzy is. Yeah, just can't break it, can't withstand it. Ui, bắn tiếp. It's a lockdown though. It's fast by Sen. Is there anything to break it? Push it back right into trong CC kìa. Sassy! He's going in the open. Người nói. Didn't withstand it with his gun out. The lockdown came too early. GENG weren't in position for the lineups. Zelsis in mid. Catching Meteor, crucial to the round success. Orb in his face, blooms. Một tiêu có thằng Minh này. Con mẹ mày trông đau đầu luôn ấy. Ui, đọc ship uy tín nhỉ. Ôi, đâu vậy? Texture đi đâu vậy? Tín vãi luôn mà. The spike, it went down. Không, mà nó nghe tiếng rồi, nó nghe được tiếng địch quay lại rồi. Là nó sợ ấy, nó sợ đông ấy. Ui, Quá đẹp chưa? địt con mẹ 10 điểm, bắn ném phát như này thì ai cũng thích. Ném phát như thế thì ai mà chả thích cả Tencent. What an incredible beginning. Giao xích mẹ kỳ vãi lồn rồi. Con nãy giờ tăng mấy mạng quan trọng á. Ôi, nhìn đầu súng ạ. Thì quắt ra mà. Đẹp chưa? Hai thằng perfect. It definitely does. The adaptations they've made and the awareness of how GENG want to play Icebox, loving the way that they're defending. The pit there from John Cutie was immaculate. Zelsis' awareness too, and the flash out from Tens just all working really nicely together. GENG đang bị áp lực ấy, áp lực tâm lý ấy. Reinvigorated. Deep knife gives him peace of mind there, so Tens can earn himself up to his ult. TNZ có anti. Post plane TNZ chơi được. They're aware that sometimes the Sentinels players have pushed on defense. Remember, they caught Sassy pushing out of B in the previous round after they'd applied their pressure on A. Way too long, the knife might be back online for Tens to just throw it from Boiler. Tens has his ult to be able to work with too, so the closer they get, the less they can really rely on the Viper wall to do anything for them. Đánh hơi được à? Do they have an idea of where Tens is? He's set up for another knife lineup. Here comes the knife again. Might get bad info though here. Taric nó tặng 100 sub. 100 sub là tiền lẻ với Taric bạn ơi. Yeah, that knife caught onto Munchkin. But then Tens is still rotating off. It's really orchestrated. I mean, they just know when the orb's up like that, they only catch one onto the knife. Nó biết là bọn thằng Munchkin hay fake rồi. Plenty of angles to adjust and But choose that's from, but they are walking right into the one that matters most. Dash online, backs away, Sassy, close now. In their faces, willing to take the fight straight to them with only 25 seconds left as the final round of the first half. Hợp lý And và an học phết. important one at that, Wingman broken.
Mày Phát. nốt bài Ôi, nha. quả phát này đẹp này, quả phát này đẹp này. Quả phát ăn tiền này. Texture, Soul Survivor breaks it down, Munchkin late to the party, and jumping around, the nerves at play. Sentinels can feel it. They've got the lead at the half on a map they weren't favored on. They were banking on a 3-1 finish to this series, but 3-2 would do the job. Heartbreak on the horizon, perhaps for GENG. Sentinel vào tay rồi. At the first trophy for Pacific, and now have such an uphill battle to be able to make that a reality. What a finals we have here. Absolutely insane stuff. Send it down to the desk. They want to break it all down, I can tell. Bóng hòa lao thua OT mà. Mắt này lao gặp EDG win GENG. And honestly, just blown away by what we've been seeing in this game, guys. Not just are we getting gọi Hiven anh ơi, Hiven nó chết từ map trước rồi em. Hiven nó đi từ map trước rồi. Đừng gọi Hiven nữa. Let's go Sentinel, let's go. Thắng lúc nữa thôi, đi gần lắm rồi, thắng lúc nữa thôi. Gì tới đây thôi, đi đâu đi xa nữa. For 8 of these players, Yêu mẹ gáy mạnh ha, để anh sức đi. An international event of this level before. For 2 of them, they're rookies in their first ever appearance at an international. You can see the nerves, even in the veterans. The shots from Sashi shaky at times, but what matters is how you convert in the end. That was a half of hero plays, of moments towards the Trong end. team có thằng như này để sợ chửi nhau thua. But at this halftime, this is the last Texture đang bị vấn đề tâm lý rồi. Những cái mặt nó thường mấy đau đầu thấy mẹ kiểu mẹ mất tự tin lắm rồi. I mean, you've seen some of the cracks start to show on the side of GENG. I mean, Josh even referenced this as well. The pressure getting to them, some questionable decisions, couple of misplays here and there. Is this where it all comes apart? Pacific has been in the finals before. They've never lifted a trophy. GENG want to make this comeback happen, but Sentinels, you can see it Rao in lục phải their to vãi eyes. luôn, They're rao lục standing up quan on the trọng stage. vãi They luôn can đi. feel that 9 năm nó trophy khác now với địch mày 7 red đều nha. Đúng rồi, 9 năm với 7 đều nó khác bọt lắm. Nhất là bên tấn công nữa, nhất là bên tấn công nữa. Anh em Sentinel đâu? Anh em fan Sentinel đâu? Cho một vote nào. Một cánh tay đấy, giơ tay lên. Ôi sao ship bắn kìa. Đấy, Zekken 89 mạng, Zekken cần 4 mạng nữa. History will be made right here on this half of Icebox. GENG won every single pistol the last time that these two teams played in the upper bracket final. Anh vào la bàn nhóm đi, lát nữa đi. Lát nữa đang quan trọng. Open face by Caron, almost with the punishment. Tagged down by the turret, just seeking to at least destroy it and remove some of that mid-round information. Thằng nào hợp lý rồi. Nghe tiếng rồi sao? Không có sao, không hợp lý lắm, không có sao. Jump spot from Tensier, but he's out wide now with the face in top of the Dizzy. They have to give up their space here, but Thôi, hơi mệt nha, trông hơi mệt thật sự. Em đéo thích tình huống này lắm. Phát đẹp. Hay, cover tốt. Precision being the name of the game, but GENG not willing to give up even a scrap of territory. No map đéo thích tình huống này lắm. And no gain really for them. GENG takes to, oh my goodness. Texture nó bắn bình tĩnh quá luôn. Nó né đạn cũng tốt cơ. Có mẹ phát một Zekken mà nhặt được. Ôi, hay. Zekken mà nhặt được quả bom, đặt bom vậy đẹp không? Thế rồi, hết tham rồi. Hết tham rồi. Thành bài lại Caron. Rồi. Hay. Thắng rồi. Kéo vào thua được rồi luôn. Munchkin chết là sai lầm rồi. Let's go Sentinel. Let's go. Boom boom boom. Nhìn thấy thằng kẹt chéo chết là thấy vui rồi. Đâu, anh nhớ Zekken không nhặt được mà. Zekken ấn mãi không nhặt được mà. Không nhặt được, không dám ra nhặt luôn á. Mọi người bảo nhặt, có bạn bảo nhặt được rồi. Không nhặt được. Nhặt xong chết luôn à? Nhặt được á. Nhặt. Không, cái quả biết sau cùng á thì chết luôn là nhặt được. Trước đó nó cố nhặt mà không được. Shy investment.
Mấy xa xì chưa sức map cuối mới chịu chơi ạ. Tâm lý thoải mái. Chúng mình cùng chơi. Thấy ok. Mấy thằng Vizzy giờ nặng lắm rồi, nặng chịu. Thôi Ten ơi, Ten rồi. Thôi. Nhiệm vụ effect mà. Không, nhưng mà ném con dao mà quét được 4 thằng thì nó là chấm hết luôn đấy. Thì nó là binh luôn đấy. Ném cho ai mà nó không phá được nhá, đừng có ném giữa đường. Ôi rồi ôi, con dao ăn tiền. Con dao ăn tiền. Ném con dao đẹp quá Munchkin ơi. Bình thường người ta ném vào cửa sổ, đấy Munchkin ném hẳn vào địch phải tít đằng sau đít. Cái lồng tay nhất làm gì đấy? Cái địch mấy? Ông quan tâm. Bắn thế chết một tuyệt vời rồi. Ôi rồi ôi, tên Z farm. 95. Zaken cần 3 mạng nữa. 2 mạng nữa. Sentinel gần lắm rồi đấy. Gần chắc vô địch lắm rồi đấy. 1 mạng nữa. Đây rồi, tới thôi, nốt thôi. Thôi, tiếp tục vậy. GENG are going to struggle to get back into sight if they allow Sen to walk in like that. Yes, it was a gamble. Yes, they needed to try to make. Tôi nói với anh em rồi mà, thằng Ten này bắn mẹ Stinger kinh với Lin ấy. Nó là lý do nãy giờ mẹ nó bắn Stinger, nó không thèm bắn Spectre ấy. GENG, unfamiliar position that they're in here in this grand finals on this big stage. Thủ thả team bài em đi. Now got to do the most. They're got to try and steal their hearts. Đang gây cấn em ơi. Get some form of collection together. Because the map is running away from you, and not just the map, it's the series. It's your chance of etching your place into history. Texture has gone for a glass cannon operator this round. On the anti-bonus. Triple stack over towards A. The knife catching Sassy over there. And Texture already starting to come off that aggressive B long line. This op has to pay off. It just has to. 10 năm là mẹ mắc binh luôn nhờ. Walking back over to the angle now. Giấc mơ, đấy là giấc mơ luôn anh. Bonus, Possible đấy, possible đấy. Stacy không có Sova, bây phải tìm được làm nào để đẩy con khẩu ngắm này về cơ. Bây giờ cứ cho khẩu ngắm solo thôi. Chờ phải làm được gì đấy. mắc sai lầm á. Dễ mắc sai lầm á. Đã phải tâm lý rồi. Tâm lý rồi. Em thấy em nhớ em biết player đứng đây kiểu trong mắt bị mờ em. Crossing, Texture can feel it đây now. rồi. Tagged up by the knife, has to respect this now and back away. No, he's just out in the open. No, đây rồi, gì đẹp chưa? Địt mẹ mày nó delay đẹp chưa? Không có, nó không cho cơ hội bắn luôn mà. Shut down here with only 33 seconds left now. Cavalry has arrived. All 5 players here. Sentinel đang làm đúng luôn á, làm tốt luôn á. How are they getting back in? That's the question, isn't it? Waiting for that regen. Kỷ luật thế nhờ. Ôi, trong kiểu nó cắt noise, nó cái chạy hết về luôn kìa. Needs to be now for Sen. What is the game plan? Wall up, just about. Having that push forwards, and that's why Texas. Ôi, một lỗi luôn. Lỗi. Đẹp đấy. Không lấy Hàn Quốc rồi, không lấy Hàn Quốc rồi. 2v2 này. 1v2 này. Biết luôn rồi, là vị trí rồi. Ui, đi mày giới xích đi chuyển. Khó rồi. Wingman mà. Khó rồi. Tới chờ bắn trượt hết rồi. Mất khẩu ngắm nữa chứ. Đấy, giết nốt đi. Mất khẩu ngắm. Mất khẩu ngắm này quan trọng lắm này. Mất khẩu ngắm này quan trọng lắm này. Địt mẹ mà tiêu. 33. Ôi, nó flash quả đẹp chưa? Xong rồi tường tắt nữa luôn, đúng lúc tường tắt luôn. Đèn. Phải John QT chạy vào sai thì đẹp nhờ. Khẩu ngắm chưa chết. Huge. Good bonus. 16 là hết chấm dứt luôn, hết tiền, hết sạch tiền luôn. Z có dao, một người mua Lakia mua được. Đi nhanh luôn, thay đổi tốc độ luôn. Địt mẹ mày.
Wow, John QT code quả này hay quá. John QT code quả này hay quá. Team làm thay đổi nhịp điệu trận đấu một phát đẹp luôn trong tranh luôn. John QT các code quả này 10 điểm. Không có nhưng. 2 độc. Đòn phát. 2 độc, 2 độc, 1 lửa, 1 molly, 1 nét, 2 nét, 2 molly luôn cơ của Seishi nữa cơ. Chàng chết ném trước để bút flash lại đây. Rất cần bóng Ôi trời ơi, còn thế này cơ. Ôi trời ơi. Rồi, bắn chữa. Thắng rồi. Dẻo xịt, dẻo xịt, dẻo xịt. Ôi. Lâu kịch bản này mẹ không nghĩ ra luôn á. Tâm lý Hàn Quốc rồi, tâm lý Hàn Quốc rồi. Ừ, tâm lý Hàn Quốc rồi. Dẻo xịt bắn này thì thôi. Mà tiêu bắn chớ mà tiêu bắn lỗi luôn. Người hùng Sailman kết thúc trận đấu. Sailman luôn mà. Đẹp. Kết thúc ở ra map cuối đẹp. Thắng rồi. Từ từ nhá, tập trung nhá, nó có dao này, nó có một dao này, nó có một súng này. Tập trung nhá. Cho tiếng stream to tí cho sôi động á. Ui mày, cho tiếng bây giờ cho tiếng stream to ấy, cho anh cái mồm to ấy, cho mẹ hàng xóm đang gõ đấy. Hàng xóm đang gõ đấy, hôm nọ bị nhắc rồi. The turmoil of their roster of trying to figure out an identity. And since adding John, his first time on the big stage like this as well, doesn't appear to be a rookie. No. He's been delivering in every twist and turn of this tale that is the grand finals, this best of 5. Mỏi lưng lắm rồi. Quả vừa rồi nha, Son QT này nó biết bên kia hết ngắm, nó còn rất bền nhanh luôn. Good call mà. And GENG have looked fabulous here. They wrote the book on how to use bên kia phô luôn mà. Composition that Sentinels ended up taking for themselves. Không phản ứng kịp luôn mà, bố đông vẫn đang đứng ở A mà. Đặt hết bom xong rồi thì làm sao mình tách được. Một dao, một anti à. Chưa biết đâu nhá, cẩn thận này. Chợt tầm này hết phép. Zaken vẫn chưa được đủ 100 mạng đâu nha, vẫn thiếu một mạng nữa cho Zaken nhá. Chẳng lẽ từ giờ đến cuối trận không được mạng nào? Impossible. Em mới bị bà hàng xóm gọi mẹ em vì em là Senin. Xứng đáng em ạ. Không sao. Ôi, một ly lỗi. Ông này, ông Zexit này toàn lái lỗi. Đi luôn. Phải đợi xong pha bên nhanh thì chúng ta có A nhanh. Bách rồi. Phải làm gì đây? Nhanh lên. Nếu muốn đánh thì phải nhanh lên. NZ đang chờ ném sao à? Ném sao một phát vào tầng 2 là check được luôn hết luôn này. Đúng rồi. Xong rồi, A side clear. Xong. Đéo có lý do gì từ bỏ luôn. Ít có mẹ đẹp vãi luôn. Anh này nó bắn tụi Sen bắn kỷ luật lắm ấy. Không có lý do gì để lại mình từ bỏ luôn. Ném con dao đấy quan trọng quá luôn. Hôm nay đang vào cái momentum luôn rồi. Này, nó địch ra phát là nó ném flash này. Key player rồi chắc cần này. Không bị flash luôn. Ôi. Bom này không nhìn được đâu nha. Bỏ. Sao? This call là let me play first. Với một carol mạng lấy là thắng rồi. Và đấy là Zaken còn lỗi đấy. Ken mà không lỗi là xong rồi đấy. Chán lắm rồi. Chán. Emotional damage. Zaken bị mù Zaken bị mù bởi flash của đồng đội ấy sao mà em? Thì anh bảo là lỗi đó. Không biết cả sớm quá. Thì đấy là bị mù bởi flash đồng đội còn gì. Chứ có ai bảo là gì đâu. Pressure against them.
cắt 50% tiền ba thằng kia cho Và Vizzy. xóm tao sẽ la cho cả xóm này khỏi nhà. Ôi em quên. Công an, người ta gọi công an đến thì chỉ mệt nhà mình thôi em quên. Tay chờ nặng lắm rồi, giờ không trúng được bên nào luôn. Game này là của Sen. Không, nhưng mà nó biết này. Nó đọc good read từ Sen này. Tay bây giờ nặng lắm rồi. Không nhìn à? Ui, second. Ôi trời ơi, Lakia mà mình biết đây rồi. Lakia mà mình biết đây rồi. Tay nặng lắm rồi. Lakia mà tôi biết đây rồi. Xong. Endgame. He's got to try to hold on to the last shreds of hope in his heart. But it must be feeling heavy. Còn Doraemon knows that this is Sen likely to get up to 12. 100 ạ. Look at the triangle they formed as well. Crossfire setups. Mày It would have MVP to be the cũng play giải đấu. of his career and he knows it's not possible. Map split nó cứu vãi luôn, cứu mà. In his posture. Nó cứu tất cả các map luôn đây. You see that he's just forced to take the smart play and back off. But this has got to be devastating. The silence in the GENG. Tầm này tụi Genji đang nghĩ đến mày thua rồi, không còn nghĩ được nữa. Từ bỏ rồi, tầm mày về chơi game mà sợ rồi. Kiểu đi mà mày chân mình đứng ở mép núi đấy, đứng ở vách núi đấy. Tầm này mày nghĩ chịu rơi thôi. Vừa rồi đấy mày set up 3 thằng, 3 bắn lỗi hết, chịu lỗi. 6 rounds in a row that GENG would need to take, and Zelsis, he's on his feet. The round was still going on, and he's already celebrating. Orchestrating the crowd. HSK head in hand. Bốn thằng cánh cái second kìa, hợp lý luôn. Trời ơi, làm mãi rồi, làm mãi rồi. Lửa bucket kìa. Lửa bucket phá chắc, phá trụ choi kìa. Hay vãi lồn à, đeo hiểu. Đây rồi. Ha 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 ha. Còn Lakia. Còn Lakia. Đều tính tiền. Còn hẳn Lakia luôn. Đấy. Còn nhiều nữa viết còn nhiều. Còn nhiều anh ơi. Thì đấy anh bảo còn Lakia là xong rồi đấy. Đi mẹ nó hút. Có Viper Pit, có cá của Seishi. Ôi trời ơi. Giao đã nhặt thêm Ganti để cho chắc nhỉ. Mày ăn mừng đi. Rồi vừa. Thu thế lồn được round này nữa. Cho Aura công ăn luôn. What are you doing? Nữa đi Munchkin. Nữa đi. Nó even close nữa đi. Đây đứng dậy gáy. Close. Ở bit close. Ôi, nhìn lab rồi, anh nhìn lab không? Nhìn lab không? Ở bit close. The last time they were at an international event, last time they earned any sort of accolades. Không, bây phải đứng dậy gáy. Bây phải đứng dậy gáy. Cũng gần đấy, Nó mới cay. Pacific's hopes and dreams laid on his shoulders. GENG's hopes and dreams laid on his shoulders. But how much can one man do? Cho thêm bạn nữa, Đồ mà 1000 ngày. Hơn 1000 ngày anh, 1300 ngày thôi. Sentino. Đáng rồi. Âm lý Hàn Quốc. Ra Seishi đã có cả Master, có cả Champion rồi. Chính xác à. Chúc mừng anh em Sentinel. Thằng Zelsit này nó đi qua nhiều thăng trầm lắm rồi đấy. Vô địch xứng đáng đấy. Mày chicken. Thằng Zelsit này nó gọi là cái sự nghiệp của nó cũng hơi lận đận. Còn lại có tâm huyết đúng không? Có tâm huyết nhưng mà chưa gặp thời. Thằng này em thích cái vibe của nó là lúc nào nó cũng gọi là động viên, lúc nào nó cũng gọi là positive ấy. Nó không kiểu bị ấy. Mà kêu Hiven bao ăn sáng nữa là đúng. Này là ngủ chút lưỡi. Huy đủ công anh đi ăn sáng rồi à?
Đi qua cúp đừng sờ nhá, đi mẹ bẩn hết được cúp của mấy anh Sentinel. Vào sớm luôn mà. Vội lắm rồi. Second thằng Joseph này bao nhiêu tuổi nhỉ? Tại trẻ anh em. Kịch bản mẹ mày đẹp nhờ, như tranh. Khóc rồi. Khóc mà, khóc từ trên cầu rồi. Khóc trên cầu rồi. Đi theo một hàng, đi thành một hàng. Congratulations to your Masters Madrid champions, Sentinels! Đây rồi, rồi đưa bố cầm, để bố cầm. Phải thế. Phải để bố cầm. Phải thế, được đấy. Biết đấy, cũng là biết điều ấy. Không chia luôn thì cũng phải để cho bố cầm cúp. Nó xứng đáng vãi lồn ấy, thằng đây là chức vô địch xứng đáng vãi lồn dành cho Siken ấy. Nãy mày gồng gánh vãi lồn mà. Mày làm 4, không làm 5 thôi nhưng mà mày làm 4 là đủ rồi. Mr. 4K. Tên Z bắn mấy con Omen cũng tín, chỉ có một map đầu KO thôi. Cứ mắc bóc tên Z bắn mấy con Omen KO tín. Tenzi. Of the Sentinels hoist that trophy over their head. A long and difficult path for each and every one of those guys on that Mẹ stage. mày nhá, game cũ giao xích với CC mẹ. Nếu hiểu sao? Bắn kinh vừa rồi. Chúc mừng anh em Sentinel. Tôi đã khóc. Củ lê. Thằng mà khóc nhiều nhất đáng lẽ phải là thằng Zekken đấy. Sao mà khóc anh? Mình bắn hay mình thắng sao mình phải khóc? Vui em, vui. Mình có thực lực không? Mình có thực lực anh. Thằng Joseph map cuối này bắn hay mà. Không, nhưng mà thằng Joseph nó khác anh. Thằng Joseph nó lớn hơn tuổi rồi và sự nghiệp nó cũng lận đận nữa. Xứng đáng nhờ. Xứng đáng mà. Mày học rút ra là gì? Đừng bao giờ coi thường mấy thằng lùn. Trường Lakia. Anh vào VCT Việt Nam anh chứng minh đi. 101 kill chưa là kỷ lục chưa? Chưa thì phải. Này là thay thôi là gì nhỉ? Sự trở lại của nhà vua à? Giống như cái voice line của con Clove luôn. Là chưa như chưa từng rời đi. Như chưa hề có cuộc chia ly. Huy đâu rồi? Dạ em đây. Em đang coi bao nhiêu? Chút ạ. Bao nhiêu? Thôi không nói. Phượng Hoàng tái sinh từ tàn dư, chứ ai như cái TDE. Good shit. Xứng đáng mà, mình nói thật luôn, xứng đáng luôn. Đây là một đội hình mà hợp lý này. Khi mà Zekken gánh cái map của Zekken không chơi, những người đồng đội gánh Zekken. Đấy là một team hợp lý mà. TZ bắn chỉ bắn một chớ thôi, chứ 4 mắt sao bắn hay. Có những pha sai, có những pha lỗi mà có những pha hay. Quả là không uổng công thức tới tận 4 giờ sáng anh em ạ. Hay quá, Master. Giấc mơ. Không, map nó bắn giấc mơ của những valorant player. Không, nó bị cái là nó cầm đồ nhiều quá, nó chưa quen ấy, nó cầm đồ nhiều quá. Chứ còn nó bắn, nhìn nó bắn con Gekko ấy, nó biết chơi mà. Nó ném hết đồ xong nó ra bắn nhau ấy, ok mà. Hay nó bắn mấy con Omen ấy, nó bắn nhau trả đồ xong bắn nhau nó cũng đúng mà. And for Zelsis,
The man's more than just a salesman. He's the guy who kept him in it. You saw him on that last map standing up, shouting at every moment. Riêng thằng Sassy nên tặng nó cái lượt thay vì tay tặng nó tiền lương. Thôi nó vô địch rồi, anh em đừng dí nó nữa. Vậy thằng Sassy nó tính là nhiều chức vô địch nhất chưa nhỉ? Đúng rồi, Ten nó chỉ bị cái là nó cầm đồ nhiều quá thôi. Làm sao mà Sassy nhiều chức vô địch nhất được anh? TC bên Lao là mấy cái 2 cái hả? Một cái thôi mà. Một cái champion thôi mà. Thế là nhiều nhất vẫn đang là Chronicle à? Chronicle. Nhà vua đấy. Chronicle đấy. Ủa thôi nhỉ? Ủa thôi. Xem MVP đã. Ồ má phải xem MVP, trao MVP thằng Zeken đã. Rõ ràng The final map not favored to them whatsoever, but they played their damn hearts out and earned that trophy. John QT, his first international event as an IGL. Cái vai của thằng Yusit bất cứ team nào cũng cần. Còn mình em. But reuniting and lifting a trophy together here in Madrid. And I'll be honest, never the easy road for Sentinels, but bouncing back on split. Thôi, ngủ thôi. Good night anh em nha. Cảm ơn anh em, 20 mấy anh em đã cùng tôi xem trận chung kết ngày nay. Rất là trân trọng anh em. Cảm ơn anh em rất nhiều, mặc dù kênh không ai xem nhiều nhưng mà cũng chịu khó lại xem tôi reaction. Bye anh em, good night. Chúc mừng anh em Sentinel nhá. Bye bye anh em, bye bye anh em. Good night, ngủ ngon nhá. Sập con mẹ luôn rồi. Mai 6 giờ dậy. Good night anh em.